La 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 la. La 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 la. Halo, selamat malam. La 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 la. Kan mau komentar? Komen lagi kawan, komen lagi. Lý theo cô ngay lối trong chuột hi chiều hết ăn hô kia cái gì chết cả hết tổ chơi sẽ trong lý sự yên lung bong cả thiam si chết cả cho nhìn si oi như cha nhìn xin cả thô lý Malam guruku, guru sehat jiwa kawan. Ngay chạm dạ xìa lý để chạm xìa chạm dạ phút phập nhún này chết cả cho nhìn si ơi hiểu đi chết cả hết tôi sẽ sống lý thiam si Gimana kabarnya kawan-kawan sahabatku? Semuanya sehat selalu ya. Semoga Ligit bay lụ ấy hả? Hay bay lụ giả bệnh? La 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 la. Komen gini nhớ komen gini. Ni to satu ni satu dua kami pen Wiro Sableng kapak geni 212 ya cái không siêu là xe cây xe về địa xe cây xe về nung hấu siêu nhà chơi chút điệu chạo Wiro Sableng lên không nào Sableng đó cái gì sih Sableng cái cho apa ya dah bodoh-bodoh yang mana bodoh-bodoh pencin ngà đó Sableng cho apa ya
Malam Pak Ngelu, ya selamat malam Nambu Omi Tobun. Selamat malam ya. Nya, biasanya gurunya hanya Nambu Omi Duofo. Guru ada. Li theo cô ngay lối trong chuột hi. Xịt kín ăn hô kia cái gì xì. Chít ca hết tô chơi sẽ cái sông lì sụ dĩ lung bông ca thiam xì. Ngay con nhì tì. Sót đi. Ok. Sót ai xa. Ai xa lấy bún ngay sót ấy. Dưới hay cái tầm bà lạ. Dưới hay còn liệt tầm bà lạ. Còn lấy còn hay dưới hay còn tầm bà lạ trong hết. Chít ca mô chong tô nga cái phèn yêu. Kẻ mê hắn sang bún kỳ kịp xì. Kẻ mê hắn sang cái chi xì. Kẻ mê kỳ nạ lời phát cổ bì. Bún kỳ kịp xì. Ngay tha nhiệt cái tôi chả không vì ông chả ai mua xích chịu ngay ba li lượng dạ mua xích chịu rồi như khi tầm bà lại phu trong cái đó hẳn hàm cái biếng ngày cái bao nhiêu hàm cái biếng ngày ở lùng trên là ngayคนkia cái lui bong trong kinh lộ phụ ngâu to cái lộ phụ ngâu to lui bong trong kinh phiền chật cùng cung này còn cái pháp lý tại bùi thân này mà đi còn cái thằng như tao xa còn nhớ lạc của thằng đó để ghi hắn ấy còn kêu mắng này không ạ khi còn kêu mắng pun ngay bong kar ghi không ạ đó kalau cinta sudah dibuang jangan harap keadilan akan datang Pak mày hanya sebuah tontonan bagi mereka yang diperkuda jabatan. Oh ya bongkar. Oh ya lako mau santet nih ham cái chút cái sạch phố ham cái chút cái phung kyun bong kyun phung chiang phung bong chiang hàn yêu phạ bu sạch cái sạch phú trong ham cái chút chiêu kì tôi ngay ở lùng trên này tôi ngay ở lùng trên này cái set cái cây hầm tổ phú trong này đó dùng set phú trong mà dùng ăn tiết đấy dùng hay còn dùng dịch
hanya dùng bong đặc chiang này đó nhớ là coi phù trong lò phù ngầu to đó thân siêu lò phù ngã này bào à cái to này thon à oh ya bongkar oh ya bongkar sabar dan tunggu itu jawaban yang kami terima. Ternyata kita harus turun ke jalan, merobohkan setan yang berdiri mengangkang. Oh ya bongkar. Oh ya bongkar. Hành điệu giọng à, để xi măng á, để măng á, hành điệu giọng. Liền đi giọng rồi. Đi khai đi giọng này đó. Với hàm ý chẳng thiếu cái bài lui bóng chung cái gì hàm ý ha chơi liệt hàm ý giả thiếu cái phụ trong nha. Ternyata kita harus turun ke jalan. Hamnya là cô đó. Chút cái phú trọng rồi đó. Thế mà mình nhông tay. Nhông tay à. Nhông tay anh cho à. Nhông cho nhông tay. Yêu cái thầy yêu cái mũi. Ní hamnya là cô. Lihat ni hamginya lungko udah siap chang rồi. Nhưng khi dùng các thải xa của liền cái xin trọi đó. Liền nó hết chẳng cái thiên trường thị trường đó. Giáo xuân mù trả thiên dùn ca mù đó. Hàm bị chẳng chiêu gì. Mày tung phong bạc cung Tung phong bạc cung, si phong bạc cung, nam phong bạc cung, bạch phong bạc cung, yang cái chẳng chiêu cái đã đi lấy cái thị phí chẳng ở lúc thầy hỏi chẳng ở thiên tàng chẳng đồ bản đi trong sang này yang cái chẳng guru besok berarti guru besok baru sampai. Kawan, ini mana kau sial kawan, ini pen kongkong aja nah, ini benda lia cuma tampala yang hin cột set ma ya, cái set ma yang ngay cột cái thân tay chặt, ini santet kia santet memang sih lako sudah berjalan aja lungkoko kesayanganku udah tak tenang dah. Namo Omidovo. Jadi saya kok mau sejauh mau nhầm Namo Omidovo à. Tapi ngay còn hồ à. Dính video đó. Sikalewa mì chay ấy, sika phun này đó, để hầm tổ chỉ cung ấy chỉ suốt này mà, chỉ cung ấy chỉ suốt này đó, Namo Omidovo đó. Dia nyina to dia pentas bi le wala.
pentas bia diamnya lah ko nyamnya lah ko hipiongnya lung ko ham hipiong dia ham gi chut chiu gi kia mặc cái lui bóng trong chân phiền thuật cung cung ham gi chẳng chiu ghế đã đi sòng thiên tả lộ thị nhụ tả lộ thầy hỏi ta xong thầy tùng đáng ham gi chẳng chiu ghế nhớ cái dấu chân cả sinh鲜吧你们好来cái phút chủ à cái dấu chân cái sao theo cái phút à cái sao theo cái phút à cái sao theo cái sika muni cái nak jit pat racun ni pun gitu kita jepat racun ni pun dia lah. Jadi kita Sika Muni mention itu yang. Sika Muni menadakan ke tangan. Sika Muni dah. Kita dalam ke hamto nhìn ka kong mèo hamto bersemedi aja nggak bersemedi tak cho dah. Tak cho bertapa aja nggak bertapa. Jadi lấy dấu chân đủ loại dấu chân lấy xí cái dùng lấy cái thụ ăn này đó thụ giỏ đó thụ ăn mà thụ giỏ đi sao theo xin kia mẹ cái gì đó jadi cái sika muni nạ đó đấy cái dịch bẩn thụ nạ đó đấy nạ bảo như đi viên mày à nạ có cái thụ ăn cả thụ giỏ cái này khùng em miền tin xăm hạt tròn như đi biển mày cả biển chút đó cái chặt bắt đó biển chút chặt chặt cả ôm mi thọ voi những cái khẩu ấy đó cái chặt hâm tổ các mày thung bọn nàoเป็นchặt thung bọn và chấm phút gì các cái dấu chân này đó bằng hạt khủy kia ban cái dấu chân theo nạ chứเป็นcái bừng ấy của đó langsung cái dấu chân tật thọ bằng hạt cái dấu chân chứ phụ đó là cái Sika Muni Đánh chăng không? Phút Phật à? Phút Phật đánh chăng này, Phút Phật của truy tận những chăng này. Phút Phật của truy lý hỏi à. Tapi me untuk me lihat kan yang kong do. Ngay kong truy lý hỏi juga anan kong ha. Mungkin jika lo sudutkan pakai tewai, tapi yang bagi yang meyakini yang lah. Bagi yang meyakini kan tuh heli hỏi đúng gì yang. Jika kalau hay kong truy lý hỏi ấy juga anan kong ha, chen pun juga khiang ấy yang. Saat theo aku sudah persiapkan cái siang guru. Ngay juga nah, Ki juga blokir ngay, saat theo aku juga blokir ngay. Tapi Amin Kurata Ki juga blokir ngay ya. Ngay juga mày lượng con lấy senggol gila ho. Jadi bagi kak ngai mau urusan ini. Ya karena
saat itu Ngai Vivian Tibong Santo Agung yang udah biasa yang cái chi xìu ngay kan juga cái chi xìu ngay juga an yang chu như này yang udah sehingga cái blokir Ngai tapi cái xìu Ngai juga cak rasa penyesalan bahwasanya hal ini tidak boleh saya lakukan. Hal ini tidak boleh saya lakukan. Jadi Ngai kon đầu cái xin phụ ấy chỉ hiểu đó. Jadi sangat jika kau thật phun kofun ya kayak gitu ya, makanya kita blokir Ngai mungkin dikarenakan ini medi Ngai biasa kong bay tuh jangan begitu lantang dan juga jadi kalau juga kan pedas aja lantang dan pedas aja udah. Jadi pun blokir head aja udah. Pun blokir head ya Ngai juga ngay khi đầu cái chi xì heo waktu chọn xin phụ ấy hạ đó. Jadi saat itu Ngai ju phân chọn siang gitu ha. Bahwasanya kita hidup di dunia ini jika hết xoay liệt sẽ cái sóng chưa hề thiểm gì nhìn chân đúng suy trẻ trong cổ hay lâu dịch chuyển phung nữa sang li lượng bản lăng nhất cái tí gì hiểu cái gì mang sang nội du lượng bản lăng nhất mà kawan. Jadi untuk Ngai sih kan kok ini pandangannya Ngai sih apakah diri saya itu bersalah atau tidak? Kan Ngai jika yang healthy kok. Ngai kayak kepribadian Ngai yang healthy ya. Disitulah diri saya itu merasa diri saya bersalah, những mình berdosa bersalah ya tự chủ. Mungkin Ngai bệnh nhiều khi đâu nhá cái đi ya về kết bunyi như vậy Pak Nhân Quý Siu ya. Mungkin saya tidak bisa hadir ya. Lewat dia ke media jika tentunya merasa empati ya yang merasa empati pada dirinya jika mau siang đó cái chi xì heo vậy ăn kẹt lấy xí cái những cổ thì những đó. Jadi mang di migi lah lalu phản sang ya, bersyukurlah. Tapi tôi kiến Ngai juga mây chu Ngai juga mây lượng bắn còn ya. Mây lượng bắn còn jadi Ngai kan selalu kono chitka có liệu tay chặt lay di balik itu Ngai đụng đi kiju một phân phô vậy di saat konya nih Ngai kon gitu chơi goy di saat konya nih ada. Jadi mungkin cái tahu sabah cenbu situnyo ya sau cái lap up ya nhân thôi dịch cái dạng chuột loài kan một cái dạng chuột loài kawan ha. Cái dạng chuột loài cái sefo sit ka sap ai chang choi yang dah. Jadi di situlah Ngai nhìn Ngai ti tet dah abui ho nai kau abui mo nai kau yang ini. Nhìn kan chuột sei kan mei kong nhìn sen chuột sei hadir choi liat jongken bukan berdasarkan kayak kemauan dan juga kayak keinginan yang ini. Ini sih doh ya kawan ha, Ngai kong lagi itu ya. Jadi jika hoji kau nhìn hoji untuk lay di si kong do kong chu nhìn tetapi kon siapa orangnya Ngai mei sampai medeu nhìn kado sampai tu mohi hotel sampai gitu terasa jisi gong do thật phun do mau jika mau pandit
nyin tho mau pantit nyin sin yang ada ngajin tuh engkau sampai segitunya, karena hai kau ngajin sampai segitunya dalam arti untuk apa saya mempelajari kehidupan ini. Untuk apa saya mempelajari kehidupan ini? Untuk apa saya memahami tentang sebuah arti kehidupan? Nah, saya yang minum. Jadi ya, kiko ngambil juga mbak salah. Ngay juga di ke komentar. Ngay juga ke komentar. Kiko nhìn sang này dong si siat. Nhìn sang dong si kiang juga kiang tak berhi. Lihai cũng tak berhi. Bởi theo ya. Hei chun di trong siang. Itu semuanya itu tidak ada salahnya yang ada. Makan. Gimana kalau yang makan mie guru? Kan makan mie ya. Jadi sika anh còn kawan. Như cái dịch phù phụ này đó. Ya. Cái dịch phù phụ này đó. Kasi may kong masalah sangat sih kong nilai mungkin kita sanut do jika tu an yang kai meo terlalu konkyangin ataupun menyepelekan dikjanyin ataupun isi kongto tu talok nyin me pak kawan, kasih me nyongkong kawan. Likai kong enggak untuk ni kong makan mie dah. Jadi kisi hai kong nak lay dikaji aja dah. Kita kaji. Sát theo aku có chơi cổ. Nếu mà đuổi kong ai kong sát theo aku có chơi cổ. Ya karena itu dia mempunyai latar belakang yang berbeda. Yang kayak latar belakang, mereka mempunyai latar belakang yang berbeda. Itu mereka selalu ability ngeluh ataupun munyit menggunakan ability coke kayak ciantu yang anda. Nah, itu kedua itu dia itu sebagai manusia tetapi mempunyai latar belakang yang berbeda yang kena. Ya kawan ya. Jadi kan sát theo aku cái chi siêu cái dịch hạ khơi lip hạ atau khơi theo cho konten waktu itu gitu aja mungkin nah. Itu menyampaikan hal-hal yang baik sehingga mungkin kita mau tahan karena ya cái nhìn này đúng sih họ juga bởi nhìn còn phải juga bởi nhìn còn yang ada ăn họ juga bởi nhìn còn như dia kawan ăn phải juga bởi nhìn cái bụi ghi trọi yang ada phải nhìn bỏ như trong xin nó di situ cái dịch lộ lên media cái chi si heo đó cái tuition menyampaikan tentang obat-obatan dan juga isi kondo pengobatan yang ada. Nah, lihat tuh gitu sebenarnya tujuan awal tuh bagus yang ada. Bagus. Jadi ki mau jejak isi kondo mau jejak yang identik dengan untuk dijadikan dia kayak ability ba untuk dia kayak isi có chiếm dịch kayak ciantu yang kena dah. Bagi menebarkan di kasih kan hỏi dong sih pak. Jadi sehingga cái chi heo. Jadi như vậy đi. Sika kan bố bài pun những chu miễn chiu như này là. Sika pun những chu miễn chiu như này dah. Jadi Sika juga
去到初音那样的 gimana sih yang jika let's say ham to jika tu pun yin chu liao chu yin jadi jika ai chi chu yin na yang langsung ai pun ke blok ke hạt ngay của ai chu yin wa ngay mệt yin là đó bố bảy ngay kan biasa pun yin ka chu ya pun yin ka chu dah ngay ai chu yin là đó cái yin ba truy cứu ba tìm đồ lượng những sắp những cái chip blokir ngay. Jadi sesungguhnya itu kalau kita bertanya siapa yang bersalah, kalau tidak ada angin, tidak mungkin ada gelombang. Kalau tidak ada api, tidak akan mungkin bisa timbul asap. Kan pe. Ini cahaya yang kawan ya. Jadi yang segala juga sosial juga bantu ya susahan yang ini mau dia bengkel las sinar jaya ya. Ini komen Pak mana sudah. Ini komen Pak mana sudah. Ini komen ngay langsung kam komen. Ini sudah oi berpendapat bahwasanya kata-kata saya ini ada yang tidak berkenan dan juga tidak masuk di akal ataupun logika. Ini komen aja. Jadi ngay bị nặng lời phân introspeksi diri saya yang mana. Sebenarnya sih kok introspeksi aja. Cuma saja kongkan introspeksi yang lah. Sebenarnya kayak boyfasi yang sebenarnya introspeksi ya. Kimi kok introspeksi yang dah. Jadi tui licak. Terkadang tulisan suka lari guru. Ya, mbak masalah. Maksud saya itu kalau kita berani memberikan suatu komentar itu nyilih komentar ada dari kepikiran sehingga ada melalui tangan itu mengetik dah Chang Hiểu Pian coba ramal tampala. Lihat jika ramal dia kayak tampala yang ya. Lihat hamto jika makin hari makin kong ya. Mbak salah, makin hari makin kong karena lihat saya kayak song kong wa mejong di dunia ini yang mempunyai jiwa jika senpu stres aja nanti ya. Stres kimi berkong sama Lin Kun Lung. Omong sama Lin Kun Lung. Ali tiba senpu du stres aja. Karena di stres Pak itu me kong gila ya. Jadi temannya banyak kong. Di dunia ini ada 144 macam gila. Jadi Pak Sisip si Jong Kong. Yu nhìn Kong komentar nhìn ya. Yu nhìn Kong lip. Yu nhìn Kong nói nhìn chim hiburan này yang dah. Yu nhìn Kong nói nhìn Ojibala nhìn. Itu termasuk juga Kong ya.
Jadi ngay còn jadi ahli itu ngay còn cái pusat cái thì đó cái không thủ như dịch bạc si sip si dòng không này như những không còn li bây giờ là trong dia kan yang suhu coba ramal tambah lah berarti dia kan juga termasuk kong kan juga tapi imagine trong này kong yang ada dia hamdo dia kayak dia kayak nosi cái với những người của thằng cicak nosi bekerja dia melalui dia kayak sarap gitu. Dia kayak gelombang sinyal pun gitu untuk lain menafsirkan menyampaikan hamnga ke pendapat hamnga ke alung sini pendapat lai liang panhin lai tafsir lica liat lui bong chong kyun phiền thuật cung yang hình ada tua yang hình kawan nhiều không bút coy ya kan juga termasuk kong ya makanya ngay còn đất không thủ đó chơi liệt世界啦dịch bạc si ship si dòng không như xong gì saya emangnya dịch me hanya yang di rumah sakit jiwa itu adalah orang yang tidak waras bukan hanya mereka itu kon cái tingkatan ahli itu kan ngay juga hay khong tapi khong nó ba Yuli mo khong nó Yulu mo yang na khong ni khong nó khong Moli mo lu yu jung khong Moli mo yu jung cái này yang ya trong chỉ có còn thì tentang lý chạ ấn độ lý chạ dia mau hamdo cái mày lại rồi cái mày lặng đi cái mày lặng là đồ mày phun miền nào ho jadi ngay mày kita ni mày đi không opet juga jiu ya không xoay juga jiu ở trong này là đâu lihat mày lại thì đâu sẽ người còn thế mày opet lại anh chọn opet lại đâu rồi nó phần nhiều một ngày là ban lời tăng ở pí đi chậm opet lại còn nó ho jadi lihat kayak đi chậm opet lạ đó phút kêu quê trồng nhiều phun mền màu mà trồng nhiều phun mền trồng nhá lịa phút kêu ở đó nhá cái lihat kayak jika biong ni lah. Sebenarnya kita jika son biang mau son dah siu ji mui dah. Ji si yu mau sin si mui dah. Ki mau son dah siu ji mui dah. Jadi lihat lak kiu dah. Hay còn ngày lấy khơi lihat dia di se pun này su lấy thụ cái nhìn này dah. Thụ cái nhìn dah. Lihat apa? Cái dùng cái sạ cụ thì trâu gàng này nhìn nè như phút mình nói kawan lihat nhìn mà dùng cái sạ cụ thì trâu gàng ấy có liệu lihat nhìn ra mày mì lấy câu lăng suối nhìn nè mày mì lấy câu lăng suối cái mì thùng nghĩ cái này xài liệu cái này biểu là tông thiên này xài nhìn nè như ấy muốn cái arti cái này man còn như thằng ya cái thị dưới đây đó dùng cái sạ cụ thì trâu kẹn bị khổ nên mới dùng cái sạ cụ thì trâu kẹn dùng cái sạ cụ thì trâu kẹn bởi giúp khổ nên mà các bạn chọc tổ mò nhé cái nhìn chẳng như này cái sạ cụ cái này phù đấu suy jadi cái saku itu mai teo hong lại cái dùng cái saku hijau kiang ini nanya ya kawan ya gue kasih tahu deh dan Cilung enggak
bakalan bisa menang lawan Tampala. Ngay mesin kemenangan. Ngay mesin jikai kemenangan untuk mencari siapa yang terbaik di sini, yang ada. Kemenangan yang disebut dengan kemenangan, saya tidak perlu harus menjadi nomor 1 ataupun juara 1. Yang si jauh dah. Kemenangan itu tidak akan pernah bisa menang dari sebuah kebenaran. Ini menang do curang di ujung. Kemenangan itu penuh dengan kecurangan. Kemenangan itu penuh dengan kebohongan. Kemenangan itu penuh dengan dusta. Itu semua tidak ada artinya. Kita membawa suatu kemenangan itu, ya. Kemenangan yang kita bawa itu, kita bisa mengibarkan sebuah bendera itu dengan perjuangan. Itu baru kemenangan, disebut dengan kemenangan. Ngay mesin kan nomor 1 ya. Ya kawan ya. Nah, jadi ngay itu hiểu untuk jawab nyi jejak ketua boy ha. Nya ketua ya. Walaupun juga ikatan antara nyinka kong Citji ke AQ ya. Ya, kalau yang benar kita katakan benar, yang salah kita katakan salah gitu. Nya aja pian chot Q yang lah. Nya aja pian chot Q lah. Ya. Kayak Aceh juga montol ya. Kayak Aceh juga megang juga toh ya. Anto cak Aceh juga hey kiu đều ghế ya. Anto cak Aceh juga hey pong mong đều ghế. Bahkan sampai pernah juga menjadi bagian dari keluarga netizen gitu ya. Nah, bahkan pernah juga menjadi bagian dari keluarga netizen. Jadi kawan, yang penting menang. Lihat aja dia mana perlu kerja motor sampai kan yang penting menang. Lihat dia mana perlu kerja motor sampai nanti motor doang. Bang botak lung nyala kau punya motor gadai berapa duit udah tebus mang kang nanti kawan. Ya kalau ngakai versi untuk ngai kan memberikan juga arahan dan juga pandangan. Dia gitu sahabat, jangan terlalu jisikong, jangan terlalu gimana lah ya. Selagi kong nyi mau kong dok ya boy nyin, saya berani pastikan tentunya kalian akan dicaci maki. Kalian yang tidak pernah bisa membantu dia, tentunya kamu itu bukan siapa-siapa yang ada. Contohnya itu Sinarfung aja ya, Song Alip aja pergi PSV ya. Sebenarnya King di Bechen mai coy mo chi bai mo đâu hả? Chút ke Sinarfung ya. Disitulah kita bisa menilai manusia yang berkualitas atau tidak. Kan Cincong mau kualitas ini. Kalau ini kawannya, kan Cincong mau kualitas ini. Apakah orang ini perlu kita ini mengulurkan tangan untuk kita bantu yang ini?
maka orang ini patut untuk kita tolong, yang adalah kawan. Jadi si phân công chọn nghĩa đó, lấy lý chung nhìn là Aceh pun kisi sistem theo aja, tapi punya juga mau hal yang baik. Apa yang didapat nah Indonesia? Apa yang Aceh itu dapat? Hanju lungko kayak apa sekarang? Hanju ki phơi mì kan, apa ki pun ki sip theo lui kan, thau sip theo, ki phơi mì aja dah gitu tochon lui ya, dibandingkan jejak baja hitam ya. Ya. Baja hitam murni dari Hitam Sailoi ya, maka tuh murni ya. Murni dari kayak tabungan lah ya, walaupun kita usaha beli. Như nhân sòng đó. Như nhân sòng đó. Ngapa? Kenapa? Dari mana kalian? Dari Bungkayang. Kawan nggak? Baru lihat. Baru lihat. Dapat dari sana misalnya. Oh. Dia tumbang dulu. Tekatnya. Kenapa, Bang? Oh, mabuk ya. Mabuk. Oh, mabuk. Sendiri kah dia? Sendiri. Oh. Gua harap gitu. Coba dibawa ke kursi situ dulu. Bisa kah? Coba gitu. Bawa duduk ke sini dulu. Dari mana abang nih? Mau pulang mana? Oh, apa pulang ke Bengkayang dari Perano? Enggak itu kan, enggak luka kah? Masih bisa kah? Jangan terlalu laju, pelan-pelan lah pakai motor. Masih bisa ya? Bisa. Dia ada barang yang jatuh enggak? Dah, apa tuh? Itu apa tuh yang jatuh itu? Itu. Ah. Itu apa tuh? Beng. Ya, hati-hati ya. Dah, pulang lagi kalian. Hati-hati. Ya, lipan này kéo theo kéo tiếp. Nhà ban thân vua kéo theo kéo kéo liêu xì sao lần cái à? Berapa, Mas?
Mabuk hewaki sih cucu ya, mabuk sudah bawa motor lumpur telepon saudaranya suruh jemput saya di Panin. Cái mấy tay giật mấy tay này không qua mấy sợi cái hắn hiểu chọn nó thành cái chọn nhau karena karena cái busun itu sih mấy curi kon lagi. Jadi segala sesuatu sih kan phải wa. Dia jadikanlah pelajaran untuk diri sendiri ya nyong. Dia cũng sẽ phải wa. Makanya saya ngambil sakit dari kita ini so jadi gian tuh sih chọn này thành cái chọn đó. Jadi kalau jika mau sampai terlalu gimana gitulah ya, cukup jika kan cukup untuk lấy yuhi kon lagi kon đéo chỉ còn gian bổn sĩ từng đi là đâu thì các mô bổn sĩ đều dân tôi siết sinh anh hiểu thì đồng bắt nó ya paling jika mengambil tindakan bahwasanya kecelakaan tunggal di depan rumah kita, jika mekong RT RW thang lapor polisi udah selesai. Plat motornya berapa lungko? Ngai mau ikon cái plat motor saja. Kita tahu cái chong ấy các sao tới cả lúa trăng điệu chẳng cái piang ấy lo ngã sertu kan mới salah ngã sertu mới salah ngã sa mới salah cái chong orang gitu lungko masih suruh dia masuk duduk dan jawab lungko pun tidak, mabuk bawa motor bahaya nyawa bisa melayang. Makanya trong ngay kan kok aman ngay di buk halisit sẽ ngay mau hiwai ngay seimu to còn juga to masalah to sit chiu to chut mun juga anto petakal anto bahaya. Dia biasa pelajaran untuk lipan yin mah nggak juga sit jika juga sit ngay trên lệp chun này rồi nhá, trên lệp chun này sit trên ấp chun ăn trên đó trên chun này bỏng chịu rồi nhá. Như từ ngày ho ngày bị nhị yêu có ho như từ ngày phai ngày chỉ tò mò khi khai lihat jangan orang-orang bandel yang seperti kayak gitu. Bandel ini nada maupun sih memang sedang to kan ya. Dia ngay khi kiểm áp chút này nhưng mình nằm bao lại sẽ áp chút không ngày pun kita áp chút nhá. Như từ ngày ho ngày chỉ tỏ yêu có ho như từ ngày phai cái còn mấy tầm bala còn từng dùng lượng xì cay lợi dùng lượng xì áp vậy. Tapi ngay ấy shit chun nữa ngay bỏng chịu đó. Nhấp hạt cái thời ra là
cái mình đò lùng chín mà chồng cái dòng người nào nhiệt đẹp cây chun đó ai bảo lòng áo tăng như nào như mình đò lùng chín chồng như chặt tầm bảo lòng nhiệt đẹp cây chun ai bảo lòng áo tăng như nào nó chun sẽ một phần gì đó cái giống chả áp á dạ chồng giống lửa xì cây giống lửa xì áp kiểu ngắn một lấy hè mẹ ăn to đã biết gì còn đi sang trời chun hắn một phần gì đó muốn như này cái mấy gì đó các mấy còn hàm gì trong cái giống ấp giống như cả chả nhiều hơn một phần gì à ini contoh ya kawan kayak lagi baik tampaklah punya ilmu ngepet makanya nggak perlu kerja aju jangan cái ngepet Thái Văn Hong Kong aja cái ngepet Thái Văn Hong Kong aja 제가 煎 nepchun bóng chiều lệ ấp chun sebenarnya ngay ba xịt bùi đâu cho mình mua mày hổ bóng như này cũng chỗ cây ở xịt chiêu không ngô xịt hết đâu yếu xịt tầm bà lắm cái bữa những cái mây đồ chen tuần theo ngã pan cái lô cây kiểu lùng trên kiểu như vậy đi cả ngày màu nhá nhoi chi bay mình đi nhiều mày chi bay你是个买拉茶不爱看样呐你是出来个买拉茶马上你是拉茶不爱看nếu mà mày hiểu ý đi nè cái lá茶你是买看cái lượng bắt mày hiểu chỉ độ về ăn ý đi vậy không cái dịch đẹp chút nó vậy nhiều bà long ở tăng này như nào dịch đẹp cái chút nó vậy nhiều bà long ở tăng này như nào ngay khi đồ ngay ấy trên chuôn ngay ngáp chỉ ngay thần kiểm bên cả liên tông này xịn đẹp hả tôi hẳn mua như này xịn nó xây phố đồ mày kiểm mày xịn nhích cháu liều theo ngã cô liều sang bàn kê lô cây kiểu đu hẳn này dâm lũ dạ biểu nó tiểu cái như xích cái mày lạ cháu ngay còn như thế nào hay là ngon ngon hả cái gì ba mày to lòng xịn lụt na dần bóng mày tịt xoay ấy shit mày tịt xoay bóng chiều như shit đã lạ xả đấy ngay mình như shit suy bóng ạ đi hả như mình nó tầm bảo lại shit suy bóng ạ à lý sẽ chú tụ liu suy shit chẳng tịt sẵn chiều ấy như tụ suy hết quá như tầm bảo lại lý kiểm suy shit à cái mấy cũng phiền nhiều các bạn như tầm bà lá như theo gì thỏ nhiều một chung như theo thỏ nhiều một băng này như nào cũng phải phèn đâu à như xịt cây khinh cây con cây nhũ chui nhũ cây kiểu ali luôn nắm hả ali ba tu dữ liệu nghe tạm bà là mai mô lượng theo nga cái muốn ngay bị ý rí mô à kiểu lùng trên kiểu như một ý rí kiểu ngay xăm tiệm như mai xoay nha nhưng mà
cái đi mày sàm phá là xà chứ không ngay hiểu ý đi ấy như bột không mà nó bảo số bên như thế là bảo số bên như thế là bị bao bảo số bên như thế là hắn như nhiều nhụ đâu cả nhiều nhụ à nhất xá là xả đâu mới hiểu ý đi nè như bác xích cái mày lạ xả liệu mà ngày bị ý đi nó chín này xích cây khinh rồi xích cây con rồi nó gì xí rồi mày cây kiểu mày cây kiểu mày tí mày không xiên to nặng chọn thì nại dăm này này dăm cây kiểu dăm thểu ngã phải đâu các mày hiểu điều ca thì như chúa mày là xáo ngay con à như chúa mày là xáo ngay con như tầm bảo lại đó nhà má hỏi cái kênh những mày shit dịch nhắn chủ mô lượng liên xoay một ngày bị ý lý gì mô anh nhẹ gì à dịch nhắn à chủ mô lượng liên xoay à cả lùng chế được như một ý lý á ngày mai thử ngã bằng cái lôi rồi cả cây kiểu như xa là thả mày là thả như mày con nhân bọn này xoay cổ này xá là xài mừng ngay bị ý lý mà nhẹ gì à lia mẹ kinh luôn à cái này chìm hạ水啊mẹ tiết ấy bóng chiều à tạm bà là còn mấy phiang luôn đây à gitu orang baik ini baik iri mau pay nhìn kiểu sao kia anh cho cậu anh ha còn mày boy dân bọn này các tiến chi như nào cái tầm bao dịch trả tiền chi như nào nhà mẹ với những cái đầu xí nhà mẹ mày với những cái đầu xí à cái xá lạ xá rồi một ngày bị gì đi mà xích lia lò xích lia lò xích chun lò à ở lý chi là mấy đó anh biểu đều bu chiêu ở môn nhân xích à cái gì còn chút đắp mài bói vậy không thế nào mấy mua bàn cái lô theo ngà bàn cái lô cây kiểu lượng xăm theo tèo ca chỉ một ngày bị ý đi mà cái này bị gì vậy các bạn nhưng mình đó lùng chín ba mấy chồng như dòng hèn lùng chín đó mấy chồng như dòng gì vậy điện chi nhìn dòng hèn đó lùng chín ba kêu á hành điêu kẹp bao bả sổ xịt như cái cổng chút các đi mày ngả bay vào ngày thắng chút này bay tu
Meyujicak itu masuk di akal dan logika boy ya. Ini contoh ya kawan. Itu nanya orang baik iri mau pay dong. Menyin tiao sa kia me han iri tu. Ngay mẹ hà rung xê xếp chân. Chỉ xin nó ngay trong cái dòng nữa. Như đi theo chó như một băng này nhỉ nè. Theo chó như một băng này nhỉ nè. Mới còn hầm như cho mày theo lũ. Hầm xài cái hết rồi các cung ca nhá ở bụi đó. Cho ba cả cái thì phong rồi đó. Hay còn mấy cả cái thì phong trong đó mùng kia đó, hay còn dưới bô thang ở còn đó. Cái bô thang bị không lộ phù như nè. Cái bô thang ở bị không lộ phù đâu à. Xích cây con nọ cây khiên nọ chẳng du chẳng bị xẻ hạt lọ. Nó xa cái sạm bá đến xa sạm bá mình bị iri mà. Cái thầu ngang ai xích kéo xịt chú hè. Nhiệt xịt chú hè thầu nga. Không biết gì được thì các mấy thầu nga mấy cái lọ. Nhiệt xịt chú hè xìu thầu nga. Nhà nhung này mút cũ. Tao lòng xỉn rồi mút cũ. Nhưng mà mút cũ bao nhiêu mà tao lòng xỉn rồi. Vậy tiêu các bạn hay còn lý kia bây giờ các bạn vậy sao làm mà hay xem nhiệt thịt tập trung của nhiệt cả lại mình lại á. Ya sih kak. Mẹ định chơi bóng chiều. Chơi địch gông bài. Nhìn bụi nhìn sần mới chợ nhìn chiều hè bụi liều chân chân kín hí dầu cái miệng suy nó thon to những cho chân to những cũng chân cả mày mi bó. Cái bài ăn hèm rồi như nó có ngày nhung ngọc vậy. Cái bài ăn hèm rồi như nó à, cái bài ăn còn xoay rồi như nó các gì mấy còn xoay nhìn mà rồi. Dạ. Cái mấy còn xoay nhìn mà, cái mấy hèm nhìn mà chết bị đó. Cái buồn cái bài ý đi mò như là đó, bài ý đi mò mấy mò lượng theo ngá. Còn thì hắn yêu bằng cái lò cây kia. Ngay nhiều chú ấy sẽ chú tuổi biếng chiêu à? Sẽ mổ bổn xí này mẹ đây xí đó, mổ như này xí đó cả mẹ đó. Nhìn cho chân to, liang cung chen cả mày mi bó. Cái nhét thầu ngá chứ, đi tôi ở chế mày muốn nhẹ.
Itu chế mấy bữa nhiều thầu ngà. Nhưng tụi mày chí bấy. Như trô mày xét là giống như nào. Như mày sân phát mày theo đuổi như nào. Paling như mày bili phiền sọt. Cái phiền đi phiền. Xây phôi phu bịt chú bó giật đồ hành nhìn mày à. Mày chỉ phải tỏ kén đồ hành nhìn nhịp à. Mày tỏ kén đồ hành nhìn nhịp con nhỉ à. Nó xa lạ chả cái người bị đi mà. Cả luôn trên chủ xoay dịch nhắn chủ đầu mày như nào. Nha trong khi này kéo theo kiểu một người bị đi bố à như gì à. Chỉ ba mang xịt sủ đó, mang hầm đồ sủ đó. Chỉ ba mang tí các kẻ bạn nhân dâm châu chín này tuổi mày rồi. Liếc cung chén cả mày mi bó bài liệu phu cha sâu thân yêu cả vụ hạ trò ký châu muốn ngay liệu ăn cứu có hồ mò ngay con ngô biển ngay con ngô biển. Lấy mẹ phòng chịu ấy con. Nhưng nó nhiều nhũ nè, kiểu thải bao nhiều nhũ à, sần chéo, để cày khinh, để chun, nhiều nhũ là còn cái thằng nào. Để sau tổ tao xin做空嘅做白所呀，sau tổ tao xin咧做空嘅做白所呀，murni nyu lah. Ah, sana. Nhưng mấy nhìn mình nói chung như tầm ba lạ nhưng mà chỉ bài miền à, nhưng cái xăm điểm tốt chỗ cái hồng này做白所luôn.
nhìn chỗ đó 3點幾行去做白所咯，做白所啦，隔5點幾去打咗水啊，佢呢淡白啦，跳錯冇中嘅嘢啊，Bapak Long daging sapi. Ali di Pak Kocer. Pak Kocer. Ini tampala sợi mũ sợi xích điểm hòn đó, lùng trên đó 3點幾行去滅白所了，做白所人啊。你冇講緊食條多，食條都做呀。講呢thằng đầu máy, ngay cũng như tiên chi mẹ như tiên chi còn mấy. Các chấm gì thì tại chỗ sửa à. Chỉ cho bạn chấm gì thì để phơi luôn. Thế nhưng mà tiên chi còn mấy ba. Như tôi như còn nào. Nhưng mà tiên chi đó như cái như tôi như còn nào. Các mấy con siêu mới kết thúc mày sang ngồi kia. Kết thúc siêu mới ba con mày sang ngồi kia ra. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Sekuntum mawar di pagi hari.
Ini siapa nak? Hah? Anh ta nhìn này chú chơi tặng qua những sự mua ăn thì họ lên mua với whisky em sẽ cái là mất nào? Đấy, trời chết à? Nó chết rồi mất? Hả? anh nào thì những istilah harus sekian whisky này Cái là mất nào? Lần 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 lần. am juga fantastic Nhưng mày muốn nhảy shit mò à? chứ máy nhìn am Nhưng mày shit mày hổ liao, nhưng mày shit cân ngay trong ấy shit. nhẹ shit nhìn dịch chặt am mày tao mày nè Đồ. Cái ấy shit đó là mất nào? shit ở đâu mày nè hay con nhìn mình tụi nhìn shit để shit mình tông im mà nhìn shit gì à như này Mày sao làm ấy? Bởi sao làm á, tôi mày sao làm á? Mình kan tahu, jangan kecewa, jangan main jajan am-aman. Ini kan ada kecil kalian. Naik ini punya. Ngay có một thủy sen này, nó có như một thủy sen à? Đây nó có như một thủy sen à? Kerja bom angkot saya, ini angkot yang itu ya. Ini tinggal semua. Asam jauh untuk yang kayak tu cuy yang untuk tu cuy, asam jauh tidak. Ada supaya ini juga saya ada jah supaya ni kan jah apa tentu mah ni kan jah apa tentu mah ni tengok isi tahu tengok ni jauh saya isi juga tahu mana kali jiu kalau ngai Kalau dia Islam motor kau mah. Motor kau ni tu mau chạy boy à? mau cari ni tu mau kat amdan bong ngai ah ngai ni macam ni ya ngai ah ni tu mau ah Ini nyamnya
Nyesit phần mau. Hả? Nyesit phần mau. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Nhớ phần nào? Hả? Trời. Như xích phần mò. Anh nói à. Ủa mày xích mày hồi đéo. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Tuh suka kawan. Jadi kena kibusin Faira ya, maklum lah ya. Maklum ya karena Sito kian busin mo. Siapa kan? Hidup ini cái lòng bắn à ngay mẹ xít à tu xít cái tôi xít mẹ tu xít vào mẹ sengaja ngay memang tu xít kia cả nhé cái
nhắc cái pendapat, dan nhắc cái思想, nhắc pikiran bahwasanya ini kok ngai esat ni kan nhắc cái pendapat cái gì ham abi tidak ilmu abi cak peneliti abi cak insinyur abi nhìn còn chủ xoay bài sạch như này nhà bullshit mò gak abi cak larangan ya put theo mò xít vào đây ya put theo mò mẹ xoay abi cái larangan nah Rõ. Ngay mình nhiều xịt mỏi. Nhưng mà khi mày hỏi léo ấy là hình. Baik terserah ni ada yang mana Hindu hak ada yang mana Hindu hak nggak itu baik pusing kemolok những cái nó xìa thế gọi là thế du liệu các thiên đó phải nhún phải này à muốn nhún món này mà tay à
Jangan sia-siakan. Sebenarnya ngay có cái thằng đây là cái ngày nay bỏng chịu bỏng gì đây là ngày nay bỏng chịu bỏng gì đó. Jadi di sinilah ya. Di sini yang perlu kita kaji di dalam berumah tangga itu kita harus jangan kong roh nyun nai ya nyun nai dah kawan. Tapi jika tujuan kita itu sangat baik yang ada. Tapi pemikiran kadang nyin dia hamau nyin ada. Nah, di sinilah yang kita sebut nyin itu sih pemikiran bah mau bijak nyin bah jong lah yang ada. Jadi kan sebelumnya nó bên cái bể đấy炒豆thịt yang xoay kan炒豆thịt sebenarnya ngay theo sen kan yêu xong thì muốn như sẽ bảo hàng kiểu mang sẽ muốn selera sẽ còn. Jadi dia xoay mang thầu su à yang ngay ở khung sĩ kia. Tapi chỉ cái fakta yang cái sebenarnya dia xoay những cái chủ xoay về hiệu cụ sĩ nhìn mọi yang chủ xoay về cụ sĩ nhìn apakah lihat kan makanan apakah ini makanan ini sebentuk seperti racun ya cuman Ngai itu udah bisa membina diri saya sendiri ya, yang udah membina diri ya. Yang maklum juga karena kibusit mo ya, kan busit mo. Ya, phải kayaknya đâu bên đặt lip ya. Ya maklum juga lah. Maklum juga dikarenakan Sika Fayat Sika juga sit mage ya nggak. Kak Rita kayak mau pindah ke Kalimas lagi. Maklum. Kak tidak ke kampung me Kalimas kawannya. Nggak kampung Kalimas mau pengen Kalimas kok. Tapi nya Kak Rita dah tuh teriaknya nah darit đi theo lũ khun trên đi theo lũ dah. Nah, cuman ngày ba ngsi jauh tanggapinya ngay ngsi jauh tanggapinya nyong sĩ thông như này boy ya ngay ngsi jauh tanggapinya nyong sĩ thông như này boy dikarenakan nin bedo ngay si doa orang yang perlu saya hadapi bukan diri anda yang ada kawan ya. Nah trên này ya untuk ada mai sẵn đi làm mày đó nhà bún ga là chỉ giảm chun thong này sĩ thông những đang ngành si dầu untuk lai tanggapi nya dia nyawa sĩ thông như này boy đó. Jadi ngay hanya menyampaikan bahwasanya jika juga tidak harus melatih kesabaran dalam arti itu menghadapi apapun dia yang benar. Karena yang kita jaga itu bukan hanya
hanya keluarga kita, diri kita, bukan hanya diri kita. Kalau kita mempunyai keluarga, yang perlu kita jaga itu bukan hanya diri kita, tetapi orang-orang sekitar diri kita yang ada. Dia kan hamba kayak ya kebetulan kan. Anggap kin jika soi yang tapi ai cũng bốc phải ngã cây hi phổi yang đó. Mungkin ba sang giảm mai tôi dẻo yang hay còn chung bóng phải ngay hi phổi đó cầm tiền thằng nào cũng may gặp mà yang tapi ngay kan ngoài đó. Dia saya hamdo kayak ujian mak. Hidup ini, kita hidup ini penuh dengan ujian. Bahwasanya inilah cobaan yang untuk perlu kamu lalui dan juga kamu hadapi. Sebagaimana tantangan hidup ini, kamu mampu untuk bersabar aja mak. Karena ngay kan họ dịch tak filsafat kehidupan ini, ngay tiba kan nyin mah yang benar juga akan salah, yang benar juga bisa salah, yang salah juga bisa benar mah. Kok ngamuk? Lihat memang masalah ngamuk. Lihat masalah ngamuk ada ngay của thằng những cái asal usul như xin con kan ngay kalimatnya ngalop home kalimatnya itu teriaknya ada berarti ini kan enti cái chọn kalimat mày chi phải nè chọn hít tiểu nha mẹ cái chọn hít tiểu nha mẹ trong hình cái chọn kalimat si mày nè. Mungkin ngay chọn kalimat saya tiểu nyame mungkin tuh konan ya mak. Yang bagus Bang Lung. Apa buruknya kalimat? Jadi banyak inti kayak asal usul ada. Nyiba etik itu teriaknya dia itu adalah teriak Kecamatan Bengkayang. Ya. Dia kayak Kecamatan Bengkayang, Kabupaten Bengkayang, Kecamatan Teriak, Tapang Sebatol lah. Jadinya komentar ngenai anggapi dah ngat tiểu nha me thông chun này xỉ thông nhân đó nhưng tiba như một tao cong. Nya pernah lati jam chun này xỉ thông nhân đó nhưng tiba jangan asal bicara. Ini asal bicara dia ngai tu tiểu nyame lewe. Tuling mancing. Như xong lại còn. Như xong lại còn. Như cái camera như xong lại còn ai còn. Nhà nha giống còn. Nhưng tin ngay xích chịu truy gặp mày xích chịu truy. Nhưng một xong ba ngại nhiều重复nhỉ. Nhưng một xong ba nhiều重复nhỉ. Nhưng xong lại còn theo ngại nhiều重复nhỉ. Thế nhưng một xong như tại hai comment cái dịch lượng hả đó. Các người được kiểu xỉ nhà mê rồi. Cái dunia ba nhà mê chậm chun ba cô chú in chậm chun này đó thông chun này mỗi dụng cái xỉ thông nhìn. Dạ, như tụi mê thông nhìn mà. Thông nhìn này chung ngay giống như đang một thông nhìn mà. Chịu lim tận lời.
Kau suka salah sangka. Me salah sangka, nggak me salah sangka. Nya awal komentar mungkin kan yang Kak Rita pulang Kalimas. Apakah Kak Rita tuh Kalimas ada nyin? Nying ti nyin identitas ba ngai Kalimas nyin ngaloเพราะว่า lala nyin. Jadi nying ti dah. Nyi ba hanya caukong ada. Caukong itu apa bedanya kamu itu dengan seekor anjing? Như bị các kẹo đó. Các kẹo á châu phơi vậy chẳng ạ. Cái bể đào bị đứt. Muốn có chiều lim đèn lại còn muốn có điều ngắt chiều hành bên thầy tuổi à. Như vậy phân hiểu như thằng ấy cũng như tu thông chuẩn thông phân là chỉ thông chuẩn thông chuẩn này chỉ thông như chiều bị ăn kịp xíu mà ăn kịp xíu như là chim ngay á. Như lấy chim ngay á dạ đó, ngay điều gì nha mấy chi sĩ thông nhìn đó, những phân hiểu bao như lấy chim ngay á dạ. Kalau nyisi itu tidak terima yang ada. Ini komen gak? Ini fan komen gak? Ini fan komen gak? Bila perlu ba nyi songai lip yang dah nyi songai lip di langsung songai kong. Songai kong dah ngadu fu nyi ngadu chung fu nyi. Ngadu acungkan nyi jempol lungko. Tang nyi di depan udah bayar mang. Bayar mau ban, otang mau ban. Mày sai cầm cái siêu otang, chợ bà long hành sạch siêu à? Aku babi ko thong nhìn mấy aku babi ke thong nhìn nè ngay mấy còn như chu tapi ngay còn như thông chun này xì thông nhìn chậm chun này xì thông nhìn thông chun xì thông nhìn à nhà ba nhà mẹ bông bảy ba nhà chỉ cũng thấyว่าthông chun này xì thông nhìn à. Jadi tàu lý kính vui nhiệt bao như bác bộ một ngày tôi mày bị nhóm còn bay đó tôi mày ngay bị nhóm còn bay tôi mày ngay bị nhóm còn bay sebenarnya ba lebih ba mình ngay còn này tapi nyi paksa ngay còn này mà karena nyi kan nanti nyi kan nanti ba nyi chau còn này mà nhưng tí nyi chau còn đâu các kalimat set gọi đủ ngày cái nhìn thế ngày mà các kalimat set nhìn đó các thông chun này chỉ thông nhìn đó này đi uống時間đã đi phát mô xỉu ấy chỉ gì hả này đi uống時間chịu nản như nào jadi tôi mày ngay bị sang hà chứ sao còn kalimat yang đó như tao sang tí sejarah kalimat set nhìn đó ngay còn như thằng đó trên phố dịch ngay đã đi theo đầu mấy còn như thằng supaya nyi hiểu tí ya
kalimat hết tội nhìn nào đó ngắt chỉ cũng theo cái kalimat sẽ hết tội nhìn bông bài song thông cái chỉ xíu đó cái kalimat thì phong đó Soeharto đó như thằng chính này ngày còn ngày bay ya các kalimat nhìn đó adalah katu di kai pengungsian này ya các đốt truy chơi còi nhìn các truy chơi còi nhìn sehingga Pak Lang sa nhìn các thông chú này nhìn termasuk ngay đâu sa ya jadi bang ngaji cũng theo cái này diungsikan guys ya jadi những cái sejarah kalimat ada như ba một sisan không bay ngắt lộc hôm mấy cái nhìn ngay ba ngắt chỉ cũng theo cái này diungsikan dari yang lo kalimat tu bang pai Soeharto siu demonstrasi 63 nya này dah 60 nya 63 nya atau 60 nya dah demonstrasi dah jadi ngay đâu xa dah juga hay còn đồ nạn min bang pai còn đồ nạn min ngắt chỉ cũng theo dah nah cái tu Pak Lang kakak cái hết to kalimat tu hết to còn như thằng những cái sejarah đó những cái sejarah như một chuyện còn kalimat đó như còn kalimat ngay tụt tiểu nhà mèo như cái kalimat kita dân bỏng là nhìn mà thông chun này thông như nào thông chun này chịu nặng chịu hi cái tiếp biang cái kalimat tuổi hi còn thằng ya nhi ở tí đó ngay bởi còn những thằng những tí số bài nhi yang hiểu tí đó kalimat khaisan wa Soeharto tay loi à jadi songsan chèo ha la chèo ha tung bản lút chèo ha cái ngả băng chèo ha cái so chèo ha cái chèo miệng bông mày chèo miệng hay một chèo miệng rồi đó chèo phun theo chèo miệng cái chỉ heo à jadi nya lipat này cái dịch phu phần là phỉ thông nhân đó như một phần tiền chỉ bên ngoài thằng các kalimatnya adalah orang-orang yang menderita ini nah termasuk ngay à ngay mấy các nghi của ngã phân phò ngay mấy các nghi của ngã phân phò tetapi nyi bác ti cái đó ta năm tuổi chỉ khai sejarah痛苦thông nhân punya thông cái gì vậy à được à phân biệt nào jadi cái kalimat nhìn ba mình ngã phân phò ngay à ngắt chỉ cũng theo bóng bài này đi cùng sĩกันngắtพงapa chỉ mọi semuanya để các Soeharto này phát sanh phát cái gì à ngay nhiều cả như còn lấy đâu tiền chỉ boy ngay nhiều cả như đâu nhớ cho tiểu nhà mê nhìn còn ăn bao bay đó nhớ cho xì thông những ngay nhiều cái còn đâu boy à giờ đi ngay mấy ti như còn mấy chỉ bài boy cái đó là xì thông nhìn tụi nhau còn boy đó xì thông nhìn tụi nhau còn boy à nhìn ti nhây cả như còn boy sama juga trong các kẹo phơi yang ada sama juga trong các kẹo phơi yang ada jadi ngay engkau menanggap kalau nyi itu dịch trả nhiên tapi ngay anggap nyi ba Kim Chiu yang nganggap nyi ba dịch theo Kim Chiu yang saya ngay anggap như Kim Chiu đó
ngay điều gì nhà mê chi nhớ là thông chun này xì thông nhân chậm chun này xì thông nhân đó như ba mỗi li komentar theo anh to leo sebelum ngay blokir ni yang ada jadi ka ngay lip leo ka ni yang kon ngay lip yang kon ngay tayang ulang ngay lip yang ngay ba kon khoi ni pun mina kalau hay còn nhi ăn khiang kalau hay còn nhi chiều nhi ăn khiang anh nhi xong rồi cả ngày debat nhi cả ngày debat nhi cả ngày debat ngay tụ chúng phụ nhi ngay tụ một còn nhi xí thông nhiên hay còn nhi một xong rồi cả ngày debat ya nhi hanya cái komentar ya nhi komentar ya komentar tiểu mê chi ở trong này ngay tambah nyi xong ya thầy nhi mô xong và đi komentar nhi các cái chân chơi gì chặt điểm chung chen tuần ra ngày tụ hành mỏi nhi các cái chân chơi đó thì mình nó là rồi thì mình nó là đi theo kéo lấy xì thông như là đi theo kéo lấy xì thông như là theo đồ komentar lấy ba muốn kém kéo lấy ba thông chun này xì thông nhiên ya chậm chun này xì thông nhiên dia hanya hiểu komentar kita tolak hết ngay chỉ xong kita tolak hết kalau kau tak mau cerita lagi bagus balikkan ke kita lihat tự ứng chú kawan ya tự ứng chú ngay ứng hiểu cả gì còn lấy tao tiểu nhà mê chi bao nhiêu đó ya jadi nyi fan komen gì các ngài pun nhìn thấy cùng bao các ngài pun nhìn thấy cùng bao ấy komen đi luôn Phật chịu liêm tịnh lại dạ ngay còn lý đâu du dịch phu phun bấn hạ thông chun này xỉ thông nhân mà sa cầm mà sa chỉ tổ về keberatan juga masa chỉ tổ về keberatan ngay còn ngày boy ya jadi hay còn keberatan chỉ tổ keberatan sa xong ngay cả còn ngọn cái dịch vụ phun thông chun này xỉ thông như này nhá masa chỉ tổ tersinggung masa chỉ tổ keberatan ham xong ngay cả còn cho tersinggung sayang dah ngắm bị căng singgung đâu mày sa tadi cái teori tersinggung karena jika fakta ya jika fakta bahwasanya itu thông chun này xỉ thông như này kalau nyimun ngay he itu salah satu korban kan nenek moyang salah satu korban thông chun này juga xỉ thông như này apakah nyimun dia kayak boy rasis melihat rasis tetapi mengenang tentang jika sejarah cho thông nhân một chỗ đó muốn xem kiểu giống đâu một chỗ đó tiểu nhà mê chi thông nhân giống thế nào đâu saking tam bakingku tam pala lung jangan macam-macam hanya backingan tampala berarti nyi itu anak durhaka hay còn nhé cái backingan tampala ya berarti kamulah yang mengajarkan bahwasanya ham tampala 4 kopi game berarti nyi itu komplotan anak-anak durhaka
ผัด kopi kami Koli Hanyu Yung sopa kun piao cái chế Hanyu cái chế Juban itu ya, berarti di salah satu itu adalah mengajarkan hal-hal yang tidak baik. Berarti nyai backingan kan tambahlah. Berarti kamulah termasuk bagian dari anak-anak durhaka itu. Nyi cho nyi komen gini ngay berjawab. Nyi cho nyi komen gini ngay berjawab. Berarti kan di sini saya sudah mendalami dan juga untuk mempertimbangkannya kayak telusurinya kayak bahasa yang indah. Oh rupanya ini komplotan Tampala. Berarti ini tuh komplotan anak-anak durhaka. Kami hansang beli kits ya, begini pat kopi ke saya yung sopa kun hipiao. Jadi ini tuh kongdo seperti malin kundang aja mah. Oh pantasan di komentar aja. Rupanya kamu itu anak-anak durhaka aja. Because si Thongin juga sihnya. Kami seperguruan. Tapi nying kam song alip. Nggak tuh mau anggap nyi jejak nyi, nggak anggap nyi Kim Chiu. Nyi chu kéo ngay tiểu sĩ nhà mê chi. Hay nyi song alip berarti nyi nyin. Hay nyi mau song alip dah. Nyi tụ mê nyin, ngay tụ tiểu sĩ nhà mê phụ khí mà ang gạo. Phụ khí mà ang gạo, thông chu này sĩ thông nyin nyo Kim Chiu tiểu sĩ nhà mê chi. Thuê! Ya, ngày còn thằng. Nya kay backingan nyi gak tampalak kung asong, nem tampalak kay nga blokir. Nyi liang sa kung asong, ngay kong nyi liang sa anak durhaka. Ngay pun nyi panak diam chung ngay sikian, nyi hubungnya kay backingan. Ku yang ajarkan dia begitu Bang Lung. Oh nyi ajarkan. Nyi ajarkan ha. Berarti nyi liang sa dia. Nyi liang sa dia. Cocok nyi liang sa bớt phiêu chửi nyi liang sa cocok pun ngay tiểu sa nyi phụ khí mà ang, nha cái sĩ thông nhìn. Nhìn gặp xong ngay clip đi gặp ngay cổng boy. Ngay tam ba ngay tiểu sĩ nhà mê chi vậy chẳng. Jangan kandang kau keluar rumah. Ku tandai kau. Si sao không? Ni cái xéo đó. Ni cái xéo. Anh như tôi xéo nhà mê chi bài. Ni cái xéo đó. Anh như tôi xéo tiểu nhà mê chi. Xéo nhà mê. Anh si ara cái dở. Anh si sâu không mà nhỉ.
切假做人是爱晓得，切假做人爱有天有地。切假愛啲吃菜世界上阿里，切假吃到就係甜事。切假做人愛要道理，唔好做人魔鬼魔忌。何必將我嘅隻朋友嘅心跳用計吃到，tanpa啦個。假咩行生計之事，假咩超見那來拍個邊，按摩之地，多來自係講唱多機，你愛記得有天有地，係講有一次。裂開天地，佢要背波人意，你愛曉得。Ngày mày nhìn, ngày mày nhìn, ngày xăm chín cầu chủ sĩ à. Ngày ba, ngày tu họ còn song liều thiên tặng bỏ hai như nào, song liều thiên tặng thì phun siêu cái phần bỏ hai lại thì được xích chiều bồng cái khinh thầu theo diệu à. Kiến phụ gia ngày xịt chiều, cái khinh chiều hay thầu theo diệu. Tiếp với sai chứ. Ngay mày cạnh như đó tiểu nhà mê sĩ thông nhìn mày để mày sẵn thì lắm thì mày tiểu nhà mê chi bay lắm mày đó. Ngay mày cạnh như còn apa lagi như dễ liêu. Nhà mê chi kêu chỉ nhìn ngay tiểu nhà mê chi nhà dịch thân phần đồ hắn ăn xí để nhìn đi comment bảo sai nha nhìn các khen nhìn các mỏ cái ngay đục phụ thì mạng như thông chun sĩ thông như một lý đó còn tiểu nhà mê chi à. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Nhớ hai cậu mày không con? Nhớ hai nhầm mày không? Nhầm kia nào. Nung kirimkan nung
Lượng Bản Tuấn. Nhớ Lượng Bản Tuấn đó. Ngày mấy con xây nhỉ? Ngày mấy con xây nhỉ? Nhớ Lượng Bản Tuấn đó. Như bạn kêu à? Nếu mấy cái này kỹ bữa như Lượng Bản Juta kiểu nha mấy. Kỹ bữa Lượng Bản Tuấn. Nhà mấy chiều à nhỉ? Nhưng mà lúc giờ mấy chỉ bay kỹ Lượng Bản Tuấn à? Nhà mấy cái này kỹ bữa như Lượng Bản Juta. Bỏ lỡ thêm chơi kỹ bữa Lượng Bản Juta không? Bỏ lỡ thêm chơi như cả ai tôi lòng kỹ Lượng Bản Juta vẫn nhìn dùng xem không? À không mấy kỹ Lượng Bản Juta. Vì việc đi bóng kỹ Lượng Bản Juta. Nhà mấy chiều như kỹ Lượng Bản Tuấn. Ngay muốn nhớ rekening à? Tôi tuần kỹ bữa như Lượng Bản Juta dùng à? Điều nhà mấy chiều rồi. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Nhầm hả? Cái này đâu? Nhầm hả? Cái này đâu à? Ngày kiang mày. Ngày kiang mày. Chết bảo đâu, mau bận xíu. Vậy ngay bunyi sit đen à lẹ. Ya ập thun thẻo diêu cây khinh à. Ya mấy chiếc tầm bả lạ như pan giả như anh tập lấy xương ngay họ tầm bả lạ họ. Như anh cầm như pan giả lấy xương ngay tầm bả lạ hả? Nè tầm bả lạ cái bunyi sit dit cây khinh à. Ya mấy chi bay mày. Ngay bunyi sit cây khinh. Để cây khinh như sit cái tầm bả lạ. Sit cái. Sit liệu như chuẩn nhá bộ. Cho nó. Nhưng sit liệu cây khinh như cho nó tầm bả lạ. Như một tem ly chỗ là nó. Mày như tạ thông nhìn. Như anh kiểu một tạ thông nhìn. Nếu mà như sầu cụt lý xe nhân nếu bố xin sầu cụt lý xe nhân. Ngay phu ngay pun tambah aset dah. Ngay phu sudah dah, ngay pun tambah aset. Tambah lah, sit ke. Sit ke tambah lah. Sit ke. Sit ke tambah lah, ni sit ke tambah lah, ni sit ke tambah lah. Sit liệu ni chuẩn thì sợi mua không? Ni sit đi ni chuẩn thì sợi mua tambah lah. Ni chuẩn không? Ni sit đi ni chuẩn thì sợi mua tambah lah. Ni sit chịu. Ni sit chịu. Lẹ. Tạ bao nhất thầu na. Tụi em biết tụi anh nhưng món cái lấy nhưng một chú nhiên năng cái lấy tạ bao nhất thầu na. Ấy. Không phải như cái khủy ngay mày cho mày, như cái khủy ngay mày cho mày. Như cái khủy ngay mày cho mày. Khủy ghê. Thế như ngầm hả? Như tầm bà lạ như mày chỉ bày. Như mày chỉ bày mà sao bày găng nhỉ? Nhân kiểu một tạ thông nhìn. Đã, đi như gì đã? Như si ta. Nhưng mình mong cháu, mong đi lấy. Mong anh này thì tao mày nhé mấy chi hả? Mong đi lấy à? Mong đi lấy hả? Nhưng một chỗ? Như bộ gian hả? Lẹ. Cái bắn xô nha.
pun gi sit soi thong. Tambah lagi ya. Oi, nhà mấy mày chào hết. Chào tu. Mấy chào lúa thì cái日本餐冇卡重視你淡白啦。你淡白啦，你就會睇滷啦。日本冇加重視你個下。冇人嚟送壓力喎，冇人嚟送壓力，冇對少嗰種講嘅嗬。冇對少你都用係豬叫時沙爛計爛通爛鐵，用係一部分係時通煙。時通煙。講啲咪支幣我俾工人多嚟啦。阿彌陀佛，南無阿彌陀佛，南無阿彌陀佛，南無阿彌陀佛。啥字位？呀，冇最人扛心真重啦。Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Nhớ sao một ai còn đi tốt tiểu nhà mê bao giờ đó mấy thằng đi tốt tiểu sĩ nhà mê bao giờ đó ngay ăn mấy thằng này ạ sangat membosankan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini hanya sebentar. Makanan itu Bang Lung anjing ya tak mau makan. Anh tí nhi còn mày thầy chi bay ở bệt khung à. Anh tiêu nhi còn mày điệu nha mê chi anh đó. Nhà mê sẽ ngày nhà mê chi ở nhi sẽ ngày Bang Lung như đó có những ngày phải phong bao à. Nhi sẽ ngày Bang Lung như đó có những ngày phải phong bao. Nhật Bản. Chúng tôi thấy 30 âm đó 30 âm đó bắt tập mà lời vui à nhân thôi dịch nhanh ngã chỉ để tạo bảo chiêu tạo lực chiêu như là như xe ngay dịch kỳ bằng luôn còn nhân như chiêu vô tận hay vùng bao à như là như xe ngay bằng luôn như còn nhân như chiêu tận vùng bao à phơi ở phía nhà miền à phơi như bao chiêu phơi như món lụt chiêu à
配有水面配有面面包球面摸绿球配有三副鹅球啊，ngày càng mày mà lagi sebenarnya yang ini akun siluman yang mau kaji toy nhớ nhớ akun siluman yang mau kaji bỏ thông chun này xì thông như nhau hết nhưng mang xì loại à như mang xì loại à rồi như gì tại nhìn là世界上買生嘅都冇驚嘢，買生嘅都冇驚嘢，咪咁便宜。Nah, kayak tanpa bisa, nah, mukanya aja kayak sampah, mana bisa harap angpau. Oh, nyame hả? Oh, như mô mì. Oh, như mô mì hồ shit. Như mô mì hồ shit. Oh, như di sini mau mihoshe ngay bang tak bose kan tak bo ai pun ni ngip ke loi oh ni mo mihoshe ha ni mo mihoshe oh ni sắp halan show ni mo mihoshe ha oh ngay vậy dan kan ngay tak bo ngay vậy bởi kỳ bên những ngip ke lo mi kan ni dan ngay tak bo ya sabar ya dan kan ngay tak bo ngay kỳ bên những ship ke lo mi ông bảy cho mày hung thị mày cho mày hung thị mày cho mày ông bảy cho mày mua mà xả la mua xì chín chẳng ship ke lo mi sẽ chuối ni saya tambah lah dia ni chong anak buah ni sandi lam dia ni chong anak buah ni khâu thiền messenger pun tambah lah ni ham tambah lah so ngày lip ni còn điêu chặt chợ sen phút chủ điêu chặt chiều sen phút chủ lấy chim ghi nhộng chiều sen phút chủ chơi la sắn mây hết rồi chiều sen phút chủ ấy chim ghế kỳ đu ấy như muốn ghé thằng thổ mà lấy sen lấy chiều sen phút chủ lấy mấy cổng ghi thằng như khẩu đến gì sen họ luôn có nasi jagung aja hewa oh nyisit jagung xoay cối oh nhân mì thùng này bộ thằng này xài à nhân mì thùng này bộ thằng này xài à oh như sẽ nhân mì thùng như nãy cái bộ thằng này xài cái bữa những cái kỳ đầu bữa như ship cái lô mì các ship cái lô mì tụi mày như này cầu làm chủ cầu hay đó Dia phải sai xong như vậy. Như một tem kỳ nhớ cái phân chi bay miền camera lại như dễ liều đó. Nhưng một tem kỳ nhớ phân chi bay miền camera lại đó như dari cái nhân chân như xong clip xong tỏ nhớ hạ bên như này chuyện gì sau rồi như Hasan kiểu cho ngày thì nga kiểu cũng ngày tiệm này kiểm tra câu hỏi hạ bên lợi dụng như hiện nga khiêu cũng ngày tiệm săn kiểu giống hiện nga khiêu cũng ngày tiệm kiểm các câu hỏi hạ bề lợi dụng tam ba la lấy liệu biong mang lùng co hiện chi cụ máu còn của ở này cái chuyện gì này này cái chuyện chúng nhớ cái phần này chi bay miền này cái chuyện này đó như vậy cho họ cho phải nhìn đó
nhẹ phân chi bay miền nỉ kỳ chín chín đa nhị xong ngay lip cũng ngà bay nhị tạm bà lại nhị cũng tạm bà lại bay đa nhị nỉ kỳ chín chín đa nhị sẽ lo ngay chắn chết rồi chẳng lẽ chắn chết rồi chết nhị là nhóm chết nhị à nhóm người thằng dạ nhị nỉ kỳ chín chín đi thằng như này dạ nhớ nhóm này chi bay miền đó chi tại miền phi ở như mô mì hồ chủ nhà mày nỉ kỳ chín chín như mô mì hồ chủ ở như cả lý đâu tạm bà lạc đâu kerja sama lagi galang dana mà chi bay ở như cái tiết còn ngày đâu lượng ban hả nhà mấy chi như mô bụ nhà mày không xí à đi à như đúng bông mày sang ngày lùng chín chỗ kiến quần độ chỉ bên nhỉ ngày lùng chín chỗ chỉ kiến xây quần độ chỉ bên nhỉ hết à ngày phi kịp nhỉ đó ngày phi kịp nhỉ đi chạy nhật đó ship một cái lô chú nhố đi chạy nhật ship một cái lô chú nhố có lì xăm ship chặt hạt cây bắt chặt sang chun cây sang sang là như này tiểu cây mà ngày phun nhì đây như này tiểu đó món này tiểu cây mà có lẽ Mỹ miệng ship cái lò à jadi ini mau kak kerja ini mau kak tampala kerja sama lai chung kỳ nhong cam nhìn dong cam cái Thái Văn à chế Hong Kong à chế dong rồi đó dạ ngay cái bữa nay bác ngày mới sang nhỉ ngày mới sang nhỉ còn chưa đầy bơi đó lekin punya dia ngày tin nhỉ kỳ chuyện chuyện nhỉ ngày thốt chịu chung nhỉ là thốt chịu chung nhỉ ini kỳ chuyện nhỉ ấy nhỉ kerja sama kak Dampala nhỉ ấy kak Suni jap son chi pai mo na ha anh cho như son như cho như son cái chi pai mo son như kiểu thiểu các son như kiểu thiểu ra như còn ai thằng ở như kak Dampala kerja sama lay còn ngái si to ka như son Suni jap chi pai mo na ha ông phải như cho như son gì như son gì như son các son ở kiểu thiểu như còn ai thằng cô nhân ngày bảy may bún nhì lượng xin xăm phố có liệu xăm tùy thêm bản hành diêu lapis bản có suci có lopok đâu cho như son nghề ngày năm bu oni thô phút sẽ chạy bóng cây như nào Nam mô A Di Đà Phật Nam mô A Di Đà Phật Nam mô A Di Đà Phật xích say bóng cây còn xin lỗi liệt hả như nào sao hả như nào sao cả đảm bảo còn xin lỗi liệt còn ngày lùng chín các cái lẻ hả như như này kỳ chín như tuổi như sao này
nhí xong lại à. Ồ, gỗ lệ. Chứ mày lộ lên lộ cái bài Mẹ muốn còn nhí mày xem. Tampala ban nyi kita lui anyong atau tampala. Yu cak visi misi. Ki echau nyi galang dana jamai cipaya. kêu mày cái bạn Jadi tomai cái chi siêu nyi lòng sa nyi han thanh ở đây chính còn ai không như nào? ngày xưa bố còn nhớ Ừ? Nyi mô còn ai? ngày còn như tao mai Jadi hay còn nyi mô còn ai li hẳn nhận nyi tampala nyi ban ban chu kẹo yang nha. Nyi chi mà mới thằng. như là anh Nga lô xịt cao mô mù su như ngập á xin mù su Li hẳn nyi còn nyi mô mù su và ti nyiu pan hồ phải đây nyi sống. đây như còn xin phí à ngã tôi cảm xúc à à Còn trên nhìn phơi, ở trên nhìn phơi theo gas, trên nhìn phơi theo gas. à theo gas à À li hẳn nyi còn tampala chu kẹo yang tampala nyi chu kẹo nhở? như quả liệu khó ra ngay nhà nào bữa mày Terus ngay kan banyak anak buah juga. Tapi nyi kan yang kongcin jun fui ngay kam kong. Berarti nyi kan yang tampala loh. Dia nyi yang tampala. Nyi yang ada tampala. đây như kiri à như kiri bên ngay à à ngay tôi cầm còn à Oh berarti nyi song leo tampala elit tampala yang ajarkan pun nyi. Jet ha kong bay kong jet dong ki bay ju kong ki lôi. Cả ju siêu mới cô hầm hầm hiong kong aje thời ban aje dong yang hen. Ở nyi cái ngày cái mốt thọ như ngày mà như hôm ngày mà tầm bà là anh sẽ kêu lối à như khởi tầm mà mà men li ha nyi kan kong ki lôi sang se. Emangnya nyi phải sao? Ngay ki pun nyi ngay goyang ki pun ngapa ngame jong? nhìn khác nhìn Bây giờ nghe kita main nyi ham ngay mà trên yun phui này nyi ham ngay còn trên yun phui cầm một ngay còn trên yun phui theo gas cảm ơn ngay còn trên yun phui cầm gas theo gas à? cái chính phủ còn chiêu leo cái tôi phun sinh leo cái tôi cũng chỉ còn leo à cái theo cái xe Atau main nyi baik cầm tong tampala là nyi cầm tong tampala. dạ những chi với cái hai tôi cầm còn à Oh berarti nyi kan trong đó tampala yang titit kong lu Aceh Haka atau masa naik nga một phút mua kèm à nhìn khác nga một phút mua kèm à nhâm một vết. à Nyi thì nyi tampala leo nyi thì nyi tampala leo. Có bắt tu. mình sẽ nga buộc lui theo à nga toàn ở đây à Nyi cầm kong nyi sindir ki lia nyi sindir ki nyi jiu zo. nga bị xin ít kia Ni cầm sindir tampala nyi jiu zo. nga xin bị xin đi lo anh như cầm anh như cầm kim à Ki pun mai sa. xin cho như cầm bắn hết lui mà Me ki pun mai sa sian. tôi nhìn nó không ai à Nhớ lại cái những mo pyong chun ngai mai ki bi na nyi cái là nyi pyong chun à. nga là cái nghỉ kia bà Nhớ brilling nyi pyong chun lại nyi liu bạn theo liệu có thể thật to à thật to. thật to Em. một Jadi nyi lagi kita na. sáng bạc theo rồi đâu Sang bạn theo. ừ. Nhớ lại cái những nyi pyong chun đây. Nyi ban nhân yun hong bu lui chẳng hạn nyi ban nhân yun hong bu lui à. À, mẹ mòn to à rồi thật to ngày mỏi thật tốt nghỉ kiếm 10 đêm đâu à Cảm ơn à. thật tốt nghỉ kiếm 10 đêm đâu à Chẳng bắt mày liang là nyi kan tầm bala lượng sa lượng hung thì nyi kan lượng hung thì có gì thăm xong cho mày theo lũ đó. cái chỗ mày theo lũ cái chỗ cũng buồn này à chỗ mày theo lũ không nhỉ Hay cho mày theo lũ ở trong cái nào nyi lượng hung thì nyi cả tầm bala cái bữa nyi kan xong rồi cái clip ngay còn nyi lượng sa còn nó ăn hổ cái bà. cửa bác tôi mày là theo à nó chỗ mày theo lũ Jadi sih còn tầm bala mau dùng ngay nhìn cái nhìn bữa cái của bạn cái này mày hạt ở trong cái nào. cái chỗ
cái chỗ tôi đi nó gọi là bác chỗ tôi đi đâu Ya, ni to ba ngbai ka ng kam ko kem miang ma ng kam ko kem miang yung hana. mang cái penasa khi là cái pemanasan Ni kyang à, ge, gần cái chỗ ni này kyang ge, ni kyang ge, ni cái kyang này cái ge, nào cái này ni kyang cái ge. cái nị ký với là cái ăn Ni kyang ge ni mo jung ai ni mo ngali kon do. Ni kyang tam pa la ai ni mo jung ai nin. Cầm cầm con tam pa la cho leo groba mai kiểu chiến mai chiêu à mai hiong lu pat lộ leo cả long bao kia tôi thải phiền sọt cung à. Đấy như đâu kyang sang ứng phá sĩ yung kyang ai còn hơn na mình như bác mày bảo số cả đại lịch nhị mày để trả cho số mình chung cơ là nhị mày dân phong kỳ cái liung gì vậy ông nè nhớ lấy cái này mới xả chín à nhân này mới xả chín ra nhân này mới xả chín ra nhị một còn ăn to à nhị mẹ dân phong kỳ cái liung gì à nhị tôi này mới xả chín à nhị tôi thu các đại căn nó đại cậu các pro số ta này đó cậu á liều bắt này đó liều đầu dịch chỉ bút thun hay chẳng bóng này à nghe những ngày ô xì mang ngang ngày xe phô gì bây như xong ấy sâu chuột cái dịch kỳ mô bịt ấy xả thu phá xả bún lẽ lý chạ song liều thiên đẳng phun xíu ấy nhưng như đồng văn sĩ cái cũng vậy như vậy không lại mà alung takut ngay mày takut ngay ai còn nhìn mà langsung cầm cầm con à tôi bây còn gerobak juga kalian langsung kong tampala tuh memang Taipan shot kunga keme pun gigit sejarah ki chẳng cái phân phối sĩ bút tàu kỳ pun cái kỳ chỉ con à chẳng cái mê nên giúp kỳ pun cái kỳ chỉ con à kỳ khiong cái kỳ chỉ đấy wa itu kerja sama kali itu ki komplotan kerja sama thi rồi untuk kita pribadi juga ki FB Thái Phiên xuất cung à anh nhóm cũng bay liếc hâm một cả mình nhìn mà cảm xì tùy như nào cái như còn phải chi bay mang từ chứ còn pemanasan như kiang lu còn kiang aja à như này như kiang tambah lama pun như đấy hả ngay ở lồng thiên sau chỗ ngay pun như ship cái lồng mì như một cái ngõ xiết như này kinh trên như một cái ngõ xiết sau chỗ ngay pun như ship cái lồng mì ngay pun như ship cái lồng mì po mày ở gì cả Tampala kerjasama yang ini co Tampala bendahara ya ini co Tampala wakil ketua Thilui wakil ketua chẳng hạn mangti ini co Tampala Thilui wakil ketua ini co cái bendahara với Son Lui chẳng hạn ini dong ha hang FB Thái Phiên xuất của ngài hả chỗ đồ họ còn neo chỗ đồ họ còn neo và một còn đều ăn trong chăn thì mẹ rất xịn bằng xíu đây nhìn ra là mô linh phun này nhìn còn gồ bạ chứ còn ban bụ lưới cắm con tam pa lạ lo à phân rong này ở như 192 còn hồi lấy bà makanya như ấy còn quá cầm còn 192 à họ ngay con như còn bây con như cầm còn mua thế như còn gồ bạ sáng sẽ như còn mày xa ngày 10 tí này sai các sen phụ ti à sen phụ ti berarti như pun tanpa lama itu nhưng mà còn đâu boy nhưng mà còn boy nhưng gì còn mấy leo ở như chân à
những gì còn bay leo những gì còn bay leo theo cả những hình ba bật đi ba mau jejak kebijaksanaan nyen itu mau ngakin theo nyen itu engkau menghadapi dia kayak tantangan hidup aja nggak apa mà phát bunyi song phát bunyi song ngày phát bunyi song ai chứ còn gì Chi bài em phải có thể sang nhiều. anh như còn gì anh như còn gì Yang pas nggak bisa sana. Ini gue yang mana kalau sih? những cầm menghadapi jika tantangan ini nah Ngay, ayo. Cái xe chủ ấy cầm tenangan. ketenangan tantangan Nanti kalau tenangan lah. Ini yang mana tham ơi? Cái ketenangan sih. Các anh chị này đâu? tantangan như chính bây giờ tôi mày bị cầm cộng độ tầm bả lạ bắn đi đại nhưng mà Ayo, cái xe chủ cái này cũng xe chủ ấy mà. kamu sih ngay DP với nhị ngay DP với nhị sen anh như còn tầm bả lạ mày xét cả rồi nhiều Ngày ứng sĩ nhé cũng xe. ở thế rất nhiều mày kịp với nhị bạn xét Giảm xe. theo xem à Lẽ bôi lẽ ngay này còn lẽ bôi lẽ một lần thì còn mày thấy thế nhị cái là mày kịp với nhiều lôi và đi cái ngay bún gì đầu kia bạn xét với nhiều như thế nào ngay đây còn xích đều chữa bôi ra một đây một lần còn bôi xích đều chữa xích đều chữa sao đi kia vô còn bôi ơi còn nặng tăng nghe nhí cái này nhí cầm còn tầm bả lạ phát copy cái memo nà tầm bả lá cái tụ hán nhiều bao nhiêu nào cái tụ mua dùng như nè chồng nhí nhung yên phu nhí còn đó ngay tôi chồng phụ nhỉ như tôi nghe nhìn tầm bả lạ mua dùng này nhìn anh như tôi cầm còn boy tông miền còn you phát tông miền chập ấy thì anh như tôi chính trong hành ngang như ngày chồng phụ nhỉ này cái như tuần nào sân khởi cho ai như sân khởi cho con sao ngày băng cát ngày la li luôn ngày gì la luôn mẹ hay còn như băng cát anh như băng cát sau tổ đấy sau tổ ngay trước sau tổ hệ như ngay chìm nhỉ ngay đó thì chìm nhỉ thì các lượng xã thọ này sẽ chịu anh như la luôn kinh bố giờ như ông tầm bả lạ môi dùng ấy anh như ấy chỉ cái ngay gì xí xe nhung còn mà một còn pemanasan một còn ô mang gì yang ada anh như ngay luôn suka cái khối theo cái phần mà nà sân lo khối theo gì lắng suy nghĩ cho cái cả cái đây này đúng không cái hạo ngay như gì xí cậu mạnh cháu vậy giống hả như hạo ngay luôn tính cho này kia mang đi ngay mình theo sẽ cái nhịp pro tầm bả lại nhưng mang đi mẹ à ngày một pro nhiên ngay theo ngay khi chồng tôi nhí xong tầm bả lại đi thì này còn phải ngay cái ngắn rồi nhí ấy cả số nhí dấp sổ sân chi bay môi đó cái mẹ hả cái sân chi về mới yêu tôi luôn cái bao nhiêu luôn cái thi đồ lui mày du học bún đâu à ở Yun Thi cái bộ Yun Thi sao đó cái ngày mà nó bảy tin à nhưng mà một đứa cung cái itu như dịch trên đồng trả ra hồi tụi lại chìm lui à mò chân luôn chân kinh ế mày thung à lui bằng chân kia lui bằng chân kia phiền thuật cung cái phiền thuật cung là một lần đó lui bằng chân kia phiền thuật cung modus lạ cái modus lạ hay mày gì thế hả modus lạ hay mày gì thế modus lạ phiền thuật lạ chi bay lạ ở bẹt lạ à
siapa punya lah. Ừ. Modus la chi bay la opet la pen chật cung cung à. Đi bóng chống chân pen chật cung cung, modus la chi bay la opet la. Mình sẽ Berarti ngay oh berarti nyi nyi han nyi khi chuẩn cái barisan này nhìn mỏi không thế nào? Nyi hay ngay tầm bố khi bà đi sẽ ngay nhi bố tầm bà đi sẽ là sao? nhi tầm balai kiểu chi mò. Ngay 10 tí này ngay mố này sai kiểu chế này sang ngay tôi mố à. Mong mê bóng bảy ngay kan ngay makanya bóng bảy ngay xây nyi si phụ ấy nhìn ba ngay nó đỏ heran. Tao mày đông si ở trong thế nào? Tao mày ngắt si phụ ấy biến hết. Tiền Ngã đâu? lăng chung với eo ngã cài chỉ với eo à. Ở sao mà thùng nha. Oh. Oh, masalah langsung. Oh, saya masalah langsung. Oh, masalahnya pun tanpa lak mai toh dari karena langsung sang xe hả? Với eo xíu xíu cái sao mà thùng ấy đó. Mấy lý hả nhi hay cả là cô kết bài liều hướng thị mà à? Mà ngày mốt cả những cái thấy không thì ơi. Nì kia mốt cả những cái thấy không thì ơi. Okay, punya ngay còn Và những cả lũng xin đi à. Cho những sư phụ tôi chiêu. Những sư phụ tôi ăn hiện như bên đây mẹ ta. oh Tôi mới xỉu là những sư phụ à. Đi ăn hiện này. siêu mai. Sư phụ à. Thế Những mình ăn ăn xin sư thân phụ đấy à? hả? Những ăn xin thân đấy hả? Thế mình ăn sư phụ à? Ăn sư phụ à? Mỗi ngày Trong một con nào mà cái áo mô lì là. để đấy Mà cái về một con nào. ăn sư phụ đấy à? Mà sao một con đó? Mô. Lên là HP à. Ơi pin cổ à. Ngã sư phụ trong khuy chịu sen trong kêu nè. Các trong khuy xíu quỷ ấy. Các của Chịu sư sen tập trong kêu á. nè. Các nhất trong khuy đó. Thằng sư tập á cả trên phía ấy. À hay nó. Các quỷ ấy xíu kia. Đi đâu quỳ lên quỳ về thâu tà bùn gá sái. Đi đâu quỳ đó. Đi đâu quỳ vậy. Vậy tôi rồi ba ai quỷ đó cho dịch liệu nghiệt mày chỉ bay của đó mày chiếu rồi đó. Có lẽ là đi đâu học một đi đâu quỷ sáng căm nhìn ca trong này quỷ đó. Các quỷ về sáng các ấy thì theo lui gắn theo bốn cái chủ như nào. Nếu bạn mẹ à. Nếu bạn nhìn chịu lui à. Thế mà lấy quỷ về chỉ bay quỷ về căm nhìn trong này quỷ à căm thầy bên Hương Cộng à chê lấy xe một phiền thuật quỷ áo phiền thuật quỷ à. Biết sao nhìn quỷ theo lui. Ừ. Cho quỷ đuôi thì theo lui à. Cho tụi thì theo lui à lấy mẹ à. Hay còn nì kia cho quỷ sĩ chầu theo á. Ở biết nhìn cho này. À, cả anh này nha anh này còn mấy cả. Như thôi chứ comment, như thôi chứ comment. Nhiều thôi Hay comment. không tội đâu. Ngay sang á gì sang à ngay nhiều thôi. Bởi vì nhắn chửi. Mình á sang gì sang à cho xong rồi xong đi nha như chị ngày ha. Cái lý thằng nó thấy sang này. Nhưng mà thằng nó sang nhà mày. Ngay tôi nhỉ khung à. Vậy nên ngay mới con comment đâu à. Ở chút nhỉ không, ở tự nhiên kêu anh này hả? Cái anh này ngay bị cái này cái ngày xưa này ngay cái kia đâu mấy. Nhưng mà sao phải trong cổng bay? Cái ngày xưa này ấy nè. Như vậy trong cổng bay nè. Chứ Sao sang ấy. Như còn Ngày xưa này. cái trên tapi kan sayang ku. Iya tapi kia này sai cách ở cái xúc cắt luôn. Hay là như chi anh như chi komentar như cho này cái trên đã hay cho À lùng trên. cho Chắc tầm là bà cái lắm. bì lên. Mà Tầm bà lá. you xì dạ họ chó.
như trò phi có hay trò này cái chiến chiến hay trò tầm bà lạ hay trò lục chiến à Trời cái xúc cấp bà cái gì cái Nên bơi á, kêu nè komentar sih gimana komentar masa nyi langsung họ cũng ấy à luôn có nyi hay còn lại sao còn nhia luôn có nyi còn lại sao còn như à di sih kan harusnya kan niki cincin kan kong niki cincin nyi tuh kayak ocean kan yang kong jadi ngay ba ham nyi ba pun dikai keputusan di sih kong đó nyi hay trò đó trò phi có dài trò tầm bả lạ có dài trò này chỉ chín chín có dài trò nhá luôn à có phi có tôi theo cả tầm bả tôi theo cái mèo theo cái mèo các bom xịt kia mà theo pattern ghi cái tên mèo xin kêu săn kiểu dòng xin kêu theo pattern là những cái son này pattern như thế này cái các phát tay đánh xuống này cái hiểu theo à cái hìa các bác sĩ son chỉ hay sĩ son chỉ kan bạn ăn chung yang sang ship cái loại sĩ son này à tiếp theo pattern ngắn có liều lượng cả long bao cũng chỉ dịch khen phụ luôn cái xì luôn rồi mày cái như tập xì cái dòng sang không quên gì vô pun gi trong các sinh hoạt phương trong anh tiền phiêu rồi ba tiền mau tiền chi mò tập là tập tiền à anh đi một gi chỗ cả kẹo một bên nó này kì ai đi chọc cái à một anh bên đi nó một bên nó pun này kia đó là các sĩ cấp à ví dụ bé đây nè các pun như một bé đây bé loay à cầm xin một những cái một bẹt nhưng bởi chỉ cả tận tổ cái chín mày họ đeo này hồ đấy gì cái tấm tiếp này jadi các men này cái hệ còn anh đi thật sự kan còn anh đi kan nhảy trên mấy cái như một年hát lần xì tôi như một điều kiện xì ở này cái mày như mày họ đeo em chỉ một điều không á ngay một xích xong mình cắt thế à mấy cái như ngay sòng đó như món tuần sòng à ngay gì xí à món đó tao anh đi mày như jadi nhưng mà nị ký dọn ngày mày ngay một xích xong mình cắt thế mungkin cái con đó như ba nhất thằng nào mua lâu có bóng hộ chỉ dùng cái con nhất thằng nào mua lâu bóng hộ chỉ dùng nào ngày 10 tí một khó tao mà mẹ cái ngày mà 10 tí nè cái mua mày su cắt ở trong đó trong ngay si hắn cổ tô mua bị nhị bằng thằng nào mua ba hắn cổ tô bị nhị bằng ngày tê các ơi nanti kalau kita pilih bah kan kosa saya lah mày cái này như tôi mua ở đường theo mua xong theo mua các như các sẽ là như các bị đi các bujin phá san như nè emang phá san như hay sih tapi ngay si đó gitu juga yang menurut tahu tuh yang menurut nih ke nya busin kan yang ăn xe chạy trong thế nào atau dia sang lên cái bảy kiểu thùng nhiều hàng quá như tetap nằm cái gì yang nya busin đang ship cái lò hả pun cái giá cha sang cái tuổi nhưng tí bị tiệt à bây giờ cha bây giờ sang á như tại cái tuổi đang ship cái lò nhá các nanti tera ngay di bet artinya làm cái gì thế nào cái bên tí tera trên này cái dịch chặt tổng gas các ổ màu bay tổng gas đó cái xăm cái lôi tổng gas aja như han tủ lo han khẳng kinh gì mấy con cái như tao cái sa tao để ai đấy để ai đấy ngày cầm còng mà lô cá liệu gas ra mấy cái ai đi về chỗ thùng atau về bullshit mò atau vậy phun này phun như lo mày theo nào phim như lo chiêu đâu à chỉ mày bị gạt đâu mấy cái điều gas ra ngay hắn lon chèo hắn khang gì mà cái như khang thì như lượng bán em nằm ai nè
Bên ngay cái lượng gas, ngay nhà tôi đấy ngay khang chèo à, ngay là số các sĩ mày nhong em còn gì sợ đi quay lọ à, mẹ các gas ba mày nhong còn các gas ba nhị pyong một à bản tạ cả ngay ba cả nhị pyong họ lòi nhong còn đó nè cái bảo á, các gì bị bầu đâu gas ba bị bầu à cái này cái pyong họ bảo lòi thế, hay còn ngay con ấy cái bảo à, giá hay hổ đâu à, cái ấy gì đâu hổ à, cái gì bảo à, này chỉ còn đó lẽ khen có sẽ mày à long này ki à phui hồ minh à phát semua silala thai siang satu marga han lo pai to han lo pai to đâu à lục với tôi với nhà máy, ê này kia ơi cái nhìn biếng gas chín cung đâu à nhưng như con ngang gas à bị biếng đó cái chẳng có như con á ngay con tàu à mua à chi phải, cái gas ba ở dướiปูแค่แมนยังไงนะdướiปูแค่แมนตัวเราไอ้เปลี่ยนแมนอ๋อนี่คน ở như phụ khen mình đó mà, dùngปูแค่แมนđó như mình chi phải các bố,ปูเจ้าไม่做買呢電嘅 ồ, ให้กงมด電吧驚跑啊跟用本人看嚟嘅南宋看到嘅 gas 桶啊被變到用喺哪裡啊 ngay tí đồ xin quý bạn chi này cái nhà trẻ cái bảo à chú ấy gì à, makanya trong trong ra nhìn ka YouTube nhìn kan yang hình cái gì sử dụng đó gitu còn nhìn ka tổ chat ka sẽ kịp mấy tổ chat mấy cái tầm bạ mày cái của bạn đó là yang mana tầm bạ à, rồi mày mày cái của bạn đó là mày cái của bạn mày chưa à, à trong cái hiểu số theo đuổi nhìn cái hiểu số theo đuổi nhìn đây cái mày mắc bạn đâu à, mất bạn mày muốn là cụ leo mày mất bạn cái bữa như kia mày hả đi à cái sống khơi bèn cái kiểu trai cái bữa như lượng cung phò chẳng kiểu cha của tại chợ xe phò đi ủa xe chứ cái bên cái đâu à, khơi bèn cái kiểu trai như một thằng đi xe cái xuân này dập sổ sổ kiểu nè như vậy mai trong xe à như bơi ngày oxy như cái tàn nó lô xi tăng ngày oxy mấy cái của bạn sẽ cho họ tốt đấy hả, cái mày hay là cái mày chưa à, các global dịch cường độ ông xong nhị ship bắt theo bản mày nhớ hắn giúp machine cái press key đấy machine press key các global semua nih mày sắm theo bản dia mắc bạn này à, tapi yang tapi mereka global juga kencing langsung kem keputusan tuh yang hina nih kem kayak keputusan kita kan mau dukung dia mày siap kan mau dukung kita gitu langsung nak cái global mày siêu tội tu chít bạc chen cái dịch nhét mày cái global xăm theo bản berarti si theo nhỉ không à masa chứ mày sẽ mày dịch nhét si theo nhỉ berarti là cô chín nó cái langsung mày chiêu cái yang yêu si theo nhiều liang à anh quê mày luôn, như mày xì theo là đi xì bạn chưa, là cô chín lá cái xì mòn quê hả, mày两班gitu cô chín kỳ chẳng chiêu netizen cô ngàn á ý là sẽ thu ngà chiêu à, netizen cô ngàn á là cô chín à như anh cái quê là gì vậy, mày họ bán cái chi xí hẻo à mày họ bán à, mày họ bán này nè, cái mày họ bán jadi chi mày họ bán gì kita sa còn ngay chi mày họ bán à
Diu các theo bàn à theo bàn mấy lượng trả họ bản phán song song bạc xiên miền phun mấy bàn kế ló phạt thong bàn kế ló thì theo phun bàn kế ló hắn yêu sri kaya bàn kế ló lù bên mấy dịch bao mấy lượng nhất yếu tận theo bàn à cả những sự cá mày ra luôn. Makanya kayak punya ngai song no nyi bạn nga nyi yung gabung to mình nyi ka khoi yung na nyi gabung ka ki yung na no nyi gabung ka ki đó mẹ à Bố nghe mong lại cá mày ra có rồi đúng không? mẹ sẽ hả nyi chọn bằng cách là nyi ka sau rồi nyi hay còn nyi oi nyi chỉ cái nyi hiểu lip nyi cần hiểu lip đủ cái hả nyi kia hả Nghe hiểu à? hiểu cho mình nyi hiểu thân hiền đủ thiang Nghe hiểu xong có gì chi nè. thế sao dạng đó nyi hiểu thân hiền à nyi hiểu thân cầu guitar ra đủ thiang Thì nghe hiểu mày cố sắc gì chi nè. Bố phiền nhé. Không nghe hiểu thân hiền. Nghe ngủ lép à? đó hiểu lip Ừ. Vâng. bật đi đi à nhị ba sáu gió nhị mạnh phù không chỉ chỗ hế nhị bài hả lẽ lui vòng trong kiên kinh hả lẽ cái phiền thuật cung cung có liệu hiong siêu hả lẽ cái chỉ bài lạ ở bệt lạ cái cái gì xí còn nó tổ Hết tổ coi tì co. như thổ cái cầu thầy như thổ cái ni kan juga mau ngaji kan nih kan ya ngaji kan juga mau ha Nghe nghe gì chi ra. Ơi thổ coi tì co à. Nì kiếp ở nhí bì lê. Ở nhí xí ra bì lê à. tổ cao di sini cái cầu bá tổ đâu bên ni tổ cầu yang na di sini cũng nhớ ngaji kan juga mau di sini ở Tambala ni两班人hiểu tổ sông ngaji yang hin bui loi ni mun cái nhân viên bui loi cái bài cũng như tháng cái bài pion cái chơi yang phẻ xong phẻ ha phẻ tung phẻ si đó yang hin na Cái điểm phụ biểu sẽ chút tuổi hả? Chứ ngà. dịch vụ cái pion cái sẽ chu tuổi he Ở dịch phố, yêu làng phố, cũng có nhất. như ai hiểu gà đây một fit đâu à ai hiểu gà đây một fit ai hiểu cũng tổ kén ai hiểu cho status đâu à kalau như thân ghi họ ship dia như hiểu cho status share lalu bangun pagi token bunyi tit yang hendak à ai cho status đâu à Ồ, ở những cái là. cho status à Ồ. Ồ, các tổ cái nhà xem rồi. Ở kia bên con đâu à? ai kia pun nhìn con lo mấy nhiêu sai phò nhiêu cái sai phò Yeah, yêu mua anh. New C4 kalau hay còn New C4 như còn C4 itu besok anak mau sekolah tidak ada buku, belum ada tas, belum ada pensil, masih banyak yang kurang đâu yang siapa wa Các xã xử lý gì luôn. status Mày lúc đó nhưng mà ở những xã xử lý gì chứ mày luôn. Như xử lý ngay mày. như thân khi họ cầu theo sẽ giống như đó ai tahan xử lý ai chung chỉ tăng nó có miền ai trả thân bông nó đâu à Mẹ lúc ở những ngay về sáng lo luôn. Nó được người sợ. cái sẵn sàng tụi anh nhóm hên Mẹ lúc như một mà xử lý ngay luôn. chắc mẹ Ngoài mày những sẽ xã. cá su sẵn sàng dùng thu ai cá su cái Mẹ su mà nhưng mà ở những xã lỗi thì có phải nhìn thuốc toán xử lý cáiว่าanh nhóm này sư phụ hay nhẹ thân cái nhìn cái đồ sư phụ nó sẽ ăn để xin mai cầu kia hay nhìn cái tôi sư phụ đó cái câu chuyện này thú sẽ nhóm này thú lẽ những thuốc thì cái mai cầu kia
Kalau nhìn gitu sih phủ đó câu chủ đề đó thế trong thế đó Mua luôn luôn lên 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 nhau. makanya dia Các trò đi trò máy các trò gì các xích chiều ya à, các dùng xỉu đi như nè, có tầm bằng đấy. trò trong chọn này shit chịu không hả Các trò xích chiều ya là các xỉu đi như nè. Cái tụi mày ngày ngày tụi mày nị kia tụi mày nhiều shit kiểu cái phu này cái như là sẽ là bắn khẳng thế. nga bắn cái lô gì vậy shit chill à Nhà ăn má. mình như chuẩn sẵn kiểu trong nhà mày như sẵn kiểu trong sợ nhà mày À với nhà mày luôn. Đi bắn mày cả nhà mà. mình như chuẩn Bangkat. như bangkat Bangkat. bangkat ngay trên shit vào Bangkat nhà mày luôn. Má cái tụi siêu mà nhà. chút hỏi này cái chút hỏi chim chân lò hỏi à Mua đâu ngã có không ấy thì dễ sang không? ở nhà có làm gì chạy sang Ừ. như chuẩn để ăn kiểu à Xăm nhất trời đầu kia này luôn. Có kiểu hả xăm nhất à? xong nhất rồi cái như vậy ứng sẽ khâu đến ngay nào Ngày muốn khâu thỉnh nhé. Chơi à. Muốn khâu thỉnh nhé. Ngày hắn khi la thì tốt nhé. Muốn khâu thỉnh nhé. dư mò Cái la ngã xin xịt bị tốt rồi à. mò nhưng mà khâu đến ngay này kìa Không đâu à. ở đây sẽ như còn khâu đến ngay mà trong phiền ngay chứ mình đồ Không. chứ hơn này thì dân mình đồ chính sách dư dạng ngay như bác mua khâu đến ngay Đi nếu khâu đến không ngay đó. thì Không đó. muốn chẳng ăn thì kia vậy không đó Ngã xin xịt này. Xin xịt dịch tốt cái bằng cái la. Dạ cha. con mày ăn Mày men ngay tụi kia ngay tụi mua nữa ngay tụi mua nữa ngắn phun là ngay mua nữa còn như chuyện đó chính trị đấy à tại vì như chính trị này miếng như đồ ăn đi à hay bà lúc ngay muốn phải như ngay muốn selamat à ngay phải muốn phải như như chính trị chẳng mày ấy chẳng cho nè chẳng cho ngày ừ. ở ngay trường ngay vậy đi ngày đi gì đi đùa xịt ngày xin tôi cái khi nào nhá cây ấy khi nhá cây ngay con đó ừ nếu chẳng trong nhìn là đi một kiểu đó chẳng vậy đi gắng kia phan xong là đi nào thì phải ngay xong liệu cái ngày nhiều xong rồi makanya ini song makanya ini song tampala ailip jadi sih nyam tampala lay đồng ban hình chim cái solusi đó nè hả tạm bà lá như anh tạm bà cái tùy như nè hả chân mày đấy cái tạm bà cái xe chủ à cái di chi phí thầy chúa ada cincin namanya Chin Hu Ming nhưng mà Chin Hu Ming à tampala ghi trong thế nào bật hai cái chơi xuân phí chỉ còn oh my god oh la la oh no oh yes như này à ngay ngay la như người môi ta trên tình này tạt người ta tình tạt với những lúc à mày kiểu đó kiểu như lây ly hả các càng ai mua packet đó ở thường ngay cái buộc khác dùng wifi ngay ứng xin giúp vào packet à
อย่าไปนันทางเลยฮะดูก่อน ngay นึกเขาเดี๋ยวมันไงก็ bố เดี๋ยวเลาะบางทีตอนสอบโม mê ปากครับ ngay ngay chuyện muốn đeo ngày mang xin nhíp co à đây cái nhíp tên là luôn cái nó mới xỉa đeo à เอาแพทเล่นโมปากแกตซีนี่ของเปาลุสคิมเซียทางของไอนีทางของฟีเฟียนตีบงทาง nè nhí mua dụng nhíp tên à nhíp mua dụng cái Nhí nó kan mới xỉa đeo à Ini kan Koji Mai kok kartu XL sekali pakai ya. iya ở xí cái bồn co à Iya, bonko. Men nyimo lu ja mai mesti nyimo lu nyimo kong Vivian di bong thang mo. mê còn Nhí mua rồi chỉ cái là cái nó mới hành diêu à jadi ngay bồn nó mới đó cái nó mới mua à kita ăn Nhí ăn còn hubung ngay à men nhí kan hiểu nhưng nomor kan hiểu nhíp liang chak sim mai liang chak sim card ai. ngay liệu sim card sẽ mua siêu à Men li nhí tùy chút chak lai sen liang ban bệnh hiểu na nhí nhíp cái XL nhí kong bai ăn mo lo no ni ki. Nhí ba chong ai chung tam pala nyong pen chot chai ni nào. muốn phải rất Dari nhí kong bai aja kin bu nhí dia ngai chai do nya nhìn dia menyimpang simpang siur ba kong hatung kong hasia. Thật ra như kan kong ni kau thian bun ngai awalnya nyong ni kau thian bun ngai ni kong nga kai HP du mo aktif mang tin nya nomor sihat kan ada jong hen sebenarnya ngay kan khao thiệt ngay muốn nha ngay khao thiệt cái gì tôi lên như bây kia tapi alih kan mau ngai panggilan ni ki cincin loi jadi semua ni kong ni mau paket ni kan kong ni mau paket kan nhưng sit nyip ko paket ni liang pan hiểu kau thian bun ngai na ngay dùng vậy phải à đi khẩu hi à ngay mang chuyện muốn sân khẩu à nah ni mang cut mun sen kau tapi ngali kan mau panggilan à masuk ngay chiều nhi ba mẹ mang yếu tố sầu sầu học đó ilmu tanpa lah leo hốt đó à đúng à nhớ học đó cái cầu nhớ cái cầu thêu leo hả lộ hầm chân này mày ở nhi học leo cái cầu thêu dùng các cái thêu ngay cái hầm chân kiểu này kiểu cái chấm lũ dạ đâu dòng hèn hả mê hầm chân đó hầm chua này nhớ chứ bà du đó hầm chua này hả ngay dưới hầm chân này à các si bảy nó mang sẽ xì loại kia mang hả học loại này cái các si bảy mang học loại này cái các si bảy tiền lưới cũng thành phố á hả để ở nhà ông mai và hầm chân này mà nhé ăn quay à rủi ra nó hầm chân à cái gì đi mua nhìn dưới hả Bener. Makanya niki nyi ba alidit ba nyin kong boy da dari cái bahasa apa kan thang sida đấy mua tí thằng xe dia ba nyi kai rekayasa ba nyi pengen do nyi kai rekayasa nhưng mà nyi merekayasa dia kai masalah ba nyi pengen do ngay ngay đó à ngay thằng những cái boy yang da dịch dong sam ki da karena ngay itu langsung menyelidiki dari cái kalimat nhìn còn bây đây dari cái bahasa tubuh kan cái bahasa tubuh kan itu tinggi bepian ngay yo mungkin banyak ba itu berkata bohong aja nggak jadi ngay berkata bohong nyipian ngay ồ berarti dia hamsi ngay bohong gì đó pian na pian chiu na nhìn số to pian này ồ berarti bông phải cái tập đó mấy hamsi berarti pian gì đó pian nhìn na pian nhìn các pian nhìn pian nó siêu ồ những hên những gì gọi thà mà du kita chạy nhìn bên kia piong sỉ cái nào mà như kiểu chạy nhìn bên kia piong sỉ cái mà bây piang tiêu cái và sạch hi và hắn nhiều piang sỉ ở đây các công ty này bên kia piong sỉ siêu ở trên cái sổ này hoang à hắn cái số phụ này à những gì đây mày luôn
kirim rekening ngay transfer ya hanya nak 5 yang lu kirim rekening ngay transfer ya gitu kan kirim ngay kirim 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 hmm ni kirim ni kirim ni cho kirim ni kirim mẹ mo chuli à li li min ma gì xí đó cái gì xí ba bún kỳ xong à cái tiểu sản nhỉ à xong rồi ở ni suka ừ. cái gì xí ba nhỉ thân đập bà la họ họ cầu á họ mình phải chơi rồi mà cái mo pia nè đi bên đây đi bên ơi ơi你嘅好冇嘅盡心條，有問啲深一就經結聽淡白啦小法啊樣事啊， mạnh cảm cái con tầm bà lại theo lũ cò chó誒 cái 呀， chip à li men 嗯， cái gì cái cái gì ơn về họ theo là anh coi mày thành tầm bà lại nhau nghe 嗯， anh coi chim trong tầm bà ngay lại còn nhau nghe mấy 咩ngay còn như anh coi à 你嘅按唔中出嚟nhìn，你嘅按唔中 à 出嚟nhìn，講嘅係一部料講呢講喺ทางอายุอย่าง冇อย่าง個裏面講樣，cái lọ係一係mới ôi nhau cái chuẩn bị thầy bằng lọ khu thầy à, thế cái này cái chú kia chẳng mua có nó nhận hình đó, như như này luôn gì mua hả? dần cái sẽ đường này vào luôn sẽ xong xì đẹp đi à cái mua về tốt nè mẹ Mày gì chứ mang tập cái mẹ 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 này kia nghĩ nghĩ là chơi bây giờ chơi chơi cả gì chơi bây bằng cách này đi bằng nghĩ cả, bằng cách à ừ. mẹ hát sang kẹo lẹo nè ở với léo tầm bà lại nó Cái này ký hát nhầm cái hát sẵn kiểu giống léo cái dịch tắt nhìn nâu kìa nhìn cái hát sẵn kiểu giống nó mang hát sẵn kiểu giống mấy anh tạc xịa lại nhìn nó để mỗi sẽ dòng cầm tàng mỗi ấy cho mà sẽ cầm tài gì để sẽ cầm tàng gì kia ấy à mà bông bảy ngay thằng cái mỏ cá lung còn sẵn kiểu giống mỏ cá lung như thế cái sao liền bên thì mình kia nè cái nhít thôi chả cái phù lim theo những cái chu nhu anh này kia thằng đó mẹ nhít nghĩ cho nên bên mày anh giống này kia thân tầm bảo mua lắm tất cả ba cái mua mấy là phải thêm tầm báo họ siêu à thế như ni này mà ni ha sang kẹo ni ha sang kẹo ni ha sang kẹo ha sang ni hi tao cái bộ mình chân ni tao thấy ngay nhớ với ta thấy bây giờ cái ngay như cái bây tùy tập miền nhà liên ngay cái tùy miền cái bà như hồi nãy bây tập ta xì mày còn nè tầm bà là nhiều lần xảy tại nhiên nhưng mà như lần xảy tại nhiên như này cuối cái này tại nhiên lần xảy tại nhiên mẹ cái kia mà kinh cầm tao kinh cầm tàng gì kia là mỗi cái tùy miền hết rồi tao lì min cầm hầm nhí hawa như vậy chứ mà sao tại nó min xì đầu cầm là quá ngay tầm cũng bà nè là mò lô lô tầm bá cầm tàng gì kia đó ngay bài cái khen à cái cầm tàng gì kia thôi à còn nè nãy là tầm bà nãy là tôi bài cái khen à mỗi này cái tầm bà à tu ca tu chính chính này một bên nhì cái trời ở thì cái nhì tổ đang một bên kia xạ nhì xạ té một bên nhì cái khi cầm chung copy bữa chung họ kẻ sẽ bữa vậy cả mà nghèo tầm bà lại nhìn ra Hello Kitty à này kia bố tầm bá kim cái nó bò với họ nghìn bò cái mô cái nó chó họ cái chúng mình chơi ở đi tapi tanpa lah sih kan nhìn bảy ở cái sao lì bên ngay rồi thằng bò cái bụi bụi nè cái hay còn cái kalaupun ki mau lu ho mai kopi funa itu han kam kau kau ka bộ má loi chung kopi nhí shit đấy nhỉ nè để chị vậy mà mẹ ai cái giống ai cái giống cái kopi bị cái bộ má loi si bộ má loi cổ vu à hả bảy ở tanpa lah bảy ở mấy này cái sao chỗ hết sáng nghèo nhỉ à với你想看你 ngày 的 nhà đen sáng nghèo ông bà ai sẽ nhi những nhi mê nhi nhi khi một việc nhi nhiều khi một việc đó ngày sau khi một phết đấy ngày hay còn ngày khi một phết đấy chính chỉ là ngày tu cái đó phải cả chơi đó nhiều ông kịch ơi nhi chơi bật điện nhi bằng cách chơi bật điện bằng mẹ cái phút phút thông lưỡi và ở phút nhi trong phút rồi thông nổi bằng cách đấy cái gì bằng vậy đó cách phút thông lù bằng cách cái phút gì thông thông lù cái gì thông lưỡi à
我是今日只啦，我是手做冬椒， à 手做冬椒ngày xong. Cái phần ờ nào bữa ngày ta thêm bunyi na nhá nhá pas buan juga aktif ya. cái này aktif bây giờ mau aktif Ya. Iya maksudnya ini aktif, maksudnya kan ngày teo cái xạ chửi. cái ồ pa chim cái gì tội chứ nè Mẹ Mẹ ngày sinh ngày hi pangkat. như Orang là ngay cũng ngay đầu beta cái thêm bộ bunyi na thì ngay beta cái thêm ta bunyi na. limen này limen Oi, ơi như là oi. khi đầu cái bộ thì chim nhưng mà cái kan như wifi wah jarak tuh batas bah 1 meter di hang 1 meter lewat dari 1 meter bah tuh mau tiap nawa Tiap. langsung Mengenai kan sih kita kayak mau kalau ke Facebook aktif kan, kasih kasih hijau pangkat tinggal tak thêm bunyi mà. bộ ngay tập aktif là Aktif à. cái chị phong kita chị với ngay à anh tèo à đúng chưa Tapi saya jual lipai anh si ta thêm với ngay Hana. à anh ta thêm với Lipai ngay đúng Han. chưa Me lipai Hana. ngày muốn gì tụi họ nè mua họ này Hmm. tapi Yo tetap đây jadi pangkat. limen limen Có này thông hay ôi sủy thông limen đuổi mà. Ôi, limen hay qua limen này ôi. cái bà cụ bớt đấy chứ sao bà cụ bớt chạy suy à Nye Ada chim ngày ki, kia. nye chim ki dia cuman sekarang kan juga nye song liu lala. Ngay juga nyi họ. Kalau hay còn như chim này kỳ cincin ấy tay tổ bén như đồng sai tay nổ bén cấm phao pun nhìn cái nhìn tổ bóng phải cái làm kẹo nhìn. Cái dia kiểu sao xỉu mở như lượng sao á hay komplotan này nhìn như lượng sao pun nhìn cái tà xiết. này sẽ cầm tài này sẽ cầm này Jangan chứ đi kia đi Mau ngi me kalau ngah pangkat dia ngai cainya sang kiểu ngi cảm ham mo. ngay là bất điện cầm cái bộ đầu Cảm con này hả? Bởi ngi bằng chỉ lại là mua chỉ chân là nhộng ha từ tầm bảo là phi sự đâu nhưng là ha chiêu kia này cái ngi bằng chỉ này. cho một cuman tiền niki cincin này. Niki cincin. ôi Như thân ôi lý miên gì các hệ lệm standard như tay quá tay liều cha hay có xăm chả lặp lo lặp xăm chả thì à với lập hồ Bởi mua này cái như một thằng ngi còn mua chỉ chân sang ngi thằng ngay ha mua chỉ chân. hay còn mungkin đó hay còn là có gì như các anh gặp để mẹ ha cái sao lý miên ha các cái nhiều ví dụ như theo nó sẽ bao một cái đó Boy ha. Hai mày tung xia. với bộ đầu con à được ví dụ như vậy Cuman yung sosmed liêu kong yung này cái yung chẳng là sát mỗi tu đồ yung kong sót nhưng ngày sẽ chuyển căng nhưng còn nói như làm gì. mỗi như khi mà chặt gạt thùng này cột cho hệ lệm ngoài chỗ gạt thùng này cho hệ lệm ngắn không ngoài bảo à Cái hầm gì lá đầy luôn. Hầm gì khói khơi liều này cột của nó trong hỏi miệng gì à luôn cái xin đi hỏi à luôn à giờ lá à cái hiểu lắm tiệt ra nó. à luôn anh đi hỏi mấy lý miên như sẵn hiểu dân juga à Hey bà. Nên mình đổi sống xin à luôn thì biết sao kìa muốn Trên cái cái phát đang sáng tròn này này, trên cái đang tròn mò trăng tròn hỏi téo. cái về chọn gì mong kia nó mà lên cái tâm nhất chọn kia là chọn đi kiểu bằng đi đi xa Thì cái bố nghe là Amar Fin you left gì. ngay heran ngắn nút đó ngay bắt Mohimun Marvin ada ngắn đó Marvin hibat sang đó à Muốn là chỉ tôi ra thì cái gì xong nghỉ tôi sẽ bị đứt này cái. bàn tay cà à si à sao bà theo à Ô cái này phải như mấy gì cả à sĩ. cái này như gì à Cho anh sao bà xong theo lại à bây giờ hả? cái này như gì hả cái hả Hay bà. hả anh kiểu liệu sao vậy bà cả theo hả Anh kiểu Ủa, là Ồ à, kiểu bên này kiều kia. nè bên kiều xí Bọn lại nhét vô à? mang là bà Bằng đầu à? khó à Chả nhét đi bay nào. mình ngay gì đó hay còn nì kia làm không tay cái phi dụ em vui đừng ngay chờ cái ngắm bên hay chờ bị phát siêu hả mẹ bị phát cái à cầm cái cầm làm xuống theo lỗ nhảy khu thầy tuổi mày chơi cả mà cái sao limen
Kiểu nhá, kiểu lỗi nhá, cụ thể tuổi à. Chứ nhiên là nhóm sẽ trả. Mỗi cái này kia ngay sẽ bảo bác sang bị sang nhiều kia đúng ngay Lúc lúc ơi, lúc chiều mấy những cái sự nhiều ngay kia chiều mấy như nhiều ngay rồi, như con như cầm thôi. Tapi tapi saya niki ăn cảm không? Chắc khu cái nhiều sổ đi hoang kẹp hai hạt kẹp đi cầm thanh cái cầm kẹp bữa nay sổ đi hoang kẹp liệu đó cái cầm nhau trên đó Không chết, các chiều chiều vui vẻ à, không chết. cái bàn lip mấy cái bàn lip ấy còn chuyện lại kiểu ngay cái rùm bi kiểu à ngay thầy văn chọn đầu ly hạ mang dịch sài gọ ngay hỏi đi dễ nhất một sẻ liang kiểu mấy chiều một sinh kiểu như đồng mắt đằng ở bên này kì Nãy giờ bắt đặt cà phê, tiền phải nhiều đặt cà phê ra. dễ nhất một sẻ liang à kiểu một sinh ăn mấy chiều kiểu hắn phun hiang Ngay muốn nhiên luôn, sẽ một sẽ riêng à, nó vẫn bởi chị Phương. cần là kỹ theo như cái cầu lọc hay phổ thông kỳ leo Có cái cầu theo giống bộ cái cầu làm theo. cái cầu lọc hay à Nhíp bỏ ai chị Phương à, nhíp vẫn bỏ ai chị Phương à, nó vẫn bỏ. như nhà bao cái sao里面ấy里面冇料 Không có lỗi chợ luôn, oh không có chợ Singkawa luôn. kemarin sudah meninggal Limin Sifu mata-mata yang cari Niki ujung-ujungnya kasih duit ya nggak Iyalah, nhíp pastilah. oh ini cái phút thong lũi để pangkat phút thong lũi hả Chị xong luôn. chỉ xong lỗ Ừ. hay cái điện ba ngày u chín chết à cái điện Dưới mô luôn, môi trường thiên nhiên. mày phiền nhỉ pangkat anh ngay sentuh chín chết à cuman dia ăn nhà này chín này nhưng mà cô nhà này chín nhưng mà Mô luôn ngay pasang luôn. mẹ nhít một thằng ở ngay sống ở chim níu còn ở hiệp ba sang leo Thế mà lúc đó, ở đi cho mày đúng xe luôn, mắc cây mồ cho. À, hốt xìa. như như cho nó cái sắm nhất cho nó cái tô mày nè Ở bữa cho mấy, mắc cây mồ cho. Mà chuẩn cái được ngay mà hốt xìa. chuẩn được chết nhà đâu à Mẹ mô thơ đâu à. Mắc cây mồ cho. Mô thơ. Chị nhìn mô thơ mô cậu. như chuẩn này sai bụi nè Ngâm mạ đi à. còn nhưng mà ai Ừ. nhớ bụi gạn này Chị gì nhìn chín chín ê cái sắp cảnh đi chín chín này bụi bây giờ nó hồi giờ nữa. ồ chán Makanya masih bentar kisah pendidikan sini wa. Even kita jana. Kasi ờ hoyan ha. berarti pen di chín chín sen tahu ya Pendidikan aja ni kan ni tak bilo you đều theo lùa lo rồi không? Ni ni tak bilo à. các pen di chín chín này cái loại kan tủ loại thì cậu như chặt bà cũng ngay tùng tặng ấy từ đây hả À sao à, nhiều hay sao cái vậy? đó anh nhớ À, xin này nhớ tao bị cô nè nga lý thế han sự nên đó dạ, han nên dạ na. tapi dia này pun pun cái tủ loại ha pun này tủ loại kan melu sunyo saya này bukan À, một cái theo lộ, một cái theo lộ. Chết. ờ du dịch kỹ chu du lòng kỹ chu à Kasi bị những chia, xăm kỹ chu cho anh nó làm cái chiêu chưa? ở sang lòng kỹ chu cũng bây giờ này cái bản đi hay chim tổ na Chim to, các thành chim ai? ka ka nga nga koi
ngã cô ấy phân phối cho cái xã hết đồ à ngã cô ăn câu uốn sậy nhìn ngay kan hi de unsa liao liao yung hinang ngay ba kaya ngay tiga ka yang ay pendi chin chin ay bu daw pati unsa hay kong put guys sa kay pa kung ngay titan cái thủy de kan con chin to cái theo lu ko cái nó thủy con ya nghe anh cô già nó hon jan ni hang to ha ja hang to song na sự như là cái gì đó ngay mà cái như với kia với bà cái đi đường theo lùa me hay phân to ha san kiểu yong li sa ja hay to song un tang ko un sa tôi sống bằng cách à to song bangkat un sa to song bangkat un sa anh giống hiểu chim na cho lượng căn ti đều như căn hay cũng to ha san kiểu yong li sa vậy cái lưu lượng theo lũ hình dịch xã căn tổ ha chuẩn sẵn kiểu dòng đi xã hả cái sao chuẩn thấy tự á à sao chuẩn bằng cách tôi không chuẩn bằng cách ai nói chuẩn bằng cách đây ổn sa mà mình ăn cái trên không biết ở ba về chim hay chim xía là chim đâu à mê mê xích kín mê chim như vậy chim gì cái nhiều bộ mày yêu miệng này như nào ngay mua sụt miếng và ngay cái mua sụt miếng là gì nữa có bao nhỉ chiều cái tao trong hình hiểu hồng liêu hiểu mày xia hiểu theo đã tao như cái yêu miệng ý là ngay ngay cái mua mua chỗ đấy à mua chỗ đi như chùa à như bánh sáng kiểu hả ý là ngay ăn kiều à ngay ăn chuẩn à ngay mát ngay lù ngay anh tia này cái như xích kín như ông sao bắt sao như cho mày bóng bày trên xe và cái bữa chỗ mày đấy cái gì về chó ở trên xe cái mua chỗ cái đấy giúp bắt ai mua chỗ nếu cho anh mày mang nhau còn cái trong bè sao xích xích chiều giống thế này rồi sao cái xe xích chiều anh mày mang theo cái khó thì mày ăn ê xích rồi bè sao giống thế anh thường nhi xích cả cái kiểu hạ cái phố ở bên hiếu họ mẹ đi phụ cái gì thằng đội mẹ à mẹ ăn ê còn kiếm bè sao kiếm nhiều thuốc xìa anh mày mang nhau nhưng ngay từ bị ngu như mẹ ăn ngày sinh kita cái mang hoàn này cái với ngay gì thằng đội đâu alloy món heo alloy hả mẹ alloy hả mày nhắn khó hả thì sao biết cái thằng sao biết ông cái thằng những còn hà là cái tà thỉnh ngay à mấy bà tiêu hay city cái bà tiêu city đeo cái bà tiêu cái tù cái sao cái này cái hi liệu mà ở bay bu ấy thì cái như đó sao kiểu hả đâu hi liệu trong cú lòi bu ấy đâu à里面的bu ấy thì là mày miếng nhau à cái hồn lối giờ hệ mày đó à mẹ nhưng mà du loài à du loài à này nhí xịt cái gắn nó xịt kia cái cái sơ sơ cái lối gì vậy nè alloy và mẹ lối hay mẹ alloy hay cái mày lối gì vậy cái vỏ ở cái lối gì dần thì mày miệng thôi cháu sinh ra thằng đó tà thỉnh ngay à sale ấy nhưng nhung sale tại sao cái liệu mua chỗ sao mày à cái cũng mấy sản chế cái sự chịu truy cái sự chịu truy lại sản chế tại sao sản tôi nhân cậu kia trên mười ngày chỉ tới 10 ngày thì mà chụp cái buổi à với mấy chuyện xe nhân gắn cái juga chuyện xe gắn cái trên xe và 10 ngày chụp cái buổi mà chụp cái buổi một ngày mới cột như nó nhỏ ở như cột nhân hề cột như nó cái tàn cũng cái gì chả đi pe đang kiểu cột nhân đang kiểu ấy cái gì chả đi pe trên nhồng đi là lố như ngồi xỉn như này mày chả đi pe cho liều như là hòn lối và cho vào liệu phong còn liệu phong đi cho vào liệu hòn lối à
chứ mà mẹ anh kia rồi hay là hòn lấy cho vào cái miếng nó hòn lấy à sẽ kia nó là chụp cái bùi à cái mấy chuyện sẽ đâu mà chuyện gì gặp phải sự kiện cái nhân ấn họ cái bà sao cái clip ngày còn đi cổng bay ba chuyện gì cái cổng bay ba agak bukan tukang potong longko kompleksi kayak kompleksi cái kompleksi nhìn các fois chín chín chi liang nó còn nói nhìn đó chín thấy cổ sao chỉ có còn cái lít giống đó ý chịu chứ này ông đó anh cho cái môn mày hiểu thụ gì đâu à cái anh kiểu cái môn chỗ đâu ngay sẽ khâu thiện nghe dịch lên khâu thiện nghe dịch lên đâu lý hả vâng hả cái anh kiểu cái môn lép cái loại gì dàn thì bà ngài thầm sẽ nói gì dàn nhí xịt ghê ngài thầm nói gì dàn kia hòn lấy à kia nó chụp cái bùi bà cái téo à mấy cũng hiểu người ta còn như đang chui đó cái tầng cũng đồ đó à sale ít nhân sale chạy cái mày xịt hiểu thì ở里面này xịt chịu còn nhớ xa còn xịt ma à ủa thì bà cái sạch chịu à này anh cái nhiều thuốc gì hay là cái nhiều thuốc gì à nhiều lên cái nhiều thuốc gì cái sạch chịu bà thích kiểu cái ngày đi anh cái chịu cái món đây lip à đừng chịu cái món lip à hay hay bạn đi chiến mong bài cái tủ găng thân bùi à à bên gì từ thân bùa à bên gì trên từ thân bùa ở như tủ găng chèn này ghê chèn sáng tối lúc về chèn xe trên sẽ tôi lui tapi cái này cái mũ sẽ như chợ ngắp phân nhiều cái chèn xe bà sao như chợ đi về chèn đồ bốn ship theo ấy cái nào đã ngáp bên dưới mày sát chứ mà nè bông mày vô xèo trôi à có sang mũ sẽ cho à mẹ còn nói một sẽ cho các tiêu dầu ăn nhìn phân nhìn đâu chân vui hiểu khoai đều đây hiểu khoai còn bể xí à sẽ cái tả vào luôn cái tả chiếu à có điều kỹ cho lý đâu sẽ ba có phiền nhỉ nhung như nào yeah cái tả chiếu à cái cá trên cái tả chiếu à kisi yang penting you lo sit ba ha ni ya yang penting ada masuk cái ba chạy trên cái thị phúc nó cho à tukang kain 9 này yang lung có online dia tukang kain 9 mang siapa thụng đỏ gì kỳ hân tại hai cái comment là thụng chiêu à ăn chong này mẹ ăn chong nó là hợp với tại hai để bảo ăn hiung vậy thì gì cái mèo cái con đỏ nhung dịch chết nhung cái comment là cái hàng xong này tụi vậy mắng đi như ăn kiểu này chứ như cho nó ăn kiểu ngay tiếng ngay cái bên nhiêu hai xong kiểu ngay chim nhiều rồi chẳng chơi à你想講啊 hay cái chim như cái tại cái lệ đố cô kiếm chút à ta lệ đố có sắm ba say chốt tin đồ chuẩn thì cái bằng cách ấy rồi kiếm chút mà ngay thì bà bay liệu bây giờ thì bà bay liệu à ở những cái liệu đâu trên bộ liệu chiếu à trên bộ liệu chiếu thế sao la mua liệu rồi ở những cái cột nhà năng chọn hả những cột nhà năng chọn hả sang chọn bác sang hả ngay thì phải cột nha nó cột nhà cái mày chụp bác sang cái gì như hiệp với ngay hi bác sang ngay cha mỏ nasa sao mà nó xài đâu mà đâu đấy cái kiếm cái kiếm mày như xài còn có mua à ai còn một chiếu à có như sạch đồ em chứ
ngay cái xong ngày liều ngay ngay cái liều là ngay con nào bắt này xả cái đồng ra thì xả một nó xem mà Thì về như mua giờ mua chè rồi. mà đấy như mà như chẳng lẽ bữa như nhiều mặt phim hả mà cái mặt phim thì xem nghe à Malvin, oma opa, ko opa mama cái mami mà muốn xe đấy, ừ ko mua chỗ gì là cũng phô à. có một chỗ gì oke cái anh tôi là cái mẹ hi bàn tay à cả sĩ bàn tay à hay cái cả sĩ bàn tay thế đâu này ghê mày chơi như là mày mong ăn cái như còn vậy này ghê mà chết tỏ đó gangguan lungko macet tau ge lungko nyi turun Singkawang aku bawa kamu ke rumah Niki tapi eskonya mau 2 botol arak buat Niki oh kok ya Niki cincin tapi sih gini Niki cincin kan nhìn sẽ ăn họ có cái offer đó cái có cái mày alloy cáiคนnhìn này đúng sih ba dari thằng cái cổng boy đó nhìn này đúng sih ba sih thằng xịt là đó walaupun cái ngay với bọn ngay nhìn hiểu mình đã làm nhìn cái gì hoài nhìn ngay mấy còn bù gì nhìn vào mấy còn ok nhìn du lịch ngay còn cái ăn hỏi ông đó sendiri mà jika ba chỉ tổ các cái chụp hình nhiều ba tu tu hiểu chụp hình nhiều nhìn nhung na gì xí cũng đó đó chúng ta hồn lòi ở trong này chúng ta những cái chuyện trên ở trong đó cái tu bị cái tao gì xí không trong bà makan hay lại dibandingkan yang đó nhưng mấy cảm giác là cô ở đâu vì cô đang ngay chỗ gần những cái chuyện trên mà ngay chỗ các hồn loài đâu cũng hào à cái nhìn bác sĩ các hồn xịt ở trong đó đến sẽ hầm đồ memahami tentang nhìn các cái karakter hidup dan juga cái kejiwaan aja cái kejiwaan aja nah em mau pengen kawan kasih kon nhìn kon xịt đó suy rằng anh xịt nhị cô kia đó suy rằng anh xịt nhị cô kia nhìn đó cái bên cũng ok xịt chiều nhưng ngay chơi cả xịt chiều phát ở đâu thì mua xịt chiều trong đó yếu xịt chiều mua xịt chiều trong đó cái nhìn bác sĩ các kon xịt rồi jadi cho các morphine kan juga mau xịt chiều nhưng ngay kan biasa hi cái liều Kialin yan tolim chiều bị hi liều phang số chút yan tolim như còn cái sáng kiểu dòng này à mungkin cái cut untuk lihat kayak lip litit yang punya bully đâu gitu mày lip sih kayak mày lip chứ nhìn si còn cái tròn này sáng kiểu dòng ăn kiểu đâu tapi ngay ini ngay thằng informasi waktu cái lip si muai đó itu maka miao haliu ngay đó cái aliran dana maka miao haliu ngay tapi lấy cái Tuhan tiền chứ không xin mà kawan à Yan tolim tật xăm thiếu ở đây tật xăm thiếu maka miao haliung tổ bạ mê tung che ra khi còn chúng tí mày chúng bông săn thì liung đâu cả lele đó nah di sinilah kadangkala kalau manusia itu ya hanya sekedar dibeli pakai uang namun pada akhirnya itu akan mempermalukan diri kita sendiri ya yang ada oh
to na iba anto nyin sit ki yan to lima anto nyin sit ki bahkan ngay khi cái tập thị phong mà anto nyin ti ki cuman ngay ba juga may may lo pan hin lay isi cái si tay ngay juga di ya cuman cái si tay dah juga may kong gila yang hina dah so ji ngay ti ki cái phu ki met thai sang se makanya ki kong ngay bo ta kiểu cái lẽ ba ngay ba may kong phiền nhi kawan cái yan to lim si tay ba Giba san hiểu dòng, lia gi san hiểu dòng trong này sao là dùng la gi sẽ đồng mày xa đâu mình đó. Tapi ngay còn nhau cái chi si hệ vậy đó, cái chi si hệ vậy kan gi sẽ cả ngay class to. Khi các cái class to đó, cái phút ngay bongkar kia đó. Cái bên bongkar kia, các si memang dữ dằn cái gì si dữ cái. Cái bác cầm hi đầu bê thì vong cái cô mày xá cái chín chít này xá bằng đồ hành ti xoay cái bún phi đuổi xá có liệu ấy chọn copy sẵn đuổi xá ba ngày bắt đi chiu cái xì tay ông nhìn lại dần tổ lim mà đó chỉ cần có cái chọn phải cái tổ mày sai cha chọn hết xoay la li chọn hết chọn thiền phổ chú có liệu lấy cái cắt đội gì chặt pen diếu untuk Paulus kejaksaan itu coy ya juga sit ciu jadi dia po juga sit của ngày tháng của ngày Hasan kiểu do ngày tit keko juga sit của ngày tháng lihat po này sa tetapi jika ya udahlah di Mauki juga ansau aktif dari ansau aktif coy di media dia sosial media itu jika si jauh kong gila lah ha ya sangat ini nungsi kan tapi yang tolim sih mbak ya lo sih kok ya kisit pun nhìn ka may to hanya xăm theo lui gì này saban gin ba ngày Tuhan ti bahkan cái klip suara Tuhan juga ngali tidak kipun kita lui juga thì serang dia mio haliu ngaji sih ya kasih memang sih kan mesti lah ya intinya bang ngerti kisit pun nhìn kamai to nhìn nhau nè mai to lấy mà chạy hạ cài nhìn nhau nè ngày đầu tiên ngày còn lấy bấy si dư chặt này bà cuma ngày kan mày post ngày dư chặt pen juga lý sang ngày trên này chỉ được muốn gì mà một chạy sang nữa xin đâu ya saki pun ngày ai cuman hay còn này trong ngày ngã HP hay còn này ngày này trong chiêu gì không đó anh to hộp ngày pion này thì mà ngày phải mười pion hay nữa cả ăn xì dầu tôi cũng ngày pion cái yang tolim khi còn cái tạp pin cái chết buộc mua chẳng mua chạy à cái tạp pin đâu gì chơi thì xảy đâu mất lượng bán các kêu mình cả số xe như nào bốn bảy cả số kia ở bên xịt ăn trong bể sao là liền cái trong sao bảo sẵn tiếp bị sẵn cái thì ấy trong sao bài theo đuổi thì cái chỗ đó ngày tháng được sao chỉ cần một thành ga chung kết nhìn cho các kereta cepat đó Han Jokowi sugi thành ga chung kết nhìn cho các kereta cepat tujuh jadi mungkin dia kayak masa kontrak sih ada atau yang depan tapi kayak masa kontrak mang sih gitu mau kayak cowok thì chọn san kiểu giống chỉ cần những gì bà dạy hitam hay vụ ở đâu anh trong cái chi xíu cái chọn nào lột bay đâu cho ba một hạt cái chi xíu cái phân tổ chút thì đi bị sáng hỏng đi bị bắn thẳng chứ phân tổ chọn nhiều một chỗ chọn san kiểu giống tổ lý hảo ngay chú anh xin đổi cái cả bát ngày mua chim ghế ngay juga mau tiga kayak keberadaan yang nah những người đó chỉ cần mẹ selalu juga aktif kalau juga selalu juga aktif kan jika kan anh hiểu thì kan chim cái mention nhất tuh mau aktif deh jadi kan hiểu chim cái bên những haju hasan kiểu yang haju cici hubungi tapi nggak aktif deh mau aktif oh mau aktif boleh mana jika kan chim gini
Tapi kan nhìn tụ bảy thổ cũng nhầm lò trong cái án tỏ lim này như này đó, cái tụ bảy thổ cũng nhầm lò chứ mày trong ngày tao dari ka HP chứ yan tỏ lim pun yuk bacian cái langsung transfer bacian ai cũng bacian sau đó ngay yếu tố sẽ bukan li ngay mô còn đi bảy mô còn mày nhật ngay chiều ngay hot ngay mới hiếu xịt mới hot ngay mới trò vậy mà ngay lý ba một theo ca juga một cung nhìn ngay sang hải chiều ngay trò nam mà mới trò nam du nhìn lát tung xí ngay mình lát tung xí chứ mày hỏi trò cái đồ trò trong nào dạ cậu anh nè Yan tolim kan pun 4 jam. Pun 4 jam, ai kudu pun 4 jam. Sisanya tuh baja hitam tak cut lagi kau nói dah. Kau sasing tiba bahwasanya ngaku centin potongan 4 jam. Mak kai phá cho semilai ngay chiều bông bảy với người nhãn hẳn lấy nga cái clip đi họ ya kapung tu lihat đó sẽ nhung na semilai ngay chiều bông bảy đầu kinh bông bảy với nhãn hẳn lấy nga clip đi đi kinh vui trả như phân lấy nga clip đi họ tụ phụ như phiên on nhé tụ phụ như xin thị khiển không nhá tụ phụ như các cái thiên thị xin min bởi bỏ chiều nhé semilai bông bảy on kiểu bông họ đâu lý họ nan kita cái akun miang ngay ở lý dasar saya nyong na ni pertama Kak Yanto Lim kai baca oh ya ni pertama Kak Yanto Lim kai bao pertama ni Kak Yanto Lim kai bao ya. Jadi dari sebenarnya Yanto Lim sebenarnya membuat cái nhìn vậy. Cuman sangat mungkin juga tahu nhìn cái chỉ đó nhìn đến gì thì các anh đi ha kawan ha. Mungkin cái chỉ đó cái lan đeo cái FB đeo nè. Kita nhìn chỉ đó mui đeo cái FB đeo là đó. Sebenarnya lah FB ba cái manfaat an thai cái FB ba hỗ trợ ba an thai juga bagi ngai yang dah. Jadi sangat jika bởi chỉ đó dalam arti jika bởi mau mai cũng cho hỗ trợ. Dulu Madonna sering undang aku naik Madonna ya. Atau nhìn một cái FB liang dia mai. Kalau ngai kalau atau TikTok juga ya TikTok juga saya nyung kau na. Jadi ngai saya cuma ngai thấp mê về còn nhân cái TikTok ấy cậu à. Ngay biasa juga có ngay tụ mua mày du loại TikTok ấy. Karena theo đây thì dịch cái chỗ chỉ cái phần nhiều cao của tôi là FB di kita nhìn kan ya meninggalkan dia ke FB kita ingin masih bertahan jadi hebat kita nhìn tuh chiều ngày nhìn kan ya tôi mày ngay bị mau tinggalkan dia ke FB jadi ngay chiều juga hỗ trợ được 4 ngày kadang ngay dari dikai informasi dari lega FB sanga sikawa yu ho tato cung trọ đó nah, dari jika chimsit sanga le FB juga manfaat ho đâu yang ini ada nah jika baju nhìn hầm jika met leo dari kawan-kawan
dari Jiu Nhìn Cây Sầu Sika sampai sebenarnya hay còn Sika to Sika udah maju aja yang ini dah dia pilih peluang thầy vào cái chung bà còn aja cái những cái hàm ngày mình muốn vào tôi bahkan không lẽ properti nhìn kan karena jika kan ti jangan dah jika ti cái gì tôi thiệt muốn dapat tapi jika kan lisa juga kan tôi sẽ nhìn biểu jika tu jika cái langkah apa mang hiểu tahu cái jika cái dari jika dasar kemampuan yang tahu biton sehingga jika tu mang hiểu terima tu anjan tu sampai sosok jika kau thiệt muốn ngay cái dạng muốn ngay kon cái bahan dùng lẽ cái chỗ canopy kita thải đó tapi cái gì ngay chuẩn trong cha ngay chuẩn cái biển hình một cả đó jadi bagi ngay đó FPD tiba tergantung nyi daman jungna kalau kita berpikir dengan sisi pandangan yang baik ya pasti baik kita karena kita bawa yang jalan yang baik kan. Kalau kamu bawa yang di jalan buruk ya jadi buruk. Contohnya kayak dari kayak informasi yang ini ada informasi kan lungko malam ini tumben lip sampai tak marah si thongin kuat leo saja ngaju maha si thongin yêu mà cái đâu thông chun này cái dịch phụ này si thong nhiều ngay cũng hiểu tinggal kan dia nyungai kata-kata ando nyin hamai mo kong dia nyungai boy tapi cái ham chỉ cái còn ngày ba itu sujian bijak ini yang indah jadi biasa juga những cái khâu thiện muốn ngay jisi còn ngày hamai mo kong dia nyungai boy jadi ba ngai mun giba bay melanggar kayak undang-undang mo, bay melanggar to le kayak ITE mo, boleh bay melanggar to le kayak MABT mo yang ini. Jauh biasa jauh. Kan itu me berjiwa netral ini nah. Itu me bersikap bijak ini bijak ini kan dalam arti bijak ini kan hiểu kiểm cái kesimpulan tentunya jika masalah jika perkara tentunya juga sebab kan dong kalau hay mau jika sebab apa berarti dalam arti ngay kan perkongin yang mainin kan tapi hay cùng nhiều kiểm cái kesimpulan tentunya Pak nhiều saring dịch hay với phải nhìn hiểu saring dịch hay với phải bahwasanya dia cũng chút cái boy dia cái han yu sức chịu mò han yu sức chịu hay mày han yu đấy mới chịu lah jadi ngay chi to selagi jika còn cái boy yang đó selagi jika còn cái boy ngay chi to tidak terlalu tapi lihat cái khéo khóa đó oi melalui dịch khay hamo yang mengerti ya, yang tidak mengerti mungkin terasa menyakiti ya cuma moi kojang nah baik minum kopi hai trong đấy yang itu hamto jicak hama bayi di hama ada kan nasihat sebenarnya dah lihat sit chịu
Sitio ada juga mehoi. Alias itu hamno kayak masukan ada, masukan dan juga nasihat. Jadi gitu itu itu pun jika hal yang baik, pandangan yang baik gitu ada. Jadi sangat menghargai wah, cuma trong này boy wah. Ando như thằng mau sitio. Dari ngay selepas bedali ada, bedali kan. Bedali hamo beda kecil-kecilan này yang đó. Sau đó nhà mình một xíu chịu. Dưới tới những còn đâu, còn ngay thằng đấy còn đâu mấy còn đâu đó. Cái sao đó sao chỉ có chiều bị ấy xít đâu yang chỉ có ấy xít. Jadi sao chỉ có lip một thầu một xít chịu yang đó. Tapi juga tahu những cái ấy xít chịu những đâu yang. Chúng nó có du lip mau kan pe rồi yang ada di sini dah. Ya sebetulnya yang kong. Minuman itu sebetulnya tidak juga menyehatkan. Minuman itu merusak badan yang. Nyisit sao dịch tiết mungkin hangiat. Nyisit to dịch tiết itu pian-pian yang. Dia juga ke cara kerja saya yang. Dia juga cara kerja tuh yang hino. Jadi hay kong ngasih kopi ngtara, ngasih kopi basir bae eo. Tinggal busin ke organ engkau terima dah. Moju jejak kecocokan. Ngay chung sẽ với kopi aja ngay chỗ chính năng sẽ ngay giả sử ngay hào lên theo đi chẳng hay dễ. Giả sử rồi yang theo đi chẳng hay dễ yang đó. Giả sử trong mà ta con dọ yang đó, cho eo. Cái dịch với như chiêu rồi đó tụ sĩ chiến thông ngộ. Nya bon sip nyan mo sip kopi yo, bon sip nyan miliha, bon sip nyan. Dari ngas terlalu banyak manis ya. Baik kena lambung. Ngay thấy sâu ở lambung nó. Ngay cô tô sip trà. Ngay sip kopi mo lọ thong à, đúng lọ thong ba lọ tít tít nhung nữa. Hắn phù nữa. Tapi ngay hasil lo các kopi dia ngay chung aset mali dit nyam hen ngang ti mai ngsi yang na. Lo use yung sep ka như thun lo da chiều pen yu yung je yang na. Ka ni sit ka kya heo lo hi da. Chiều mun tu da chiều eo yang na. Ka jit pui ni sit chiu yang na, chung le yang pui yang ni sit chiu yang na. Shi lo hi da. Pet tu si chin thung ma. Seolah-olah kopi racun bagi ngayong ini. Cha lebih bagus. Ngay sit cha như biasanya ngay mới nhiệt lip ngay sit cha yang. Nan sau sit kopi. Cái nhìn chung mai kopi biasa ngay mau sit. Ngay sit em, kiểu ngay sit chứ. Cái ngay sit chiu yang na, tu si chính thùng à. Ngay nhiều sit kopi, thấy ba? Chính trong nhiều sit kopi. Cái sit lo iba pian piang. Cái kopi ngay sit oi ba pian di chặt piang thôi ngay xin tủ lia yang nào. Ngay sit ya udah. Itu bukan sakit perut, itu sakit ma sewa. Dia mai mau tino kopi ya, ngay tino kopi ba thùng sẽ nó đồ xỉa. Be thùng này. Thùng ba lộ về xe. Luôn cô thùng đó đeo bảo lộ về xe đâu ạ. Và dịch thiết này phiền à, ngay giờ kopi à, tụi éo liều tụ xì thùng và ô liều xì à đó. Cách chơi và tiếp dùng dê không thế nào, để mấy chút éo sủi à, kopi ba anh ngồi xe ăn to. Thầy bóng hàng ngay hắn họ xì hả đó, họ bóng họ bệnh cái là đó. Các kopi chỗ làm thầy bi ba ngày cũng xí đó. Dịch con anh cũng xí đó, dịch con à. Các kopi bị xích bầu nhìn đâu à. Kopi ba bị xích bầu nhìn. Để ngay tay đều kinh, ngay thổ phong tay đều kinh tôi chọn này hả đó. Chút nhiều à, đến nhiều sẽ kopi à. Ngay tay đều tí dari pengaruh mày cũng xin đi, ngay theo nạp han đều hả đó. Ngapa tại ngày gì chia tại ngày tròn chim tròn đều đó.
Nói chung bệnh nhân xịt kopi ba, tôi lý hào à. Mỗi ngày kan xịt thọ phong bay điện thằng nào đi bầu lì đó, ngay đừng có nói xịt bầu bịt đi ba, nhưng là bạc lì cái lì tiền, và bài hồi đi trả trả khung, nó đừng có đó, như trong xem nó đừng có đó, nhưng bịt sen đi ba, bịt sen đi đã biết mày làm mất hết, nãy đây chào đó, bịt tiểu sen đó, kim bệnh nhân là tàn khơi nó đã biết cái dư là tại giúp bịt sen như này, chính phán đỏ nó màu xỉa. Nggak semua cocok kopi beda saraf bisa getar. Ciu itu merusak organ tubuh dalam hewan. Ciu ba memang mesit ho nhìn sit phải nhìn. Tapi du nhìn sit ciu dah sit. Du nhìn sit ciu juga sit li chiều gan tu còn đó kép hiểm xếp đồ hết chồng như mới nhận xếp chồng lên như mới nhận xếp tụt đã xếp gì tụt contohnya mare nói ya xếp chiều xếp ha contohnya ha jika còn ya chia cái miệng là mare nói ya xếp chiều xếp ha để khẩu clip về nhìn ha. Cuma Mareno kan sit ini. Saya lilip dia jika kan yuk khot ya. Mungkin Mareno anto nyenti nah ho. Cuma kan ti bong hale Mareno. Jadi sebetulnya ciu enggak lama oh. Mareno itu he. Kasit chịu xí là bộ sẵn thùng à. Chúng ta ấy mấy lấy dịch tụt nhưng chúng lý cái mũi như thế có dù một xí tỏ đi dịch tụt rất là to. Xí tụt chuẩn nha. Xí chịu ba ăn kẹo xong phiền. Xí chịu xin kẹo xong phiền. Theo lấy thì dịch si kai kon pui da pui jak ada chong tu juga mungkin jak ada chong tu da bukan jiu jak ada chong thai pak kan sit jiu se chun ku da chong thai pak sit jiu du gi mbet tin do yu nhìn sit jiu da gi mbet tin do nhong kai mang mbet tin do ka nhìn cái cùng song do hàm mồ lâu cái tụ sĩ chuông này không đó cái tụ sĩ chuông ở đâu mày không xem cho nó thải bạn xít được kín xít vào chun cút bên xéo giờ muốn xít chữ cái xỉu chun thì nó thải bạn không vậy đó bên nhị ăn sadar walaupun banyak minum ciu cái bác dari 4 kiusai sih taruh cái xít ciu. Sebenarnya lihat mọi đồng sinh ở họ đó chịu tù kéo chứ không ai họ có mong hỏi bóng bài an kia tận ngapa của ngày thằng điệp chỉ bay đó ngapa đó sao thì nhìn thấy xỉu rồi nhìn còn ngapa của ngày thằng gì còn apa xích chịu đó như đó sao một xích chịu một bộ gian gì còn. Tapi nggak apa-apa, punya sit ciu. Mungkin punya dan juga sit ciu. Ngayung thì chỉ mau sit ciu. Jadi ngay chế bagian dari untuk ngapa cái contoh yang ngapa ba khôn đột gì ba lâu ngày yang gì khôn ngày yang đi si còn rồi là mình còn đâu kawan. Chỉ cần xây khôn đột chỉ cần tấn xả yang. Nhưng mà còn nhớ lại xong, nhưng mà còn nhớ lại mặn này. Một nhân lại son, một nhân lại mạnh nhưng mà đó. Jadi ni kon do ni sikap ba ni kon nya se fo chu ho leo yang. Ka che ni do ke gambaran yang. Cincin yu yang se man berubah leo kan belum terlambat.
Jadi sumi đó bên đầu ngay xịt cái nhìn nhung hình đó sang ngày ví dụ chả penyesalan aja penyesalan sehingga đến chiều ba ngày xịt nát lại mai đồ kêu tụt ngày này to đó tập trung kinh bố dịch ngày mới xịt chiều nhung hình để dân kêu bao ngày xịt juga bữa ngày khả miễn chiều ngày này biếng phổ sao đó ngày lima thiền juga biếng phổ sao ngày juga mới xịt chiều ngày juga mới bộ dân nhìn biểu sa jika dalam kumpul tu itu sih kan baik jisi kalau tu tak loh kalau lelah họ jika mereka masalah kumpul dong sih jadi cái jisi hewan ngai pun kalau po kong do merokok dan minum itu korupsi keluarga dah jadi kong apa juga masalah gimana cái kong apa juga masalah họ vậy kong họ ngày mới xịt rồi ngày mới xịt dân ngày juga mới bỏ cái dân kêu bóng ngày là khai cái này liên mới thiền dưới cái con tuổi này biểu của cháu chịu cái chịu ấy này bỏ ngày mới xịt rồi jadi chỉ có hiểu bút theo chỉ có hiểu bút theo đó thế pen nhiều đoạn to rồi nè jadi di toko chủ nhìn juga nhiều rồi nè tapi pada umumnya bah jika xịt chiều nhưng mà jika bah kali itu pen nhiều rồi nè jika chỉ nhiều jika pen nhiều ya jika menceritakan tentang jika Hamto menghadapi lihat xã hội yang xã hội dah mau jika perjuangan sangat nhiều dah ngapain nhiều cho nên có thằng cái khu chung yang ban tapi nggak selalu hiểu kayak gitu sehingga kita hiểu tenang ngay trong ngay đó ngay xí nhìn cái liều cái ngay hiểu chim cái lũ sen lấy chuột đấy với bữa ngay nhìn bữa đầu ngay ba ngay họ chuột cái số ngay hàng chuột ấy lũ ngay xỉu chuột cái pháp lít nhìn bữa ngay đu họ lấy cái philosophy như này nè karena ngay họ sang thông như này thôi tôi nhìn ba hiểu chỉ cái bài an khu đấy còn đó chỉ các bạn hiểu liêu cái gì ổn định lấy chim dịch khai lũ sen cho đã bạn đã chỉ các bạn thòng lũ rồi chỉ các thòng lũ ta biết ngay hắn hiểu liêu cái gì lấy xong một dịch filsafat kehidupan ada thôi những ngày họ sang thông này để mấy cậu theo jadi chỉ có nhiều kawan nhiều penyu đó nhiều penyu sẽ một bộ dân dù ăn khổ đâu chỉ có một xích chiếu dù gái hay ăn khổ đâu những biểu ngắt cái liền của ngắn đó ngắt cái liền của ngắn ngay khang ở chỗ đây đó ngay cái pan đó chỗ đó đó tụ các kỳ lì mãi choi tụ theo lấy thì dịch tụ mấy con ăn sẵn này nhìn này không như đó mấy sẵn nhìn này không họ cũng dù tao họ còn lù xong thầy ấy dù tao juga ăn khéo nhìn dù tao juga mau nhìn xin xỉu nhìn dù tao juga mau già mau oi vậy nè ngay cái phần nhiều á tốt tuổi nhưng này phần nhiều ngay cái phần nhiều đó cái chỗ tốt tuổi nhưng này phần nhiều nhưng là lý thì ngay tốt số đó cả lý đâu có chủ nhìn nè có tôi cái đó tôi có chủ nhìn thông nhiên juga juga kawan juga như bengkel kawan những cái đâu bấm business lý đâu cho mày thải dân đi ai lý đâu cho mày thải theo lúa cái đường để hiểu ngap bengkel pen nhiều đó Tuhan to aku dari kecil sampai sekarang berteman orang sejiu. Hay quá. Ngay chế ăn to bữa ngày siang đó.
Mungkin dia jiwa, mungkin Bapak nggak sangat juga, tapi aku nggak bisa sejiu sampai detik ini. Ngay bông bảy đó, ngay medali hanya jangan sejiu. Ngay song thọ vong kiểu ship bật nhân đó, song thọ vong kiểu ship bật nhân, còn đồ bông hại đó, cậu chỉ mang, mê bộ dân họ, cậu chỉ mang, cậu liệu chỉ mang, tu còn xã cho theo dõi, bông bảy đó, xã lỡ cho theo dõi, mengenal lebih dah ke dunia dah. Cô tự nhiên chăng rồi đó, cái gì ship được chết sợi ship chết bật sợi em này, tủ kéo, ship gió, cầu xả bú, có hắn dụ thế này các hâm tổ các má phui một nghìn nhớ rằng điều, các má phui ba heroin này yang đó, cái juga ship chi nai suốt ấy tu suốt ấy, nhớ bị khung suốt ấy, các mong phải các anh coi chìm chơi thổi phồng. Jadi chúng mình ngay chỉ đồ cậu lấy cậu gì đó, nghe hiểu chút, otomatis nghe hiểu chút dari dia ke lingkaran. Tuh kan bunyi dah, mai long sih dah, ngay chiều mai piong siêu, piong siêu á,ใช่ nó chiều ngày mang piong, cả chân ngày mang piong, chiều cả chân ngày mang piong, nhớ sao còn làn như hình đó. Cái trong cái à, cái tụ suốt đấy đó, cái phụ đó, tụ suốt đấy phụ này, cái chữ trong cái suốt đầu mô hồ suốt đầu đó, như đi dùng cái mày à, dùng cái puyer bintang 7 à, cái puyer bintang 7 đó, này suốt à, sao thằng nào thông xí đó, suốt cả. Cái东西吧，này chịu cái tết, đặc biệt cái độ sản chịu của tôi rồi đó, sụt cái méo chỉ mang à đó, chỉ mang cái gần già đó, cái cũng này sòn nó cũng ngay bỏ rồi đó, ngay chịu bỏ rồi đó, đi kiểu cái lỗ, đi kiểu cái lỗ, còn nó bóng bậy đó. 所以從ngày nay xuân thì chín này đó, đầu kinh bu nhiệt vào, ngày liệt kampung tu lihat toh yang hendak, ngày tu udah pernah menikmati hidup aja nih, ngày juga ngày tu sit gizi gong do, sit juga kinh過2到2.5天啊！我是經過2.5呢個 alam semesta yang dah 2.5 tu menikmati hidup yang ini. Nhớ sao bạn chỉ có ngày thằng này yang sampai ngeliat siu này cột đi, ini tak siu này cột đi dah. Ngapain siu này lại rồi? Cho si foto này lại cái siu này trực cái hiện tượng 2.5 chung bạc bóng nhé. Bạc nhìn đó. Sehingga ngay chỉ đó nhung ba mấy cái lũ mấy lũ mày thổ phồng này được. Bông bảy ngay truy xét ngay con này bài chính tán này được đó. Bông bảy ngay truy xét ngay xế đó. Ngay xế ngay yêu chết bật xoay ngay phổ tay ngay dầu tàu dầu khổ lọ. Thế thì mình ngắp phố tay phải ngay mà. Mình ngắp phố tay phải ngay dính biểu ngắp phố ta cái dấu khổ lọi. Tay ngay cái dính biểu ngắp phố vẫn thù ngay nhìn. Ngắp phố thù ngay nhìn.
nga giờ ấy kan kun tiền hết jadi ngai cewek san kiểu yang thuộc su jadi nga sang nga po changai bai hi dấu khổ lọ yang na dấu lấy dấu hi đó chứ mấy ba ngay bà lòng sợi yo ông ấy chuẩn bộ chuyện đó nhìn máu xì ngay yang máu xì ngay na biến shit chiu thế sẽ đồ shit chiu dân tiểu tiểu kiểu shit bắt nhân người song thổ vong họ bèn kéo cái gì hiểu họ đâu đó nhìn bên kéo họ đâu nhìn bên kéo đó nhìn đó sẽ chạy nhìn rồi đó bên kéo bên đó cái đủ cả cái đâu đủ sống cái nhìn cùng bù là dia học những cái còn cái sự bật cái ganja sabu morfin heroin na yung na ngay ba juga si chigo na sa mga pen juga siyo na kod mian chiu han yo may jinin juga han yo kod siyo kod mian chiu jadi seiring waktu đó ngay yung chẳng số tay à ngay côi đó ngay số chứ nghèo ngay côi đó các thầy hồi lòng nó phải thiểu chiu được các thầy hồi lòng nó phải thiểu đâu phổ kiến mới thiểu chiu nhưng mà con xả bù đó bố phải thọ phong máy xả bù chỉ có máy xả bù à bấy tôi vô máy cái xả bù máy lâu máy cổ bộ như nào thọ phong này dọ bông bảy đó ngay chỉ đó hành mấy sao là hành gus dure siwe hả đó hành gus dure siwe hả cái thọ phong nó mấy còn ăn mà vui thì phong bông bảy cái lù hayว่าจะเช่นท่านในเชียงไอ้สั้นcái những cái máy dọ của gì cái thải bao cái thời này dùng lăng xương nó chọ bên nhỉ máy dọ đó chứ của gì hiện đại đều nhá bệnh cái đấy này chặt bên nhỉ cái gần già đó cái phút ngày xịt may kiểu thải bao cái pion người thầm công hát đuổi mà cái pion này trượt trận đi kiểu nghe chuyện trận bắn nhắn rồi yêu chạy cho chim chả ketenangan hidup chim chỉ chả ketenangan hidup ở trong đó giá mau nhìn tí ngay juga mau pun nhìn ngay nhìn rusak ada nggak metai nhìn cái rusak diri saya hancur biarkanlah saya hancur sendiri kalau saya rusak biarkanlah diri saya rusak sendiri aja udah atau pokok benyan cái chỉ men nó học một chỉ men bốn bảy cái dịch còn dịch âm lượng âm ở trong đấy vô khỏi gì mấy dịch âm khỏi gì mấy lượng âm đâu là bốn bảy chẳng kịp tôi lấy đang lượng chị chân tôi nào ra mấy dịch cái lò kiểu lấy bà có chân gì bà có chân lấy bốn bảy cái chỉ đàn chìm karena jika họ bengkel tidak lipai jika untuk chúng ta xỉn chen tuần đó jadi ngay chiều cho đồ chỉnh kịp sim ngay mãi sẽ ngay cho phun chặt ngay cho lá sẽ cho chẳng cha theo cái cho được ngay chiều ngay cho được chỉ thả nó đó cho chỉ thả ấy mới đó ngay bay dịch cái lô cái dùng cái cảnh trả lời bỏ cho thầm con 2 tuổi và thầm con 2 tuổi ngay trường này bỏ ngay mong ấy bỏ chân để pada jika tiêm thì đuổi thôi chân chết cái chỉ ngày mai thì cái đeo cũng ngày bộ bổn nhàn ngày bộ dịch theo đoạn bùa xíu ngày khuẩn dịch theo đấy bỏ đó tụi anh giúp thầu được bỏ ngày khuẩn dịch theo đấy bỏ chẳng ngồi như dịch nhiệt quá như dịch bộ dịch bao dân ngay với dịch nhiệt hải nhập bộ các xăm thiếu các bác ngày chiều kẹo đều bộ xăm thiếu à chỉ mình bộ xăm thiếu chứ chỉ độ chỉ như thầu được chiếu cái món shit chiếu vào món shit là cái chỉ chiều bộ các bộ bẩn nhẫn bộ chiêu đâu bộ đều chiêu đều ở đó hàng ngày kéo sắp mình đi nhớ mấy chút đi cái kéo sao liệu nó mantu lá gì liệu nó thầu vào cái chuyện này cái mantu lá gì cái lý do mantu lá gì liệu
Sangat mantulai buat hiệp. Như vậy thì các bạn sẽ chỉ cả thành như nào. Ngay sẽ ngay tụ thành như nào. Ngay bài diễn tán hết đó ngay chụp kiểu giấy cái tụ mà yêu bộ khai sợi. Anh sao anh chọn anh bộ khai. Mình ngay chọn ấy một buồn sử dụng này mà. Mình ngay chọn ấy 10 ngày mà. Tại vì ngay ứng xử nhân còn à. Ngay ứng xử nhân còn. Ngay mới phút nhân sẽ như nào. Ngay mới phút nhân sẽ như nào. Ngay ba giữ chặt prinsip ini mana, nhưng không prinsip tụi mày prinsip ở đó. Cái gì ở ngay mới thủ chua, ngay kiểu xây thủ nhị họ thủ cái semester 2 ngay một thủ, hay pun ngapa ngamai tasi, pun nhìn mà, mới nhận tiền ta, ngay mới hidup, mới thủ ngay mới nhận sẽ kim, ngay mới chuẩn bố, ngay loại bài chính tán tuổi ngay cả để tao có chủ nhân số như các sinar phung ngay bụng ngay tia bây giờ lo bài tôi bụng bông bài cái lỗ bụng ngay đoàn địa bây giờ cái sau liều đâu đó cái đó nhìn bao nhiêu gì anh còn cái sejarah hidup aja bụng ngay tí siêu yang coba ngay bang mấy con gitu sa cái sau liều sinar phung hắn vô lo bài tôi cái lỗ bụng cái đó xả hin nó bông bài mày sao đủ tí siêu ngay sẽ ngay sang tuổi hàng hàng thì ngay chỉ được cái điểm sẽ kiếm sẽ đầu mô kiếm họ xẻo đó ngay tí là bản hình họ các thiên ngày chặt các thiên này nè chính trong bốn ngày dịch thầy hầm nó bốn ngày dịch thầy chặt thiên kiều vậy nè ngay hàng đủ sẽ kiếm chuẩn sẽ mô ngay khi cái sapa tôi thì cái khuỷu cái thiên này nè các sẽ lo gì cả chỉ có lo bật không như nhưng mà chỉ có hắn sẽ tăng xếp sợi cái khuỷu cái thiên cái không đâu gì cả chỉ có lo những không là đi không ngày tiền này cái sắp ba cái không liền thằng nào của đấy cái sắp ba cái những cái chết đều cái chỗ kim này xoắn mới đó cái không tạ thằng nào của nó chỉ có chiều chỉnh kích sim đồng này đó sebenarnya dia jiu mau dicakap adilan untuk sekali kayak sangin jiu mau dan pernah hambung thiên này em bố mẹ sẽ menurut chứ bố nhận bác ai chỉ là ăn khu ngắn lý hết rồi juga mau gì xí rồi người đó bố mẹ cái tôi nhìn sinh hình ngày cả cái tôi nhìn bác hình bún cái xe phổ cả ngày mà để cặp biệt điểm xài tôi nhìn chén bụng hình bún cái xe phổ cả ngày dính bị rồi đó dính bị đồ mày nhận dính chứ bằng ngày ba sẽ ba chủ tôi để nhận nhận sẽ dẫn tiểu nhận ngay giờ ấy juga mau pun chỉ còn ngày không ngày bà lòng ngày sấy ngày bà lòng ngày cho chẳng tủ kéo cái nhìn mẹ đó ngay cái tiền kéo cái đầu mới nó sạc của phiêu miễn chiêu bảo chiêu thì cạo thì tôi ăn tốt thầm công nhìn đâu jadi jika punya cap toh cuy mau jung ini saya kayak song ni, saya kayak pajintan, cak pajintan mau nhìn cầm cả ngày mau nhỉ, ngay còn đi gì bây đó, chứ đâu nhìn thì cái bể lụt rồi đấy, thôi ngay juga không xịt cầu gì đâu sao, asal dịch trên các东西mau ada tu lại đầu ngày rồi, dịch trên东西punya theo chào tu lại đầu ngày rồi, các mấy kim mấy sao rồi, thế kia như nhau chọc xong chọc hà. Thế kia như những chỗ sống sóa chẳng dùng một水muội. Jadi jika thân đi đâu nhìn là tôi shit chịu. Bởi ngay họ nói chân phụ mô hỏi. Bộ chân shit chịu. Cái phụ cái nhìn ngay chân cái dạo thử cho bằng xỉa đi cái nhìn. Chết điểm dạo đầu lượng điểm ngã kẹng mới bật thon nào chứ đâu. Chít điểm mà giao đầu lượng điểm mà chỉ cái xoay xíu sebentar aja sang ship dịch xoay cái kiểu ấy ship dịch xoay phải xem cái giao theo dõi dịch xả mới xem nói chỉ có bằng ship được nhỉ tapi kita seakan kalau jika sensi thế mau nhìn hiểu cả chỉ cái liệu cái C4 juga ngân pun kita sama KPI 5 C4 juga ngân pun gì cả chỉ cả
Asai kita jika cái liều đó cái ba cái mấy cái cái trận mình cái ba cái mấy đủ cái cô cái trẻ những cái gì hiểu đó do phổ yêu của ngapa thằng ngapa kan kiểu sasi kita sabar coba sabar gitu nya lihat lại wah ngày con phổ cái môi trường hay là như nào ngày con phổ cái môi trường như này như trong như lihat lại nó nong dong shit nong mi của ngapa shit chịu gì của ngày thằng ngày đủ bon ship nhị tiệm lắng sỏi dịch tiệm ngày chọn ngapa Hàn có cái con ngapa cái thì muốn cả kỳ mãi chọn được shit chịu thì được em mấy ba nhà hàng phân trăm rồi à nong bạc nó mang sấy mũi à do apa ba bốn bảy hắn xe apa đu cũng như thằng như ba ăn xỉu những con gì apa không nói vậy đâu như ăn xỉu những con apa như mò mai đông gì mò hàm như thủ xui như được mấy thủ xui hàm như thủ xui như mấy thủ xui hàm như một shit chịu nhiều shit chịu hàm như ba ăn xỉu những con là nhìn cái nhìn này rồi cái nhìn này đó còn nhia rồi còn nhia đó như nòng dông là nhìn nè nòng dông ngay giống rồi như ba nòng dông gì còn nòng dông gì xí đó cái nhìn nó còn ngập á thằng như để lại ở môi trường nòng dông này nhìn này đó tự sẽ nòng mì cụ này nè và là ngay khăn mình sẽ được cái phần này có nè thì ngập ba những con cái gì sân ngập ba theo cá là sân ngập ba theo cá những ngập ba cái thằng gì cho đấy ngập ba này còn nhưng mà bị liều đầu kia cái bơi đó bị liều cái bơi đó chỉ tổ lại chỉ kiến bùi dạng nhưng mà bị liều đó còn đó ngay trong hàng ba kiến bùi như chứ còn ngày chỉ mỗi chung như nào ngày đi kiến bùi những ngày mẹ mang chỉ mỗi chung ngày như này ngày dù cái hay sáu lý cũng khá lệ một cái ngày ba lòng này xoay như này ngày ba lòng này xoay xích kiến mà du bu ở đó du bu hộp ngày hết ngày tôi ăn sáu trận bu này còn ba tháng đó bốn bảy như xích muốn liệu ngày thầy như cho mày ngày còn ngày hành bằng tiếng ngày cho mày xí như vào ngày bằng thầy ngày ba cc muốn ngày rồi đó cái một ngày phun nó thầy nó là phun ngày cái nó là luôn con đó mẹ cháu nó mẹ phun như thầy như cho mày kêu cái tông pin hệ tông pin cái tổ sinh xăng thì như cái môn ngày cái thì như căn một ngày cái đúng kiểu như thầy như cho mày là luôn cái mẹ ngày mẹ ngapa kiểu như lộ ngồi một ngày như lộ em nhìn ba môn nhà kiểu ba ngày còn ngày cũng hiểu em nhìn để nhau mình bay bằng ngày nhìn bị rồi ba nhìn bữa ngày ba mang tí tật tao hành phải ngày thải ngày tí ngày做mày ngày ba cũng hiểu còn ngày做mày gì ngày từng ngày thải để ba ngày mang thải liền ngày ba hàng ăn xẻ ngáp ba ngà chứ ngày nhau em bay à dia ba như một môn đều cái gì em mang tí ngay juga mang tí ngày hành hệ sáng nhà hệ xì ngày nếu sao dùng một xì họ dùng anh nhà ba nhà mẹ chứ mấy cái bảo diện đánh hết rồi đó bảo diện đánh hết rồi nếu sao còn chấp ngay truy mỗi chủ ngày như nào đó ngay chỉ mỗi cả thông nhìn nó chẳng gặp có chủ nhìn nó chẳng gặp liêu lá gì à cái gọi như thằng nào các bạn cái chẳng gặp lá gì à thằng đấy ngay sao thủ tăng không xoay thằng ai bảo lòng ai xoay ngày mỗi loại như này buổi xoay cái juga cũng sẽ theo những ngày cũng sẽ tapi nggak selalu tuh nyindir lại chỗ sạch jadi siêu mui đó siêu mui ngay cả ngapa thổ lui à ngay mấy cái thổ lui ngay một cái ngày
ngay cái đi ngay du chỉ số chơi thổ vong cũng sa做饼嘅嚟嘅，我出去做饼嘅啦，幫嚟講，又幫冇旅遊本嘢，又幫我去做餅嘅，自己你都指數要做餅嘅嚟，用腰用吹頭放，用到咪用，你ăn xề như là vấn đề nó做xề rồi, như ăn xề rồi, nó mới做mày, mày biểu cảm mày lý bà chính tân đi hết đâu mày còn, là biết apa mau lui họ buôn gì, ở bên kia có liều long gì sẽ kiếm, ngay sẽ kiếm mà xẻo mò đó, chứ loại nhiều trao đổi được, cái gì hiểu đó, ngay xịt khủy cái thiên, ngay còn ngay kinh với những ba ăn khủ ngay còn, ăn khủ rồi đó, nó hay còn nhi chỗ chặt thiên này như này đó. Như hiểu hàng chút như cái thiện đi ba như chặt thiện đi ba như ba theo tí được ngay chả nhìn lùi như này còn cái gì tí hệ thiên mệt chút đấy chả hệ mãi sao mệt chút đấy được ăn tí cái chín cái tà xa đó cái xa chả hạt thana cụ chỗ hạt thana cụ đó cái tà xa tà này không nè mỗi ngày hàng chọn điểm lăng liệu điểm nó rồi kiếm một sẻ mò cái mà sẹo mô si tốn钱 tôi sẽ có tụ mồ ngay tôi chỉ nhận tạm của lá đâu tôi chỉ nhận trả lương phủ tôi chỉ nhận tụ khổ lo bà tả thiên kiểu đâu mấy kiểu ngay tụ siêu ngay sẽ cái mấy kiểu ngay tụ siêu như nhá ngân chọn đó ngay thật ngay khỏi bởi như thầy bú chia thầy用连thầy đẹp thầy có cái chun à thầy có là mấy cái cặp bông cái chun nó cái ô chiếu chun là thầy đẹp vậy Việt Hà kiểu chứ mà liêu ở liêu銀行啥股有冇可能能衝啊哪有個冇可能衝啊vẫn chỉ Hà kiểu chứ liêu銀行liêu đó ba liên mô dịch mẹ tận dẫn ngay trở về dùng cái sự trả bài冲này anh nói lên mày không xí ngay tạ khói lấy cái sự những bảo hành kèo lẹp kia mà cũng đeo thầy lẹp cái thứ này sai trả thành anh cũng tiền ngay nãy chọn here đó qua biong ông già biong ông già đó ngay xung quanh đúc bên đâu anh nói lên mày thì tôi lui vậy không thế nào để chỉ ăn thầy đúng gì rồi các ngày chiều son thì đó cái chi si hệ kim ma chết bẩn đâu chết bẩn nhiệt gram màu đó đi dari ngay sẽ kim dari samban đâu chết bẩn nhiệt gram ngay nãy hi mày đó cái nhìn thấy hanya nak pun ngay thiếu nhìn dia ngay tengah padan mau chọn ngapa kan cho thì cái phụ lão ấy thì cho chân phẳng ấy cho cái gì chạy nhất cho nó lên chọn nhiệt lên jadi ngay mau hi sẽ kim ngay đủ kiang kim kian hay là ngay cầm pion kia cầm ngay xí đều phần nói kệ chạy xuống cái phăng tặng cái này không là đó không chìm theo hai cái bên chân thải lẹp ấy chuyện trong thải lẹp ấy hay hôm nay mày đâu ngay chiều bốn cái lộ vô đen thải lẹp à ngay nhầm rồi chứ ngay tại nó báo tiền mua chọn băng chọn là như thế đó hay ngáp báo kẹt chọn ngay đôi nạp bốn ngáp báo hỏng ngáp báo mày như thế đó tận nhiệt thì các tụi bộ dân đâu chỉ có shit chịu đâu ngay sẽ ngay tụi shit chịu chẳng mấy các bạn phụ tá đó mấy bạn đủ nào đó ngắn nặng xong cái phăng tặng đó nhưng mà chuyện chính thế nhưng mà bạn thì chết thật là hiện thì nó sẽ một để chỉ các một lúc chỉ các cầm phần đặt bằng các kim à ai sẽ kim tôi xỉn keng à ai sẽ kim tôi xỉn keng mà ngay keng kim mới nhìn theo trẻ như nào đó vậy mấy cái tận nó mua chuẩn nhất ngay tụi nãy thì bên cái siêu kim ấn độ mạnh tụi lá kẹo mà Panyintan mantul lagi mungkin hay ko panyintan yung basic kina katusoy toloy niya kina ba theo nhị ngapa cầm cái ship cô nhịp gang chọn cầm cái ship cô nhịp gang chọn ngọc ba là ngay xong thọ phong cho bên cái đó kiểu apa mau lui si mau cho tôi itu hasil lah jangan dah jadi namanya nyingkiewa ha ngapa ngay ko ngay ba yêu lui
ngồi du thiếu nhỉ cái buồn ngày nhi vui lôi lưới à để ba ngày còn ngày ba nhâm tổ ngày sẽ kiếm thì sẽ kiếm nhâm tổ kiếm ngày còn cái buồn ngày hay mò ngào hay vàng ngày một hiện gì ngày một chỗ sạch ngày một theo những đồng gì ngày khi cho đây bộ thằng ngày chỉ thiên à ngày khi cho đây bộ thằng ngày chỉ thiên ba ngày rồi nhiều những giống xin ngày còn mà ngày ba một sao làm ngày còn nhưng ngày nhâm tổ thì mấy chỗ sạch cái buồn ngày kia tao thải liệp à ngay bìa chút ngắp hạ đỏ liên thải liệp ngay còn ai kiểu như vậy cái này mày hết ngay mày vẫn mặn tụ lạc kiểu ngay còn cái tại như tình một chọn là ba cái còn ba thằng cái chỉ siêu hay còn ngay tình ngắp ba chọn đó sáng sáng kia tình tội nhau phụ hỉ đâu tình tội nhau phụ hỉ đó jadi anggap lâu tình tội nhau rồi kia đó ngay juga cái chỉ siêu namanya jika songa jika jauh jika ame tu mau main suka jika tu nau jika yang mana chỉ main nau giúp người jika tu siêu cái còn mana cái tu mau main pun ngameti đó vậy cái bukan juga mau còn là bắn hình là jika tu sang từ ngay nhá một cái mà đó ngay bốn ship những em một chèo bốn ship những em mau hiểu bukan mau chút muốn hiểu với ngay sẽ chọn là kim anh nhá một thầy là phải kim vậy chú nghe hồi nay son nó ngay chỗ bốn cái lô vậy chứ dịch cái lô bao nhiêu xong ấy hay còn son cái dịch cái lô vậy như nó đi cái to cả kim mà giống này cái chip bản năng tụi này dịch cái đầm mà ngay bìa chúng ta ba hạt đỏ hay còn cái chỉ có phải theo như này kiếm mất tận tụi nhà hệ bộ rồi như này kiếm mà sao kiếm bởi vì nhìn theo là theo nào tapi các đi hệ thiên kỳ loại ấy chả hề nhìn tiệt hết ấy ngay juga đi vào tapi cái trận thì phong là đó sẽ thằng kiểu sai kim mô hết sẽ thằng đồ kia đâu sai đúng sĩ bởi vì nhìn theo hết các sĩ bốn cái loại đúng sĩ và các bạn các sĩ ăn phải quân ngã ba đã một ngày một kẻ lên giống như còn ba thằng ở như sĩ mổ trong khi nó còn chỉ cả khiêu chỉ cả một theo những sĩ một tổ sách kiểu lên lui ba nhị bự lời ngày nhâm tổ kia mày dùng chiến sĩ mò rồi chiến sĩ kiểu như mấy phiền là ba mấy phiền này còn như một mệnh nhân đúng sĩ ở một theo những cái đúng sĩ ngay theo chút bộ thằng này ngay theo chút bộ thằng này chỉ là thiền ngay lòng ngay chỉ là thiền ba ngay bảy phiền như đó này còn mà kinh vui nhiệt ba như trong đó ngày đó như trong đó ngày ba một cái đó bởi phun ra được không tả gì ngay phiền nó như ba ngày ngày chiều ngày một sao làm mặt này thì ngay ba ba hạt đỏ kiểu cái như nhâm tuổi đúng xí bao nhiêu kiểu thảy rồi ngay bìa chút ba kiến của hạt đỏ lên thảy liệt là thảy có cái chút này bốn cái lò kim các kim chung á cái chút là thảy chỉ bốn cái lò cái gì thảy liệt cũng chặt ở đây ngay tu cái tu còn hỏi còn sao rồi ngay về tay như thì ổn định như chưa như ấy thân mà xa nhưng mà còn ba mô bùn gì đó vẫn là ôm vậy ngay con nhà chỉ thành như nó ngay dù vậy đi hết tổng một thầu rồi con thế nhưng mà ngay lòng xuống sông thổ phong mà ngay sông thổ phong là ba kiểu đều cái một dịp ra tổng phòng đẹp chính thấy có cái gì gì ở con đó để đi hiểu khuôn tiền đủ lộ của Tabaru nga cuốn của Tabaru ấy đấy của Tabaru ấy hết đó ada satu jadi ngakuan kota baru hết đó ame ang itu ngapa cuti mai mang mai ka mai lia mai tasa kan pun ngapang di kiểu lui kan kita dia ngapa han mai ngan lui như xong vậy phải pun như nãy chọn pun như tại vì rồi nhá cái rồi nhé số phối như họ xỉu nhiều như họ vậy đây họ ngày mỗi họ vậy ngày mới chọn ngày xỉu 3 nhân khủ à cũng đi làm ngày xỉu 3 nhân khủ đó ngày mỗi họ vậy ngày mới chọn
ke bengkel mà họ bayang mới chọn họ cái boy họ xăm nhận ngang chọn họ xăm nhận cái chỉ cho cái chọn này hả đó ngã lộ mày đứa hành xịt ngày nếu mà ngày hiền ngã lộ mày anh thu 5 tuổi sài to ngày hiền ngã lộ mày anh thu 5 tuổi sài nè ngày chọn này hàng ngã lộ mày họ thấy không ngay giờ chọn cái chạy vào nó hay mũi à kiểu mạc cái khăn thế này sao lo yêu kìa cái chạy nó hay mũi nó sẽ lột mày đó jadi ngame hàng chốt còn cái nhà cô ấy kiểu này ngày xăm nhà nàng chẳng những bảo ngay chút muốn cho sẽ ngắt lộ mày bắt thu 5 tuổi biển rồi ngắt lộ mày aja Tuhan ti ngày hiểu bui mungkin bagi kéo saya motivun hilai kok mah kinh ti ju trả cô kinh ti bahwasanya kita hanya trả cô nhưng mà cô ấy tao không phải kan han bu khai để ngày sẽ ngày tu hi cho sẽ ngày họ vậy ngày giờ màu sẽ ngày tu ngày cô ngày tu còn có thằng để học bệnh cả lấy học bệnh cả là tu tay ngày cô chuột để cái dịch màu sẽ tụi tay ngay trả lột thay chuột ngay trả lột thay chuột ngắn cho trả xe lột thay vào để cái bữa những cái thổ phong khơi bệnh cái này ngắn không thì dân phụ khơi bệnh cái khơi chiều ngắn không thì chán phụ khơi bệnh cái xíu liồng chặt phun chặt đấy để chặt cho nó chỉ chặt một phía đấy ngay cái xí giống thì chán phụ đủ khơi bệnh cái jadi ngắn liệt lột thay chui xe đó kan mau những vụ khác lewat chun chỉ chặt lột thay chun chặt lột mày jadi kita saat chen bu du thu đều SMP số đó thu SMP là cái thu nhị họ SD thì nhị họ SD một thủ chiêu nhị họ SD chẳng một thủ chiêu jadi nggak lihat lột thay hắn có xây cho bệnh cái thu nhị họ SD cái cho bệnh cái rồi tapi chẳng kiểu trai chẳng lấy chỉ mới cái chuột ba sáng gió cho mà chỉ mới cái thọ vòng khơi giờ cái thọ vòng khơi ngáo sao cho đó ngáo thay juga liang chặt sắm hướng điều thọ vòng khơi cho sao chân phụ thọ vòng khơi chết chuột ngày ca lisa nhưng mà ngáp băng mấy cái chân phụ sai siêu thọ vòng jadi sebenarnya jika ini nungsi jauh kongdo wah seberapa menderitanya diri kamu hari ini jadi kalau kita percaya segala sesuatu badai itu pasti akan berlalu jadi nyongkong do kawan nhưng nungsi ba một cái khổ như dụ ya kinh cổ như họ ship ba phải xem họ cái ngày đó kiểu đó chỉ cái dạng dự chặt hay mà dự chặt linh xin chinh pháp chỉ cả họ有cái ngày đó yang dự linh xin họ chinh ya jika belajarlah untuk yang bodoh dulu jadi jika untuk menderita còn đâu menderita trong bố những cái họ bệnh cái gì chúng lý những cái họ bệnh cái gì chỉ nói bố bệnh họ bệnh cái sao tiền bắt tập mặt theo đặc kiểu chém họ có lèo muốn phải họ bệnh cái là 13-14歲搶電睇下股叫尖把搭嘛睇下股錯過嚟啊冇弊講過啦嗰啲就係做病嘅咪做知道為持炭咯啦ngay ba họ bệnh cái đó để kiểu sức bệnh nhân họ đầu tiên hả đầu tiên muốn nhiệt ngay juga hắn họ ngay ba ngay kỳ tố khen là những ngay tí tận ngay hiểu rõ ngay tí tận ngay lý hỏi giúp được ngay ba chứ ngay tí nhìn các học cái chỗ mày ngay chút hiểu rõ mày ngay tí ngay hiểu rõ tại vì ngay ba chỗ chút để sáng sẽ không xịt còn cái những cái còn chỉ ca không xịt còn nay bắn trò này không nào không xịt còn đó như đó bắn đầu ba này không nào jadi jika juga belum jika juga jangan lah jadi kalau đó kita ini memberikan yang terbaik pada konsumen
konsumen itu merasa jisi kongdo puas. Yang pekerja itu tentunya bahagia dengan ada. Jadi ngay mấy yang lý đâu này xa mai nung si mai sang itu mấy ngay cuma ngay merugikan oleh juga. Bukan rugikan atau siapapun dia. Juga nggak jalan hidup. Inilah hidup saya. Kadangkala hidup ini kadangkala memang harus berani, itu ditentukan dari pilihan. Như kamu pilih menempuh jalan hidupnya. Ngay lời là đi đấy, mai nó xin ngày một tay lời, mai nó xin ngày đủ mò, có cái lỗ phó, chi bố cái chi đi chi, ngày một juga ngày 10 lumpong anh giỏi, ngày juga ngày 10 lumpong anh sủng mê, ngày 10 lumpong mày sao, ngày một bổn chỉ chi chầu nhân ngày chi chầu nhật, ngày một bổn chỉ chi chầu nhật ngày cháu chi chầu lý bảy à, không phải ngày có cái lỗ phó đâu. Ngày 10 lumpong nhân, ngày 10 xỉu như này hìa. Chứ bộ ngay sẽ cái xỉu những cái xỉu kẹo đâu ngay kéo lung bông gì nào đó, ngay kéo phải lung bông gì nào đó, ngay câu lộc phong ngay 10 lung bông gì nào, ngay chế dấu trả là sẵn,所以ngay câu lộc phong ngay 10 lung bông gì nào đó, cái lung bông gì mà một bún xì gì nào, một bún xì như nào, cái lung bông gì nào, cái mấy công hình như các ngắn chết lung bông gì, lung bông chỉ có dấu lộc phong dùng lung bông gì nào đó. Cái đồ mông bún xì như nào như ấy khai lọ á, nhưng mà tay cho lọ phụ lung bông như bà nhà mẹ như phân hiểu á, như một bún nhìn cả cháu à lòng thằng bắn còn đó bún nhìn cả cháu à lòng có một bún xì cao hơn phổi nhìn bún nhìn cháu à lòng thành cái sụ mẹ hết, thành cái chồng miên lọ hết ở đó các đồ mông bún xì nhìn giúp bún xì nhìn ba kia ba hiểu cậu trả phân phó suy dân xích phần vùng bỏng lá chăn bỏng dặm bỏng xanh chấu chỉ kỳ ba kiểu ti lia ba kỳ kiến bùi nhiệt giỏi kỳ kiến bùi nhiệt tại đây đã kịp kiến bùi nhiệt ba cổ kia nhiệt gì ngay đã đi bông phải ngay câu ngay lột hỏi chỉ xì heo rồi đó truy khơi theo rồi đó, còn truy khơi theo rồi nè cái tài chính họ đó kiểu nè yêu sang lượng nhân trong là cái tài chính nè nó liệt lột họ đó. Jadi ngay câu đầu tiên chỉ hiểu ba ngay chỉ kiến mục thì cả đề sao tuổi rồi thầy dân tuổi hết rồi ban đợt bộ lối ban đợt li tao gì si còn nó may cao may lấy lui may đợt hì lú may kẹt theo ủng phủ may đợt trời diêu dâm 19 hành diêu trung theo sân Mỹ kẹt cái lô Mỹ cái dịch chuột đấy hả đó câu liệu dịch chuột đấy hả cái gì xí câu cầm bùng nhân mà chỉ có hiện vô sang dịch nhỏ lý bảy chỉ có tụt tay chỉ cái phần phổi chuột đều nhung chuột ba ngay la li không biển không chim mua thái san tuổi bùa phá đều chim mua sao cái thái san tuổi mới cho mày cái thái san tuổi mới cho mày nước đó ngay còn cái này ăn phải vậy đi cái môn cái bùa họ ngay họ phạt nhà săn mà kiểu họ các săn cái này phạt chiêu cái này trùng mang càng trùng chiêu cái săn trùng mang càng trùng đi kiểu trùng chọi jadi cái khơi theo gọng thì chân là câu đầu cái jadi ngay muốn ngòng chỉ có si hay lý hết rồi này còn ngày một tay nhìn chọn săn kiểu giống hết chỉ có xe lý hết ngay juga 10 lumpong nhà ba nhà mấy hết này
Ngay juga mau tanya lubang apa nggak mehat. Kiểu hỏi nggak thật như hết aja, thật như hết kiểu. Như hibu ngay đu hibu vậy kiểu. Mấy con họ đó, ngay ông như hết cần mà. Kiểu ngay bắt thân như vậy kiểu. Mà cho mày mà. Như đi ngồi thì cái câu ấy đó. Sấy cái những cái à. Ngay bà lòng cái thọ cái card đu sấy. Nhưng mà lòng hỏi vậy mà. Sấy card đu sa. Một bữa xí mấy phi thùng. Một bữa xí mấy phi thùng sấy cái card đu sa. Thọ cái Indomie hấp à. Này chặt nó lấy sẽ chỉ cái phi thùng thôi không. Kiểu mới trộm mày không. Khuôn này xem kiểu. Khuôn này xem. Các bộ một bữa xí chỉ trâu nhắn. Chú gặp một bún xí chí trâu nhất nhưng mình cái vụ bận trâu lý bày hồ mò kiểu họ chỉ đã lý bày chỉ bạc chết nó dạng nhiều chả lý bày chỉ bạc chết mày bận trâu lý bày không mày có quay hả để đi cái các bộ ấy siêu hồ sẽ chẳng may lý đâu hì lùa may gì chặt thốn liều chặt phán liều xăm theo tọt theo phủ có liều hắn yêu chúng theo sân mỹ mệnh chân chán mấy trời diếu mấy chặt kẹn đồn lưỡi trong suy mấy trả cũ từ bây mẹ còn đồ mẹ đâu xí gắn âm hay đồ chọn xíu cái nãy diếu bông mấy đồ cái diếu ngộ cái dịch dạ nó là hô thân ngay ngộ liều phận không thân ngay ngộ liều phận nào các bạn mì mấy đồ liều nãy diếu đồ mua mấy đồ cái thái săn tuổi hết rồi cái bà lon đồ mua mày này diếu ai hăng tiêu dần một phít đồ mua mấy trái đồ mua chứ mấy cái thân gia ngộ để em mấy ngày khi mấy cái bà lon mấy tội chỉ tụt cái mình Nestle suy thầy tụt cắm miệng cái này khơi đều để tỏ lọc gì sẽ dùng shit nhưng cuối nó sẽ như ba một cái còn cuối nó sẽ soal hidup susah dan menderita itu sudah menjadi sarapan saya sehari-hari. Ngay uống hết bắt chặt nhất đó mới ra là dịch nhắn muốn hết chiều hết bắt chặt nhất chạy xong uống đau uống hết đằng uống hết xăm nhân lặng đằng may đồ lên này chẳng không có lì lượng cái vận động gì nhưng mà sao tao lòng nhỉ cái chi xí hảo cái chi xí cái thọ dính thọ à cái chi xí cái thọ dính thọ ngã xây phố xịt nên phun dịch chỉ chả li bay bạc của chết nên phun là sang là thọ dính thọ nó thọ chít bật lăng tụt cái chi xí hảo đó thọ dính thọ là các bạn mắng hiểu quần dính à mắng hiểu quần dính thọ à cậu siêu vào như mình đó ngay xuống tầm bả lại trong hình này nhất tầm bả lại chín dùn phi đó giống hết hiện trên này mới phiền nhỉ như đó chiến phù đi đâu nhoi quỷ suy kiểu theo kiểu đó như ba hắn này mới phu tuổi đó hắn đi theo phong hiểm gì đó ngày ba xong đều ôn thiên tàng ôn phun siêu như nó ngày xong có thiên tàng ôn phun siêu như nó đó như hiểu cho cuối chỉ siêu đó ngày xong thiên tàng ôn được cả sen nhìn tả liệu chịu đó tỏ ha li dit giống cái li dit đó liệt thí dụ li dit đó chẳng nói còn như đâu xa tôi nhiều hàng ấy chỉ siêu đó như hiểu chéo chỉ siêu đó muốn kiến ba ngay nhì đầu nhầm lô bóng tổ không chọn nó nhớ nhầm lô bóng tổ không chọn nó mày thầy phổ khen mà mày thiểu chiêu được mày thầy hỏi bố ngay chiêu gồ hiểu mày thầy hỏi lòng bố ngay thiểu hay đó nha rồi đi đâu trên nhìn vui đâu không biết tầm bả lại đâu không như cậu đi đâu vậy không nhưng mà cho à các chén phụ như hết như đâu lỗ như này bụa như hết nha lỗ như này bụa
你但啥话没本事做不啊？班渣的，你根本都知道我本事做人，还没有看衰人，还没讲看衰人，还没讲看衰人kawan。cái gì根本都知道我本事做人啊！你兩班人更係鬆口，你兩班更係講你都仲係點指揮，你係講你都點指揮嘛表示嘢咩啊？啱晚扮係個超了啊！啱爛嚟啦，啱爛嚟啦，被想下到啊！啱爛嚟咩時候想到啊？你打上個曼杜拉咩看？你打上個翻人咩看？你打上個出人咩看？啱負義。selalu otong ni mun kem kẹo như mun kem kẹo ngay phơi à đất phơi mới phơi như này bắt theo lắng dụ theo lắng xì theo lắng xăm theo lắng phơi chú phơi kẹo cái à nha giống này muốn kem kẹo như này còn để tôi cho tiền chỉ vậy như này khi xí cái đồ mô chậu gì á rồi cái dịch khu vực này xì thông nhiên nó xì thông nhiên mỗi dụng này như nè tầm bá lãng vô dụng mấy tầm bá lãng vô dụng mấy xin nhìn phía anh vô dụng mấy vẫn chén đồ mố quần xì chim shit đây như nè xe mấy chỉ bãi đồ mây rồi như nè theo bố vậy đồ hành một chùm theo chó đồ hành một băng như nè không ngày mấy còn như đâu xa ngày mấy còn như đâu xa nhà mẹ như hết nhà mẹ bố aja như tầm bá lãng như hết nhà mẹ bố aja nhà mẹ đồ hành bunyi kit xì đây như nè nhà mẹ aja đồ bunyi kit xì như nè nhất trẻ aja bunyi juga sopak punit ya penong sim như nè chủ chọn khoản aja như hai này tuổi đây như nè nhiều như vô dụng nhiều như khang nghiến mẹ là thực sự trùng như là hàng sổ sáng hàng chỉ bài về hàng điều nhà mẹ chi à như ability thái phiền xuất cung bong à như chết bạn nhân mô tô sẽ bấn ship nhân mô tô sẽ như nè nhà mẹ cái nhân các kỳ bún nhị thiếu vậy như nạp bún nhị xì bát tiền cái liệu bát tiền chó bằng bún nhị xí ra nhân nạp bún nhị bát tiền à như cao bún đạo phục sắm bát tiền rồi không hiểu nè dùng là trời mẹ theo kiểu gì vậy này mày hay là như nè dùng theo kiểu gì giờ cái muốn tuần hai ô xí nhị xí đấy như nè dùng theo kiểu gì á đó như muốn tuần hai ô xí bún nhị kiểu gì xí đấy nè kiểu gì hôm nay lọt cả lòng bao mày hay đấy như nè như còn như các khen còn chỉ bài à như còn tiểu nhà mê chi à một nhà ba nhà mê tuần hao dịch kiến lộ bục họ vấn nhé như tôi hành một thị phong hết mô biểu hết đây như nào nó mấy chuyện này kẹt tập à nó mấy chuyện này kẹt tập tôi nhị chỗ bùa chứ cũng nhị cho nhị cũng nhị cho bùa mà cái nằm ở cái nằm tuổi cái mề ngăn này à ngay còn có cái bún nhị mà nhị mang còn có nhị cũng nhị cho bùa còn có cái bún nhị à nhị hành một cũng nhị cho bùa vậy còn bún nhị cái sắm hẹn đặt diễn sẵn thốt gì chung nhỉ nhà ba nhà mẹ biểu hai bùa hành bún nhị mày à bún nhị cả đây hết nhị cũng chỉ bay nhị cũng nhà mẹ chi à nhỉ nhà mẹ sáng sáng bún nhị kêu đâu xí nhỉ nhà mẹ sáng sáng đó hành bún nhị kêu đâu xí à với những kỹ sĩ mẹ với những phát biểu phổ biến mẹ thế nhị tầm bả là chỉ mua dùng như này
seolah-olah ni tanpa lah dia tu he tin paksa ni lah, padahal ni bah cui mo chung ni lah, ni dia phẩm thiên lý phẩm thị lý ni lah, phẩm thiên lý phẩm thị lý mô nhìn chin mô nhìn thổi phải sim sút nhìn to lòng đổi ni hắn pun ni mà phô thùng mà quay mà đâu yang hen đâu, ya mấy ngáp băng à mấy ngáp chỉ mới to lòng ni đó như bạch bá xí ni, ngắm ni phơi chọn này cả lui, nghe hàm ni phơi chọn nói à. Nếu màอาจจะหาการด้วยสีสิตั้งเท่าปุ่นนิสายอะปุ่นนิสายอยู่ของมุนไอเดียโฟไม่ซ้ำมาสักไฟเห็ดนี้อยู่กี่ชีโมเดลอย่างนี้như còn mà sao này saiอย่างนี้như còn tiểu nha mấy chi mà nhỉ mố dụng này nhìn mố dụng này nhìn như thầy phiền thuật cung bong ở bên gì xong không được điều như thầy phiền thuật cung bong như còn mẹ tiểu nha mấy bên đó nó sợ là ngay mấy cái vụ tôi mày nè ngay mấy cái vụ ngay bùa ngay thường như mày nhá ba nhà mẹ bùa kiểu nhà mẹ ngay bởi tôi nó lột hỗ trợ cái cầm vốn đu hai đu vụ thầy đại kia nhé nhớ lột hỗ bao nhiêu túi dẻo chẳng tí bị khốn đen lung bông như là nhà mẹ chỉ như còn kiểu nhà mẹ như tầm lá là như thuốc trung nhiều như tầm lá cũng chỉ bài bơi à Imlek sudah dekat. Mereka bunyi xong biệt. Nhưng một còn Imlek sáng sẻ. Ngày mô lưới ngày mới cô ý. Kiang mày. Ngày mô lưới ngày mới cô nhân mùa. Vì nhân ngày mô cô nhân mùa. Ngày mày tận hạ nhân ấy cô. Ngày tôi mày FBL phiền thật. Ngày tôi mày FBL phiền thật. Lấy phiền ấy cô nhân. Ngày tôi mày nhung hiện ngày chung nhí đâu nhung này kẹo theo kẹo kiểu xì xa lạnh cái chú kẹo cái dịch khu phụ nữ xì thông như nó hết như ai share cái bài nào là người share cái bài như tầm bảo là ai share cái bài đó tầm bảo là như cái photocopy các bản trong này à các bản trong này tùy ngày à như cái photocopy các bản trong này atau các kẻ bạn dùng ta trong này dùng xăm xịt trả cha chạy nói các cái trả cha là biểu sao vậy tầm bảo là ham cái photocopy các kẻ bạn dùng ta trong này đó dùng trả cha chạy trong là lại các cái trả cha mới biểu sao vậy như lượng cung thổ thầy phiền sọt à nhung ấy cung à nhung ấy phò à nhung ấy chín à nhung ấy thọ dùng cung phò đồ dịch dòng này nhìn như xong ngày chim ngay à như xong ngày chim ngay à không ngay dùng cái non củ phạt như sẽ phạt đơn dùng cái non củ hi phạt à dùng cái non củ là thôi dùng kéo chặt non củ phạt như phạt đều dùng cái non củ than như thế nào than bầu như thế nào như mô dùng như mô dùng này như xong ngày chim ngay nhặt bà bầu như thế nào bà linh chuẩn thăm rồi như hiểu phạt sao như chỗ theo môn kém kiểu phạt sai đó phải tạt thòng như cái lẽ đều tạt nhà mẹ chia tạt tiểu nhà mẹ như cho cái tảng ấy như cho cái tảng ấy chứ như cho cái tảng ấy ngay còn như yêu kỳ tôi bùn gì tảng ấy mà nhà mẹ cái tôi cũng xí sang này những cái tôi un sạt la lai cũng xí sang những bọn hạ chỉnh cũng như tạt xí chiêu nhìn mà
啊在啊，你师傅安含，含你師傅병啊最硬硬話，你含你師傅咧話，你師傅咧병啊最硬硬，個了你含你個師傅啦，你咩你先談向路把它惡死惡超嘅，你做樣不做惡死惡嘅，係淡巴拉咧，我講淡巴拉啊，我講淡巴拉，我未講幾多晒我。Ngày mô con người đồ cái đó sai ngày còn tầm bà lại đó chỉ cần bởi biểu nhiên dùng hàm thuân hi biểu nhiên sẽ cái lượng trong chiang khu đây biểu nhiên dùng đó biểu nhà mê chi à biểu kiểu nhà mê biểu ngay đó đẹp biểu ngay à ni biểu ngay à cái còn như yêu kỳ tô bùn xì biểu ngay à mấy còn dùng lượng trong chiang phố dùng sẽ phui biểu ngay à nhìn cũng quỷ như chèn dịch bạc cha nhìn cũng quỷ biểu ngay àคนนี้กี่ตัวปุ่นสีเปียง你是表啊最影響硬先條毛，學計摸兩點露水，黑是人，有金啊這推奔香港中นี้เนี่ยยังจีไปเมียนยังเห็นไอ้มาเผื่อผีเนี่ยเมียนนี่ไปเผื่อผีเนี่ยเมียนเนี่ยบุษเนี่ยเมียนชิวอ่ะนี่เราเพิ่งเผื่อผีเนี่ยเมียนเนี่ยบุษเนี่ยเมียนชิวอ่ะไอ้เผื่อทางน้ำมันหลุดชิวอ่ะไอ้เผื่อเนี่ยอยากแกโอชิวnhớ xe phổ chỉ dùng là nhớ xe phổ chỉ đưa mang đi như là mang xịt xùa nhớ là điện chi như nhau là như là mang xịt đi liệt thiên kỳ tố co liệt hỏi kỳ tố chim liệt thị phi tố phải giống là cá như những người Phật lút vậy nè như những người kẹo gì vậy nè như người follow bịt gì như những cái này hàm đồ lý đâu giả dụ chung à xiang ngô chung gì vậy nè như ai còn đó như còn đó còn ngã xoay à nè như tầm bạc như cái còn đó như còn ngã xoay à như hay là lùng chín cho bữa nhị khai lùng gì ở đó lùng chín cho bữa nhị khai lùng gì cả nhiều đi như mình đầu ngay cái gì giống hình cầu siêu vậy nên những ngày tiến chi như này là một ngày và mấy thành nhà nên những người ra như mà cả nhà này gặp hay cũng nhiều đó kéo đó làm như ba dùng ngắt xoay đó dùng tiệm hiểu ngang như thế nào lùng chín chạy dùng để nhật lạc phi chỉ trong trả đó cái khỏi giúp bệnh trạng nhìn phun gì vậy nè rất là cái nhớ dùng hình này mèo nhớ dùng này giả du chung gì hay còn nếu điên chi bây gọi như còn đèo nhà mê chi bây giờ mình đó
cái chỉ có sắm trên cầu chủ si mày phạt liền nén tu à phạt liền nén tu hắn như mày máu xanh nhá cái chỉ có đu ngay đu hồ còn đu tặng cái bữa xã họ lại nhỉ những cái điều trong trong chiang cụ đấy hạng ấy ya này còn thằng các bạn à còn chín này nếu bạn xì ấy còn rất tiểu nhà mình chi bây giờ đó là nhà trong thế này à được rồi ấy chỉ đó ba nhị đu ba mẹ untuk ngay alung trên trong ngân đó nhị ba phải nhị dùng nhá cái phong san phong phổ sổ liền phù mày thùng phi thiệt của đấy mày lò phù ngâu tôi phù đấy nhị xéo chữ vậy ngâm nhị biểu alung trên này xây ngầu ngang dạ còn nhâm nhị biểu gì à nhâm nhị biểu ngay à nhâm tầm bà lập biểu ngay ở lùng trên ngã liệt nhìn cung chĩa đó ngã liệt nhìn cung chĩa đó liệt nhìn cung xây nhìn cung chĩa đó đó liệt xây nhìn cung chĩa đó còn trên này ra nào các bạn ngã liệt nhìn cung chĩa đó ngay dùng nó bên bị thì xẻ đó nữa bên bị thì xẻ đó khi tôi hắn bị thiêu bùa như còn ngắt trời nhiều chỉ bài như tầm bà lại họ mô lượng điểm chiều kết họ đồng đi mày chỉ bài sẽ ghé lăng sẽ bắt tu ghé lăng người ta bỏ tổng bề ăn xa đấy như ấy cũng lấy rồi bay ngày ba họ ngày ba mới chồng gì trong hiện ngay chồng gì trong hiện đó lên nhìn cũng ngay chẳng ai hiểu tương cái thiểu bùa vậy vậy thôi như chị mà cái chẳng ai cũng cái đâu ngày mày cũng ngày đâu đó cái đâu ngày mày còn với bộ ngày mày còn ngày đâu xài mà sao chỉ đồ tersakiti Eci juga mencomainya Eci juga mencomai tapi ngay kan mau tujuan untuk nentangin ngay mau tujuan untuk lain nentangin tapi ngay kan còn tanpa lại jin berkiwa bởi piong nyen bởi mệt cáp mệt lia trong hình đó như piong ngặt say aja như piong ngặt say piong những hiểu ngắn như piong ngặt say đây không như piong ngặt say đây piong những hiểu ngắn bốn xí mo như tầm ba lập bốn xí piong ngặt say piong những hiểu ngắn mo nhưng mà hiểu mo như hiểu mo bốn xí mo như bốn xí tùy ý mo đã bốn xí tùy ý mo xin bốn tùy địa phổ đã địa phổ như bốn xí tùy ý mo kỳ bác ngay piong đó nhỉ không hề piong đó một chú hì ông đâu cụt hì ông đâu cụt hì để cái kiểu xăng rồi cần đấy xíu kiểu xăng mà không ngay piong đâu cái cụt cái ông nọ hì rồi ngay khỏi gì piong gì hầm gì thì tùy như tầm ba lại khỏi gì piong gì tùy như tầm ba đi chi bài à ngày mười mệt nhỉ chứ mọi người hỏi đúng xí ba mình còn tụi lại piong như này anh chủ nhiều NNGG à còn là trời là thực sự chung nghĩa nhưng một phần kia nhưng chỉ trả xe nên cũng chỉ dùng đó là ông đâu nhỉ không ấy ông đâu một chui ông đâu bị khui ông đâu trời ông đâu xả đâu cái kinh cụt này ông nói thì ông chưa nói cái khổ gì tưởng là hay ở ra nơi bị thiểu bùa cái khổ gì khe ra hay thiểu bùa nhà nhóm thì này nhà nhóm họ hay nhóm
điện chi giống hình thua rồi biểu như nó hình như là thuật diệu chung nhỉ cái thuật diệu chung nha là mà lạ cái dùng xíu ở chợ với cũng chỉ chốt chặt những cung rồi tôi cháu ngày mong tôi cái tôi giống nữa tôi chả điếu cô xe chạy rồi cái điếu chả thầy điếu chả xe kia điếu thầy điếu xe đi bởi chả cung chả mà nhưng mà là 3 ngày pun tambah con này nữa là như tambah con xét mà có thầy chi bay à nhưng mà còn thầy nhớ xét bằng thon thầy nhớ xét mang ai một có đầu cái thon chết không hết chỉ ba mổ li ability di si còn đó như tu kiểm tao lại hạ thải hạ xe giống đó nhớ dùng hệ đồng gì ba bà ghi ngay đó nhớ dùng tri đó nhớ cả một tri đó sebuah permainan trik itu biasa itu nggak on sih jangan tuh koji mereka jangan manusia kamu trik đó on sih nhớ hai chị em ấy còn như còn nhớ sạch mà đó ngay từng như giết hại đó làm xung lượng chết mọi người nhìn sạch mà cái cột hay khỏi dưới tiêu chuẩn hi ạ nhìn sạch mà cái cột thon ở đấy cột thon này đó cột nhưng nhớ sạch mà cột lộ đó hay mấy phụ ngay mấy phụ nhìn này sạch mà cái khổ dưới này cột hay nó xẻ li nhìn cung đi xẻ liệt nhìn cung đi đó xẻ liệt nhìn cung đi xẻ chiêu đó khổ dưới cái này tiêu chuẩn hi cái tầm hầm tổ thì chả phọc luôn rồi đó hào màu xanh hầm màu xem lo hầm nén tu hầm tổ phạc liêm nhớ giống như nhớ là liệt giống thế như mình như nó xét mai cột thon là cột thân phân đầu chuẩn thì các em phụ nhỉ cột chỉ cột thân phân đầu chuẩn thì đấy nhớ giống thế này si phao cột nó đó giống thế như tiếng gì như hàng máy tọ nhỉ như tiếng xe máy cọt nhỉ ngay khổ gì biếng nhỉ đó ngay khổ gì hay ngay oi đó ngay khổ gì nhé tao chiều chả xong đó chết cọt hết nhỉ với ngày ba mẹ nhung thì nhìn mẹ nhung thì nhìn là đó như vậy tí được vẫn hầm một set sắm cao như được vẫn bị hiểu ti điểm vẫn hiểu ti nhìn các con trò xem nó như được vẫn bị ti đi tới hầm đồ kỳ tá nhiều vẫn hiểu hầm đồ ti đi đâu thùng phi chật cột nhiều vẫn hiểu ti đi đâu ập san nhiều vẫn hiểu ti ở đi đâu phun săn phun phổ sổ điện phố như tầm bà là đó ngay ở lùng trên đi hết ship cô nhận nhiều ship cô nhận bốn nhị ship nhận ông ngay đi kampung tu đi hết tòa ngay mấy công viên gì ngay ba untuk lihat trong hiện này và từ ngay cầm ngay ô xí nhé không lupa đó từ ngay cầm ô xí nhé không lupa đó ngay tu và đi nhị lấy kinh khí đúng có ở đây mình còn lấy kinh khí ở đã chỉ còn đem mày một xí các bạn nếu còn đem mày một xí mua xe là nếu còn đem mày một xí mua là ngay ngay mới còn untuk lấy ngay khi tôi tầm bà lạ đã nghe hầm ngã ly chạ ngã liệt xe nhìn gì đó hầm ngã liệt xe nhìn gì đó ngã liệt xe nhìn gì đó gitu pun si处理 gì đó chúng ba ngay处理gì mình mày nè cái nào ngay处理tầm bà lạ mình mày không xin apakah cái nào tầm bà lạ đó anh penting
An penting nyen. Apakah tampala tu hay ngay danh siêu. Apakah tampala hay ngay tùy siêu. Cái tu mình ngay tùy siêu kawan. Cái tu mình ngay tùy siêu. Ngay tùy những đó mình. Tapi iba thật pun sakai thật pun mun khem kẹo rồi, thật pun mun khem kẹo rồi đó. Thật pun các nhau Phật bún cay đó. Rồi các nhau này Phật bún cay đó cái cả chín hiểu. Thế nhưng mà săn cái cung ba những si dầu liều giả phò để mới bẻ lại con để mới bẻ lại đó. Liệt chơi những cái cỏ đó cả săn cổ gì săn tổ vậy đó những cái đi à lẽ hầm mộ những cái kỳ bạc chân như này lượng bản chết chân nhân chung kết của những chuỗi phù kết ở đấy xăm bạc lăng như này phù su ở như này đó để hầm gì săn tổ vậy đó cả săn cổ vậy phun săn hàng săn tròn phun水này chào vậy phun săn này tròn này là phun水này chào siêu tạm bả lại như còn lý đâu cho ngày trên chi bay ngày mang cạnh như còn lý đâu lý đâu Allah yang memasang Allah yang meletak nyawa Allah nyawa nabi nyawa Muhammad akun payakun đâu như vite như ende nếu bà lính nặng đó cái sẽ cái dịch dụng thầy phú trong hình đó để hạ nhìn trong hình sẽ đó cái lượng thầy trang phú dùng cái lượng thầy trang chuyên hay mà trang chuyên nó phú trong kỳ đó trong gì đó hành đi à let me percaya kawan let me kong percaya tetapi ngay kan meyakini saya bukan dalam arti percaya dia ngakai penganut yang saya anut berarti saya meyakini saya tidak percaya tentang semua itu tapi saya mempercayai apa yang saya anut ngay song sin đó ngakai pháp lý đó ngay song sin đó ngay siêu ya ngay song sin đó ngay sim pháp yang ini dia mekong mempercayai Naisa ataupun siapa ya. Jadi dia kan ada hengkong đó. Những số sen juga có với Naichi. Jadi Naichi ba, mochi ba như kan đi. Tahu semar mesam wayang semar kan Tuhan dia. Wayang semar kan Tuhan dia. Mekong semar mesam wayang semar kan Tuhan dia. Tapi lẽ cầu theo đúng sẽ nhìn một nhìn một sự đột nhiên nhìn một thật phun thầy cổ theo hay còn nhiều ông sống xịn đó các cái tay pun gì chắc bằng cả lima như chi em nghe như chi còn nghe như dịch xin mà một phần gì hăng như xin nó xiết cái bút xin xịt siêu chỉเป็นngàn hạt cái bút xin như bởi cái du lấy cái hầm đồ ilmu tungkat langit theo nhiều mó đó nghe tay bunyi kayak bằng kalima như chi xem gì như chi còn say gì này hàm cái piong như thế nào con cái bún xì mệt như mồi như thế nào
Nyi yang si oi loi ngay langsung tay nyi he. Kalau nyi oi nentang he, dia nyi kan kong tidak percaya. Oke, oke, bermasalah. Tapi ngay tay nyi ingat thầy có oi đấy. Jadi nyi yu mày sa kiểu bộ đồ nyi vậy nè. Cái khổ nyi biểu nyi sim con lụt nì, nyi sim con lụt nì lụt hả? Kalau sim con lụt nì như vậy tiêu. Chắc mày hàm một gilas jantung nè. Cái gilas jantung nè. Biểu nyi sim con lụt nì. Ini kan mati mendadak, membunuh tanpa menyentuh. Membunuh tanpa menyentuh. Những sóng sến có Abdul Qadir Abdul Qadir Jailani pelet Semar Mesem paling ampuh di Pulau Jawa. Lihat Semar Mesem ada. Lihat Hamto Abdul Qadir ada. Ki juga amalan. Ki kau ji kiam jejak Fujiao. Fujiao si juga maju juga kuah. Ya. Percaya boleh 50-50 anak. Nah, saya lihat Pak, ngay còn thằng. Anh còn ngay thằng lấy cái Abdul Qadir này đó. Abdul Qadir còn như còn lấy cái Semar Mesem này. Cái Semar Mesem bạn tôi cái dùng chùa. Nhí sống xin mua. Cái kiểm dịch chặt lấy khai ham to pelintir sama pelintir ada. Lấy cái Abdul Qadir cái juga kayak bacaan yang siêu thủ cái bacaan, tetapi cái kiểm dịch Phú Chiêu sih juga maju juga ku, tetapi hay ni itu kayak phò đó, kayak phò miếng on mày miếng, như khỏi như cái hay nhắm cái hay nôn này, cái hay nhắm cái hay nôn đó Phú Chiêu đó Phú Chiêu mà đó, cái hay nhắm cái hay nôn đó. Cái dạ phổ ba khi chọn ngay đó, khi chọn sở dĩ sang là những cái phân phối những cái tài trợ đó, những cái phân phối về cả cổ nhìn đó, để sử dụng dạng này mà các bạn, những cái phân phối về những cái tài trợ, những cái phân phối về cả cổ nhìn là những đó, thì tôi hẳn biasa, những người đó, như vậy cái pagar yang hay này, những cái phân phối biasa là các bạn, những cái phân phối itu soal biasa lah. Kalau tiba Yuli itu pengasih ke kalian yang dah, sebenarnya hiểu,所以Yuli phụ phụ nhìn cái pasang susuk đâu, cái hàng lẽ yang, dia jiwai, dia cenderung dulu jiwai, ngai, tapi dia hanya bersifat untuk sementara, dia hiểu cũng như kekal abadi dong sih. Jadi dia semua itu. Dia hamto Tuhan punya kuasa, setan juga punya kuasa. Tuhan dengan hantu itu bedanya di mana? Hanya kesina Indonesia. Setan hantu dengan Tuhan. Kesikau toh ya. Tuhan dengan hantu. Hantu gak Tuhan. Jadi ahli dia saya saja kuasa. Cái cũng như ilmu ketuhanan yang berarti kayak iman dan keuhen. Kematian hanya ditemukan oleh langit, bukan ditemukan sama dukun. Abdul Qadir Jailani dia mengusaha 7 pulau, 7 gunung di Nusantara. Kawan, ini kematian itu ya memang thiên on phải đi, karena ini kan nak lay membahas
tentang kayak Abdul Qadir kan. Tapi ni syeti ni si Megi. Nyeti ni Megi. Kalau hegong cái bốn hạ nhìn hiểu chồng nó kì, anh tôi nhìn mấy tiếng nó sẵn tẹt ọ, anh tôi nhìn ba mấy pun nhìn ka kau, pun nhìn ka met yang ada. Apakah lihat bốn hạ nhìn chân phu hiểu memahami dan mengerti apa yang kamu katakan? Tentunya tidak semua, yang ini. Dia pun kayak amalan belum tentu bagi hiểu menghafal. Hiểu menghafal belum tentu ki dùng dịch thiểu sim. Còn cô nhi dịch chắc Abdul Qadir lo thay đấy, nhi ba mang còn cô hiểu chung các Abdul Qadir yang ini. Các Abdul Qadir phân phối như tí kiểu chậm. Các Abdul Qadir phân phối như tí kiểu chậm. Cái khổ gì ở trên phụ nhìn đó, cái khổ gì này cậu chưa gì, cả lâu gì ở các cái xíu chút ấy phật lút ở đó, cái xíu chút ấy là Abdul Qadir đấy, cái chữ miệng này mong bày. Ngay đi gitu percaya dengan Allah đó. Saya kan ini untuk Allah ini untuk Allah kan berarti kan phân nhìn. Oleh kayak free kawai dah. Allah Subhanahu wa taala ya dah. Jadi untuk kia dia itu memang sudah dipilih. Kalau ke lotai sih nah. Karena kita kan tentunya juga lotai loh. Tentunya kita apa? Yang kena santet bukan ada yang rasa dendam dan tembus. Nah, saya lihat kawan di situlah. Nhìn một tại sự tổ nhìn một cái tổ nhìn một song hồi tổ nhìn này xem căn 10 tiền tổ hả? Căn 10 tiền tổ dia mesti. Soji silakan ya. Segala sesuatu kita tidak boleh meremehkan. Juga jangan tanggap itu enteng dan tidak ada yang ini. Kan Nyiba udah merasakan banyak yang kita bahwasanya itu adalah nyata yang ada. Nyata ngaisit cito leo. Nanti karena ngai ganti. Ngai ganti hamlo. Sika ngai juga mekong sifu. Ngai juga mekong siapa-siapa. Saya ini adalah pada dasarnya Ki Banten theo Pak Lungko, saudara kedua dia itu ayam jago dari Timur Sultan Hasanuddin. Hắn du dịch chạ đó, hắn du dịch chạ. Lẽ phố mới xin đi hỏi. Lẽ hắn lẽ kiai đó, lẽ hắn mau nanti mai kiai juga sini hỏi. Ngay bahasa ngayu kon. Lẽ phố ngadu cito cô sukat ki. Ki hiểu memprediksi tentang dia kayak alam semesta. Kalau dia ki hiểu konchon dia kayak dunia như này, dia phô kiai ham mấy kiai hiểu, gitu anh hiểu sang này, dia phô hay liều như nó, dia phi cầu đó. Dia kayak alam gaib đó. Ki pun si tembus dia kayak alam gaib. Dia phi cầu nhìn. Nhưng hi bảo cung này đấy cái xịt nhỉ đấy nó bảo cung à. Cái nhỉ nó bảo cung đấy bảo cung mới sẽ thiếu chuột lại. Anh ấy còn lẽ ông sĩ nhiều mô giảng rồi điêu giảng.
Jadi băng thun này như nào? Băng hình kia hình băng hình thun. Băng hình thun. Cái dụ một chú kia này bao vào đó, bao chiếu, bao liều một chú đó thọt đó, dùng bu khám chiếu cái miền đó lọc chiếu. Cái một cái nếu sao bị xịn đó họ. Tí mày miệng thì ngày đi gì? Kia được cái miệng, miệng tí, ngày kia được cái miệng. Cái nhìn băng hình thun à? Cái bún xì xả chút cái sư phụ xả chiếu chút để kéo trả cái sư phụ. Cái lọ cái kelenteng altar nhìn cái băng thùng altar itu sintan itu. Tapi dia kayak sin aja maupun situ dia. Hay còn cái sia đó mungkin kan kalau nhìn cái sintan. Tetapi kiju cái pháp lý đó cái bún xì lấy lót được những cái hầm của để cái thải pháp liên chung này nè, thải pháp liên chung lội những cái chun xin bụi đó atau chun xin bụi yang đó kí hiểu lót đâu cái gì đó kí bác mẹ alang như nào kí mẹ alang như kí tu chú hề dịch chặt nén như nó hỏng nén như nào đi hỏi như nào lý chặt lẽ cái gì đó hay còn lẽ vô ngay truy số các gì ngay chiều hay còn cái khuyến là một cái mà thằng đi học cao theo các ngày tu sống xịn để đi cái nhân thì dịch cái bài bản tích thì nhị cái dữ tội đó cái nhân bài sombong selalu merendahkan diri Ki juga menjalankan agama, tetapi cái nhìn đó mười fanatik. Ki jalankan agama cái nhìn mười fanatik. Ki khỏi đi lộ phút thống. Ki khỏi đi xả chỉ cái lấy thông như này phút ở như chồng ấy. Eo lì hả? Chỉ cái lấy phút kinh hàng cái bữa như sầm bài đó, như lộ địa phút thống nó cái bữa như sầm bài mày sao bác cái bữa xì xả chút đấy. Như băng hành thùng rồi đó, băng hành thùng đó. Địa phố cái hàng băng hành thùng. Cái bún xì bao hình miễn một chút bao chiêu đó cái bún xì xả chiêu chút đấy chọn xíu đấy cái muôn địa phổ đó lấy hay nhì màu rồi các bạc cung rồi đó hay là lấy sinh ngày rồi cái xả trong xương muốn gì lấy phi cầu rồi đó lấy phi cầu sẽ án hay nó định bự lấy phi cầu sẽ xin định keng mà nhưng mà có sao phi cầu đó sebetulnya đó phi cầu đó chơi chung cái tùy thầy. Oh, isu aku dulu pernah datang ke Kalimantan, Molongko yang main gunung. Oh, isu mẹ cái ngsit lấy cô Lisa, ngsit lấy cô dia kayak Jini thì vong Lisa, Jini si Kalimantan ngsit lấy cô, kibat Banten bahkan gitu sit hidau dia kayak hamto Candi Borobudur Candi Borobudur biasa gitu. Dia kiai cái anh hình biasa hi dia nauni Belanda đó nauni Belanda biasa kita sẽ chút lại dia anh solo thiền siêu pernah mẹ ngsit lây cô Lisa ngsit lây cô Sika Lisa mang sit chiu sia cái nhìn hiểu sang paling sekitar sisi patsai như nào sisi patsai ngay hay còn ngay đây son cái xoay xí đó sekitar sisi patsai kính xịt cái xoay xí tapi ngay kon cái xoay đó sekitar sisi patsai như nào itu mẹo ya
Tapi nyisiolnya Pak Me untuk cegah menyombongkan diri. Untuk lagi kiunya, untuk lagi tak kiu nan. Me untuk lagi piong nhìn aja. Cháu tập bao lâu rồi, cậu theo dùng untuk piong nhìn. Untuk lagi bật nhìn dùng đó, bagi ngay đó. Bagi ngay chả lùng trên dùng thế này đó. Ngay mấy cậu thấy khung này. Makanya ngay cầm oxy cái không lupa đó. Cái không lupa đó chắc chắn cái này phần nhiều phần chiêu gì. Ngay mấy hình nó phết sai. Tapi ngay còn nằm bà lại đó. Ngay còn nằm bà lại. Kalau pun juga sin ada. Kalau pun juga sin atau gimana. Ngay cầm này oxy thì không lupa. Ngay cầm này phần nhiều phần chiêu gì. Cái không lupa đó. Cái lượng sin dia ba pin nhiều pada này phần chiêu gì. Oxy chiêu gì. Tay sen bùi ra. Cái kiểu trả không lupa oxy chiêu gì. Kalau cầm bà lại cái đó ngành cầm còn. Nhìn bì đồ nhìn bì cái hàng chút ấy dia ba mesin lu dia sia lu dia quỷ lu cái hàng chút ấy quỷ lu dia hàng chút ấy sia lu mesin lu nếu tao cầm tù ngay mà ngay cầm oxy ô liệu đấy ngay mua sáng xe của tụ ngày ngay nữa chọn ngay gì giống dòng. Nggak salah dulu pernah datang ke Kalimantan sama ya. Saya gak tahu kakak Tukul Arwana ya. Các posisinya mau anggap gitu enteng-entengnya nhìn lah. Set aja set lấy đầu Kalimantan kalian kayak Tukul Arwana. Ki juga me ăn chơi nhìn mà. Cái chơi bản thân thì bisa hết rồi. Cái chơi bản thân thì bisa hết rồi. Liệu phô gì juga nó chỉ đồ bởi còn ăn eo đã. Bởi còn ăn eo nhìn. Bởi còn đó. Di situ cintai lain ini yang ada. Ya namanya ini dong sih ya. Dịch sẵn co. Dịch sẵn co họ. Dịch nhiên hấp nhiên. Dịch xin hấp xuyên. Đó. Dịch nhiên hấp nhiên. Dịch xin hấp xuyên là như đó. Bà ghi ngay khi cái mẹ eo. Bà ghi ngay đó. Bà ghi ngay khi mẹ eo. Đó là ngay của ngay nhìn sẽ chặt thầy cô. Ngắp thầy cô ba. Ngắp thầy cô. Hay còn nhiều kim mô ai à. Nhí gắn gì ơi hi chém ghê ăn ai bởi tay nhí cái bù vậy mà đó. Cái hi chi như thế đó. Đóng hạ eo hết à. Cái hi chi ghê như thế đó. Mắng đeo à. Tập bánh ta là nó. Tập bánh ta như đó. Đeo à. Lá chỉ cầu xí kêu khen nó một cậu. Lá chỉ cầu à. Nhưng mà nó lá chỉ cầu xí. Nhưng anggap enteng mà. Lá chỉ cầu xí ăn hành mà. Nhưng mà cái dùng sẵn quỷ à. Bugis dùng hơi quỷ à. Lá chỉ cầu dùng sẵn quỷ à. Kasih juga me palang tanggung kawan. Kecil gini nah. Juga tahu juga penyenai ya. Tapi heo ni tu cái cincong ada kasih me penyen ni. Tu cái cincong ada cái gì ti cincong ở đây. Cái cincong hay phụ sú đó. Phụ sú không mới học phụ sú. Kalau pasang bumi ada fufu ada, kan yang tiga, kalau saya kan tuh fufu yang mana? Ini sổ theo như nào cũng như xin sổ theo dùng cổ đế aja, không phải như nào cũng như, mấy đồ xí cũng phải, dùng cái to bể cận nhé, đồ xí phao to, cái trên thu ghi juga asal usul lah, kalau theo đúng xí trên bộ juga asal usul lah. Cái induk ada cái induk đó, cái induk đó juga asal usul
Jadi kayak amalan ya untuk pun nilai keyakinan bahwasanya kamu percaya barang ini ada, ya tentunya ada. Ni xong sinh có còn những lộ đồ còn những lộ ni xong sinh có khổ sâu những lộ ya kita dulunya giúp hết dọn cái cảm xúc đó. Tôi mới là phổ cái sâu những lộ ở trên bờ cứu sẽ săn thù này. Tôi mới lấy tôi bị còn những lộ ở trên bờ lấy cái to ba lộ của chị cái nhiệt lộ của chị cái nhiệt cái giúp chạm miệng ở cái miệng ấn độ mày xa như thế nào. Cái miệng hay ấn độ mày xa tôi mới cái bị mới còn nhiều. Còn tôi bị dự đâu băng thông nhiên ghi hiểu xong đó theo cái tốt kiểu bị cột ở trên người ghi dùng cái phun to phù ởอย่างนี้đó dự tới những cái cách sử dụng cái to nó cái kêu liềm như cái xong không dulu di Palsu Jawa di karena gaibnya nggak tahu zaman sekarang penduduk di Pulau Jawa masih kental gaibnya, nggak tahu zaman sekarang. Dia yang hina, kawan. Jadi sesungguhnya dah, juga nhìn juga benci poi. Bố bạn ăn kental, juga pesulap merah kan cipoi. Cipoi dia kayak pesulap merah yang bongkar ciu ada. Tapi bemo pun si bongkar dia kayak Kalimantan Barat ya. Pesulap merah kan sitin okim nih, fight gitu Pak Teo, fight lucu Pak Teo. Jin begitu kaca Ida ada Bu Ida tuh misalnya nanti main dahin nah kaca kayak phân phối những luật của đấy đó luật của đấy các mày cái thì na liệu cái Ida Dayak hay Ida Dayak pesulap merah kan bongkar di Jawa atau Banten be bongkar ciu dia ke dukun-dukun be bongkar ciu sehingga judogi juga kian ya. Jangan sampai yang benar lalu tidak dipercaya. Yang benar itu dipandang sebelah mata. Lalu akhirnya dukun-dukun palsu itu merajalela bahwasanya mereka itu tidak ada nilai dan harganya di mata orang yang benar. Lalu akhirnya kau phải chịu. Bố phải kan anh Hin. Dukun juga dipercaya orang. Sebelum ada dokter di Indonesia ini kan belum ada dokter dulu. Mereka menggunakan dukun. Dukun yang benar itu menolong, jiwa penolong, dia tanpa harus meminta imbalan atau apapun gitu. Dia berusaha untuk menolong orang. Lapang thùng này nhìn nhung hình con. Dia cái còn như thằng bắn thùng này sẵn sẹo á. Cái xin min tạ kiều lý đâu chỉ min cái gần mô thổ lùi, mô dụng lùi. Ya, ghi mấy cái libut lo, libut si biasa lah ya. Trong lý đâu dự tao kan hầm nhi tu kalau kayak udah dari libut bukan nah ke pesulap merah kan bongkar salanyin ke pesulap merah kan makanya ki engkam kongli Kalimantan Barat ay ke Ida Dayak kan tin adat gitu hiyo chit balang theo ka me gi lay le ke ran rumah radang Pontianak kita hilau cái
Saya lihat dia kawan ni mau kong mui jak dukun tu palsu yang dah. Mui jak nyin ba palsu ataupun mereka itu berbohong yang dah. Saat itu kan ni kan ada pesulap merah ki kamu di kampung kan itu dukun. Kayak pu kita sentuh dah dah. Kisen itu putus yo. Bagi bacin liau ya. ผัดชิดปะลังเทียวอย่างนี้ทางงานผัดชิดปะลังเทียวkalau mungkin ki konten ini kan kita doan perlu ya bagi kan bagi itu udah kasih lu tidak si palang tiao tapi kita hanya mun kician kamu kebetulan tuh nyin tantang dia ki income jadi itu apa cincong này Yếu tố cincong này yếu tố hanya sekedar modus saya. Cái cincong là bác kim mô cạnh nhi cầu cầu xìu xìu. Cái cincong là bác kim mô cạnh nhi xăm xịt nhi xếp chịt. Cái ý đà đấy không phải là cái học phong sách này là cái yếu tật tổ dịch khác. Học tổ dịch khác Dikai anugerah ya, dikai mandat diberikan dari Song Tian ya. Dan ini dong si fungsen kan beko ha, ini dong si fungsen juga beko ha, beko si. Cái gì kita tolong lah kita nyen, kita lagi lala lia. Kan ilmu kedokteran mesti sin, tapi ada ti dun kiji hỏi nyen mah, cái xỉu bên hay đây nyen mah. Các nghèo hàng xỉu ba terlahir dari cacat atau main bebun si bagi orang. Kita apa juga thiên gì đó. Cái thiên gì ba, cái thiên pun gigit cak ham do. Cái thiên pun gigit kai mandat aja. Ki pun gigit kai kuasa dah. Sehingga lagi kau dia kai jimin mau dia jimin yang mana. Nhưng mà nơi trong cái tầm ba lại nhưng mà siêu mô dịch tịt cầu theo họ đó mô lượng kỳ chiều cách lấy ấy biếng nhìn thấy bánh hiông còn đâu cái lẽ luôn có lebih tahu soal nama-nama guru gaib belum kau pernah dengar Ki Buyur Darta tidak Ki Buyur Darta ngay đúng tiêu ngay ngsit Ki Buyur Darta ngay ngsit hito cho ato nhìn lấy Ki Buyur Darta ngay ngsit gi chính bởi ngay ba mỗi hiện giờ này thì phong kawan kalau ngay itu hanya song thổ phong thì kun tiền thì chúng bà con thì số thì ngả băng số ente kong xin tăng ngay bông mỗi khi được anh nhận thì phong mỗi khi được ba sang nhỏ tỏ bisa sebenarnya hai kong ngay oi bang ngay soi thì Nhật Bản Thái kết Nhật Bản này kalau ngay toto lui đó ngày thì Thái kết Nhật Bản chung kết rồi nè kalau ngay toto lui như thế nào đó nama ada tidak sebenarnya nama itu ada atau tidak kaji weh các Ki Buyur Darta kaji weh nghe langsung cổng diêu nhưng mà ada tidak nghe langsung cổng diêu nhưng mà dari nga kayak di atas nga pikiran mah langsung neti kihen esa dia foba ai pui chỉ yang na pui chỉ đó đây Ki Buyur Darta ba cái nhìn mà
Kamu ba tahu sekitar ali kiang di saton bisa yu thak mo cái nhìn nó phui phui ai có ai nhìn na gitu mbak an komen thai ini kaba jiwa sebenarnya namanya gitu jauh jangan Đã ba kawan mungkin ba như sa nó tổ ngày xin đều chịu bao nhiêu nè nhí còn mai nó sinh ngày đầu tiên nhí còn mai nó sinh ngày đầu tiên tin bị đồ ngày ba nhìn mười ngày đu yang thế này ngày sebagian nhí còn nhiều hay còn untuk jika ingin sangat itu yang kita cakap ngai sinti ba tapi sangai sinti ngai jika hay nai sa yang na ngai jika hay nai sa tapi nhìn nó sẽ sangai bị sinti đâu sangai sinti ngai nai sa yang na很奇怪ngai神奇啊sangat被 lupa dengan diri saya sendiri tuh tapi saya ngai sinti lah kayak alam semesta yang paling sang loh dia kayak saya kayak mana sang tuh ngai sinti tuh ngai bị sinti ngai bị chỉ đó đâu mana dia saya kayak apa mày sao ba ngai hành tí xíu rồi những gì có thằng ba ngai bị tí nhai cái kehidupan đâu yang tapi sangatnya mun ngai hen mày sao ba ngai inti ngai hen mày sa yang ngai juga han ngai inti ngai ba inti ngai hen nai sa yang ngai juga inti ngai có như thằng à cái nhân thằng ngai gì kìa ngai tu bằng hiểu gì nhỉ nè cái sư phụ cái bà lại nhân chiu yang sinse yang tolonglah saya yang sinse namanya kan thổ phong hay còn thâu chứ nhân còn sinse đó sin xăng đó ngay xin chọi ngay tất lượng xăm hạ thiền trác ngay nhầm hà như gì nhầm cho cái chủ ngay chỗ theo phiền mới đi còn ngay lại tông thế này là bây như mặt trò suối có điều xăm ghi hiông dùng cái kiếm xỉu chỉ cái bươi lọ ngay còn thằng ngay hạ nhầm đó đều nhá mẹ đều gì nhá mẹ rồi ngay bữa kia sẽ là chả hiểu sẽ là hỏi như không xin mỏ ngay còn cái gì vậy à mungkin đó anh mau lo những cái logika kan tetapi ngay pas xin jalan ni dia jangan sangse muốn bài lagi pun pak koceng ni macam gitu ya nhưng mà ngay trường ngay mau kiểu gì tapi Kiba hamnya sefo bang, leba sinse ini mau kau ingat yang dulu dia pernah tolong kamu ya. Oh kan thopong saunan on sintan, thopong saunan này on nga sintan này. Nga sintan trong cái cặp cái những cái thi đàn này cái hắn sẽ, cái những cái pun ngày lui cho sintan cái hắn sẽ các bạn, hắn tiêu trả cái ngày kiểu ship lăng những ngày tôi số kia à. Jimat paling kuat di Indonesia cap foto Bung Karno. Kemang kongko jimat kawan. Kan sebenarnya Pak ngay sit nak ko kalui ki bai to khun. To khun dia sebenarnya Pak memang dong sih. Chika cái xỉu đó, chika cái xỉu ba những đi. Thì cái xỉu á, cái lui đó, lui lâu chỉ khai những cái magnetic này, lui khai kandungan magnetic cái chỉ do đó. Jadi jika ingin maju thiện à, như một cái sao bảo, juga thiện à, saya ingin siu thiện à. Di dalam kandungan badan kita itu ada tertanam listrik itu bukan dari kita, tetapi dari asalnya si các bác juga Jim Jong Thiện họ juga Jim Jong Thiện này nhưng mà một nhân phiền mũi khai sukar nói đối tôi kia hiểu tập chấp to cho nào hiểu phân khuẩn bẩn thon các mình chỉ mà cái bahan cái kandungan dan juga kandungan magnetik magnetik sehingga jika ini siwa ya ini si piang tham có người ta mấy cái bệnh nhiều khuẩn ini siwa juga sauhi jika juga Jim Jong Thiện
Ini Pyongyang Jinsiu mungkin ini baik kun. Pyongyang Josiu berbeda dia yang ini. Ini fana Pyongyang ini nhiều kun. Dia ba Sukarno lui ba cái con đi. Ali lalali yu nhìn yu cả lôi. Ngày nay chỉ được cái ali nè. Ngày chim cái chronologis to mai đúng gì. Dia đúng gì ghi vậy trong hình nè. Berarti memang Jika Jin siwa to siwa ki yu min plus thiện hảo min plus thiện là thế Jin siwa đó ki ta to plus đó plus ấy ketemu min itu jika kesinambungan kan lebih baik kuna hay còn cái min tu min là cái nghèo kuna lên nhiều sai thì đó lên như một nút tổ bảo sao cái gì mặt mẹ cái bahan này cái bahan lo jika giu lo jika kandungan magnetik ada như tao cái chỉ như chỉ lo suy bị thọ phổ bảo nhưng mà một nơi đó cái barang itu adalah barang sakti mau penin pen ni kawan ngay đinh chui ya kawan à ngay mấy còn untuk lấy si Pulau Natuna gaibnya masih sangat kental loh, lungkok. Ngay còn thằng đã, jika ba dia mengkong siapa jadi langsung tahu Pulau Natuna ya. Dia kandungan magnetik ada tergantung dari kikai bahan. Tapi nggak hiểu menjelaskan kikai dasar abilai yang ini. Kikai dasar apa hemainya jin. Ya gitu saya kong Soekarno lu ya. Như biểu sự ba chồng á cái bài khun đàn này ya mấy mong betul rồi kia abi jauh lagi keajaiban sana Indonesia kalau dari kia kayak bahan lihat mau kandungan magnetik ada dia keajaiban dari kia kayak bahan akhirnya bagijuk mai so sebenarnya ini sih bagi otomatis itu thiện nào dùng cho xíu nghèo dùng cho xíu nghèo khốn cái lối như trong xin mà karena gitu min ketemu min nghèo karena min ketemu plus kita hiểu khốn kita memberikan dia reaksi warna merah cap foto Bung Karno tulis dịch Bạc Chiên yang dịch Bạc Chiên này ngoài lên dịch Bạc Chiên mua Bung Karno ấy xiong này ní còn gì mất ngay eo hết ấy gì mất đó ngay chỉ tổ hay còn những phổ sân này chạy chung kết đó có gì thun cái chung kết lúa đi sử dụng tháp hạ loại đó mình đã dùng tháp hạ loại chim hay đó atau có gì nó lại做dịch kinh vụ bọn độ gì đó xong kali xong rồi đó ngay gì mình không phải ngay gì mình phải tỏi ngay gì mình hay cái này bà đó hay cái sân chim đó mungkin quá cái gì mà như món này xem đó như pun cái thái sa củ cái sa củ anh xem to mà sa củ ba tay như chim loại thái hồi đuôi kalau chim son này không đó mỗi xem to ngay xỉu lý đâu mua chạy cái đúng sih mấy con ini mua chạy là sẽ cái namanya masa nakal kita karena rasa penasaran, ingin selalu mencoba, dan juga mencari tentang bukti dan kebenaran. Heo juga. Ini kalau theo mau ngay shit tới điều. Ngay bố mẹ anh cháu smart cô. Có một fit đó, tới điều cái chá xíu thon hết, cái bẻ lại chập chiếu cho này. Ngay giả kẹt miễn xíu cái chuan xiết dòng theo.
cái chui theo na bông bài cái luồn chèn sát cụ yang chèn sát cụ yang thay chặt yang na. Jadi ngay khi Chaba juga memang hanya 40 lang, 40 yang na. Tiếp tới itu dia jadi cái chu kan tiệt yang berantakan yang na. Cái thằng nào liang Chaba cái chu ba cái phi công chẳng hay hết semua siat juga cái Chaba cái thằng nào punya saku yang jem yang chong oi dah bawa siat dah. Nggak jaket ba mian chiu tapi nggak phi ba mới song bỏ. Nggak phi juga dit tu mau lah nggak jaket mian chiu ni sit kon ngomong. Leong sih mong song sih. Theo ngay sih song sih nó dia gak song sih. Gimana kita hidup di alam semesta ini? Karena yang berkuasa itu selain dari Tuhan, ada juga sebagian dari jika lihat alam semesta ini ada juga iblis yang berkuasa di atas kita, wah. Tuhan juga sama juga. Tuhan itu kita ini yang beriman itu kepada Tuhan, wah. Yang menyimpang itu kepada hantu yang ada. Yang menyimpang itu kepada hantu. Yang disebut itu adalah setan iblis yang ada. Itu godaan kakak lele yang ada. Cinta. Soalnya ba, jika nhìn nó kan you some khổ nó đó. You some khổ nó. You some điểm phổ đấy rồi. Jika họ mày nói gì? Melatih diri. Chim đồ hầm đồ sẽ chim chít cái sẽ nổ chung rồi đó, hầm chít cái chim á sẽ nổ chung đi atas sẽ nổ chung nhìn juga gelombang sinyal lah. Warna merah itu kala punya banyak lembar, semua cewek akan manja sama kita lungko chomo. Ni chỉ độ ở chỗ hay mình sao là nếu世界呢係世界女人言嚟樣嘅，像我咪緊講功夫，我咪講功夫，頭那股呢係世界緊，呢係世界女多jago kungfu lewat yang mana, lui itu jago kungfu, memang betul. Mbak salah sih, mbak salah. Lui itu jago kungfu yang mana. Tapi jika kan dilahirkan kan mới nhận hiểu lui to yang mana. Yang mana kan lui nhiều to yang sih yang mana. Masa banyak to lui na, chân phụ banyak to lui ya. Bukan nhiều to lui yang sih na. Kita yang sih sebenarnya gimana mau lui. Kita terlahir từ sáng hòa trong hình nó chỉ có sáng ba như tôi nhìn ba cái nhiều như tôi nhìn ba cái chọn nó dữ kia ba chậm mà ba trong hình này như tôi nhìn cái chọn nó dữ jadi cái chọn nó dữ saat itu menganggap orang lain itu bodoh untuk tidak seperti dirinya dan juga tidak bisa mengambil contoh dari dia. Sebenarnya kan thiên và chủ đoạn khiang ăn hổ leo. Kalau semua orang seperti diri kamu, tentunya semua sudah menjadi bos. Semua itu tidak ada lagi yang kuli, tidak lagi ada yang jadi anak buah yang ada. San ko fan me kung fu tu phù theo cầu hệ thống răng của phần bung bảy karena identiknya waktu zaman dulu dia cái perkembangan sesuai cái zaman yang dia jadi puvunnyaของTuhan aja tuh mau ada những điều khen của Tuhan đâu ạ nhưng mà jadi còn chỉ còn bông bảy kan Kung Fu先生phu theo kau có liệu họ đi tới phu cái đấy dia như kan Tuhan aja tuh những điều khen của Tuhan đâu ạ jadi puvun nhìn đó Tuhan kau khen của Tuhan đâu ạ
Jin ko Tuhan, bahkan ki sin tentang Tuhan yang sang saya yang na. Saya yang no. Ni ka ki kong Tuhan ada do pun ni ka siaw. Ngai si me kong me kong may sawa. Tetapi ngai kong cái fakta yang ngai me kong bahasanya ngai sin lah. Tetapi ni ham dia type profesor atau insinyur lah, atau li type peneliti bagi sin kalian. Karena nyin mah yang ko Tuhan yo yang. Karena seiring waktu ke perkembangan kita ni ke zaman lah. Kibati ham oleh ke dia ke sekai. Cuma baik kan ini kong. Tuhan menciptakan langit dan bumi ya. Tuhan menciptakan langit dan bumi, alam semesta, sehingga berdasarkan dia kayak lautan dan juga ikan. Ikan dia kayak tanah, gunung, dan hutan. Isinya beserta dia kayak tembaga, timah, emas, berlian, intan, dan berlian. Kipun dia kayak nyin hici mana. Pun dia nyin sonsit, ya dia kayak tumbuh-tumbuhan, biji-bijian, kacang-kacangan dah yang ada. Tapi seiring waktu dia kayak dia nyin mah murka dah. Murka hat. Tahu likin punya dah. Nyin mah kiang ko tiyo. Tapi aku kan peneliti sih ki mokong Tuhan yang saya mah. Kita lekai hamdo lekai terjadinya langit dan bumi, dia kan peneliti kong ai boy. Kita hamdo jit kai hamdo mai dong siao. Chong alot ya. Soalnya jika hafal ini mai partikelan dah, sehingga juga langit dan bumi secara otomatis ya, terjadilah jika lihat kayak langit dan bumi yang Tuhan ciptai lah banyak. Lidi leong kayak dah bertentangan dah. Dari lihat kayak ilmuwan peneliti, lihat kayak agama ini dah. Kita membahas Tuhan yang sang sentau, kita punya mau tonton. Ilmu meh. Esa. Lo phong pakai Lo phong pak sama Lim Ho Kian he Aisa. Cô thầy luôn có. Ki sam hyung de. Dia lo phong pak ki sastrawan gilai sebenarnya kisi lai lidit Holland sih udah kita chung ke tusu ya sastrawan gilai lidit sebenarnya bagian dari bidang pertanian ini nah sam tung ho lo jini kisi meliong Jawa mega lim thau kian lo sam nyong cái lo thải bạ hình như bong sam phát lim thổ kian si phải thì sama lim thổ kian phải thì sama dia lim thổ kian mah cái bagian pegunungan Sai Sungkung lo phong bạ lo thải bạ berarti kan tung luôn cái bông bày kan mentradu cho kim sen suy sen tuh mentradu cho kim kita awalnya kalau mang pecah kongsi dah kita
Gini aja nggak situ kita selalu lihat manggil terbentuk to presiden saya. Kah Tuhan man terbentuk to kerajaan Sriwijaya ya. Kerajaan Sriwijaya ya. Kita han manghem Majapahit ya. Kah Holland Siu alitit kuasai dia kayak gini sampangnya ya. Gini kan pun kah Holland kuasai sampangnya 350 tahun. Kisip menjajah, Ki menguasai dia ke perdagangan, kalau kicim dia kayak obat-obatan, kalau kicim dia kim dia siap dia nyun, kisip meloi menjajah dia kayak gini, Pak. Tapi ki hanya lo lagi untuk kayak perdagangan, kalau cim dia kayak keuntungan. Dia gini Pak mau jajah sebetulnya, yang menjajah Indonesia itu tidak ada. Yang menjajah Indonesia itu Indonesia menjajah Indonesia yang ada. Những cọ lia mà ngay cọ đó tao mấy cái bệnh nhân ngomong Holland Loli ya mereka itu meninggalkan akses jalan San Khều Jong hiểu lấy tàu la cái Holland rồi lùa lấy cái thầy khiếu đó Holland rồi lùa các thầy khiếu Holland rồi khiếu xong đâu sang rồi lấy đó Holland rồi khiếu bóng bảy cái Holland đi sang cái suy chân chân jadi dalam arti kan Holland mau jajah Cika. Holland kan mau jajah Cika. Linkin punya yang menjajah Cika naik sana. Holland sih mau tahu Cika gini isu. Gini yang you tahu Cika gini isu. Ini kau kawan ya. Supaya safun main. Hollandnya kilai kicim game. Kalau jok phong kita jadi kim meneliti jika le jinisan, cuma jinisan mah paru-paru dunia yang ini. Jinisan paru-paru dunia. Kilo ini tidak berdagang, kim mau paksain nggak selesai. Jadi hamo gisong sindo jika le jiniin tuh mau ban gisong sini gisong mandor. Soalnya jika kayak Van der Ling ada ka auto mo ba dia sakan ko ka Holland nin pa sa le jini me ye ham ke song sin nin na le jini na de Holland ban dia ke jini ne kung chen na le jini wa mo kau chon bun kita sa jadi kita sa dia ko le ke Holland nin pa sa ki kita hai kong ke lui ba mang chut aja ma le jini chen bu thai ma đâu kin bu ni da ke koruptor han chong chewa đầu tiên punya dia koruptor hancong cewa. Aku nang Holland mau jajah juga. Kila li cicu bagi pun jikai jisi cộng đồ ký hiệu Hong Xin Thong nhằm kiến thông diêu. Saya pasang tinggalkan các cái bangunan tu thai. Kia biu jajah lah, sekali yang kayak Indonesia nah. Chỉ dụ khi chỉ có lẽ cái gini nhìn hàm ghi tô sẽ hàm ghi bertani cái bahasa apa me lẽ Holland nhìn bahasa sika nhìn bahasa sika nhìn có to cái Holland xíu aja dulu sika nhìn dia Holland nhìn hàm lẽ gini nhìn bảo sika gini nhìn kan nhiều thằng nó phản bội ký hầm liệt nhìn cô chỉ này nhìn gì pun ki chop penjama oni cole chen puju ban lui yang ini ada kau sampai ke itu tetapi kita mandor sa mau ban lui kita usah yang ini jadi sehingga ada terjadilah pemberontakan ada nah Holland baik lihat ke lalali kita benteng cinta lalali tidak kita benteng cinta. Ini kan kita punya, Union jajah sih kamu. Hay cùng Holland mùa đó, một khả năng cái hiểu tàu, xăm bằng nha là đi trên đi, và thế Holland nó Holland, và cái sủa chạy theo cái mô tỏ, sủa chạy kêu mô tỏ,
Kasui aja Tuhan mau bunuh. Taikong aja, taikong dah. Taikong aja gitu Tuhan mau naik bom. Thế nhìn đi nhìn thăm sim thăm bu của đó à các Holland nhân si mau yung hin nhưng mà không salah Holland nhìn này đó kila lidah kisi sebarkan agama juga Pak. Mungkin juga de Kristen hay Protestan ya jika dukung tidak ya. Nếu saya không nhầm kinh thông sao nếu sao không nhầm kinh thông juga bông bày Holland Holland juga lagi kuasai sampangnya nó juga juga phi cầu juga jiwa. Hampir saya identik tau ya mungkin gitu tau kita usah ya le provokasi nhìn cô tau Holland nhìn sebenarnya mới phải cái Belanda nhìn mới phải đâu cuman mau terprovokasi tau you sa kok memperjuangkan pun kijajah các kiểu lấy đi cho sen đi cái lấy cho sen đi cái chỉ xì heo lấy cái dinasti Tang ấy chỉ xì heo đó tu lấy Cina đi juga saya lấy cái mau lihat on mày miang heo dia kerajaan Sriwijaya tinta Majapahit tahu ada di sini dia kayak Sriwijaya pun kan Majapahit tahu dia phone mày miệng hiểu dia Panglima Cheng Ho các Panglima Cheng Ho aja di berdagang ini nah berarti dia kan jini pak dijajah karena kayak siapa han bebas untuk kayak lihat kerajaan aja han terdiri kok yang ini han terdiri dia kan Majapahit han jauh Sriwijaya juga han juga di siapa Holland lagi di jini dia kira untuk lagi berdagang sehingga cái nhìn kiến lagi kita thongin aja tujuh lagi kita dia kayak perdagangan dia kayak perdagangan dia dari cungket lagi dah han pun jika lihat nhìn Tuhan pun kayak nhìn tahera pun kayak nhìn tachewa sapchewa jadi memerdekakan jejak dia kayak hamdo Majapahit dah hay này sa hiểu tuy dia kayak trong này tuy dia kayak Holland ya chỉ cái đó hạt nhìn đâu tuy đây Holland tuy đây Holland cả tuy đây Holland này cái gì hiểu đó để kerajaan này chỉ cái thông như này berjuang để truy thay đâu hàm chỉ cái hiểu này lộ sejarah muốn này lộ sejarah chỉ cái thông nhìn muốn lộ sejarah mà các bạn chỉ cái thông nhìn sẽ truy tôi à mong bày dari Tongsan lại dari Tongsan đi Tongsan Mông Cổ đi bị sát lại ấy過了吹唐山未錯，唐山未錯啦。嗰度含到是個客家人啦，客家人merantau dan ke Holland sonloi nyin to lisa berdagang nyin. Li tahu nyin Gikauti ya. Gikauti tentang sejarah hamu jika lihat sejarah dia dilupakan sama dia yakin kaya mana Gikauti ya tuy lihat Holland này những bentuk jadi kayak pasukan bentuk jadi kayak sekutu jadi Hong jadi kayak organisasi jadi thầy đấy chỉ lihat Hong nhìn tuy Holland muốn phải chơi Medan Unsa đó Medan kan pasang di Wisai Thị Phong nama asli Laksamana Cheng Ho Sampo Cung các ngày đúng dia Sampo Cung ngày gì tặng em yang cái Laksamana Cheng Ho đó kan gitu pun juga hianat kan tuy kan Majapahit aja dah tuy Majapahit tuy Sriwijaya gitu tahet đó cái Sriwijaya cái thân siêu tahet đó Sriwijaya mới tahet sehingga Sriwijaya tahet đó ajang Juhi Majapahit đó cái chỉ xìa Holland loại chỉ xìa tuy Holland này đó gitu han san Holland therefore đó kí chỉ chặt thay bằng kalima như nè
Ki sebenarnya ki si meloi cok chan ini, ki si loi cok senli ini. Dia perdagangan internasional không to. Nhưng bởi vì ní thì phong hoa ăn hộ chuẩn lối và kim di si kau ka kau lia kau rempah atau medusi trong hình đó. Jadi cái chi si hiểu ba loy loy lisa ya. Semua le jinin stop kan kita sa trong đó. Le jinin si sedikit bos mas baju kau bangsat đấy mình cái lele đó. Itu soto provokasi provokator. Gini nyikot aja. Nhớ aja jinin yang mana nhiều tiba. Dia jinin tu cui fubung ya. Cui fubung jinin. Cui kaya ya. Di seluruh dunia itu yang paling kaya itu adalah Indonesia, negara yang terbesar yang terbentang ke lautan, ke daratan, ke pegunungan. Cui Thai đó, chơi jinin. Nhưng mà cái đó nhìn mà chiến phủ đó seraka tham bua. Korupsi cui Thai ya. Marga sang dia lungo Chang Sampo nama aslinya. Enggak ngain dia sama Panglima Cheng Ho kan. Mungkin mungkin ya Chang Cheng Ho kan sama mungkin dia sing jadi cái miếng rồi mungkin Chang Sampo atau mấy đúng sinh ngày đúng dia ya. Mà cái sẽ Chang Ho yang Panglima Cheng Ho yang Cheng Ho. Jadi sebenarnya sekali nhìn mà nhưng phải ba đấy nhìn có phải ba nó nhìn này nổ xì có phải ba xì hết hay mày nhẹ luôn nhìn đồ phải chắc là indah permata seri dia sen bodoh dia saya kayak pan phải quỷ theo như nào phải nhau kiểu như nào nó tụt xì xin kia nó sẽ phần vào tụt xiên kia nghe như thằng còn tụt xì kia các bạn chứ nó con à mà nhìn ở chân thủ đô chính này chân bộ số to rồi nó càng thì mình chỉ bài dùng nhìn chỉ chặt tầm bả tôi hỏi đấy nhìn đó đấy nhìn sang kiểu dùng nhìn mang kêu chỉ chặt tầm bả mang kêu chặt chín nhìn với đồ hồ cái xe bốn bày xe liễu ôi phải rồi chân bộ thông nhìn ta biết thông nhìn bốn bày thông nhìn gì thì hỏi bốn bày một cậu thông nhìn gì cái chi siêu cái peradaban ya thông nhìn gì cái dari Sriwijaya si thông nhìn si lộ liễu chín nhiều Tuh thông nhìn mau lộ sejarah thông nhìn mau naik lộ sejarah Taunya Meji sendiri Jininya Ngay memang ngay jininya Ngay siwa Jininya Ngay kan mấy còn bốn hạ jininya Chính Junphi mấy jininya Sony Huang mấy jininya Tampala mấy jininya Jininya mà anh to dùng jininya anh to chung jininya nào
buka kamera dong. Apa gelap-gelap. Dia yang biểu mấy chi hiện đang như phụ mùa. Muốn bài hoa cả trung cả đó. Chứ nhà nội dân đi chẳng kè nó thằng nào. Chẳng kè tớ anh tôi chắn bao. Tôi làm bao tôi dọ. Chẳng kè hết. Nhi. Em gọi như còn đến chỉ bởi em gọi như tôi biểu nhà mi chứ nhìn biểu nhà mi chứ nhìn theo chỉ nhìn còn đến chỉ bởi ngay nhiều cả khiêu chỉ nhìn còn bởi còn mấy biểu nhà mi nếu ta khiêu chỉ nhìn nó mỗi xịt phần đi ngay tốt tốt xịt phần đấy là ngay du lưu này ngay du lưu này tốt tốt xịt phần nó ngay chung những sao khiêu chỉ nhìn mà ngay người cái tiểu nhà mi chỉ nhìn khiêu chỉ nhìn ngay gì sih ngay cũng lihat indah permatasari ya ngay sih ngay mi cũng nhớ sao semuanya ya. Ngay nhiều cái gì ta sát như mà mua lối như là ngắt chỉnh cái bún như lấy ký ya nhà mi chỉ tiểu nhà mi indah permatasari ya. Còn là gì là nhị ship tao na nhà mẹ chi ngay kỳ bữa nhị liệu bạc chân nhị phiền ngáp nhị phiền phấn nuôi chứ chả mày đã liệu ship tao na bằng theo ở lưới kia hìa nhị phiền phấn nuôi chứ chả mày chi bài à nhưng mà một kỳ bữa nhị liệu bạc chân ngay kỳ bữa nhị liệu bạc chân nhà mẹ bữa nhị tao sọ tao chiêu à đéo xí nhà mẹ chi mà nhỉ cái bữa nhị kỳ bữa nhị bạc chân là dạng đồ một theo cung on à nhưng vẫn kỳ bữa nhị cái liệu bạc chân ngàn ngà luôn kỳ bữa nhị bạc chân dù cũng các son chim hết đó à nhà mẹ chi mà nhỉ đéo xí nhà mẹ rồi để như thế nào lắng xuống là bằng theo à nhị ship tón kia rồi à DP bằng theo nhị ship tón à chẳng kè à nói nào cái bữa như kỳ bữa như bạc trên dụng kèo à bạc trên kèo à cái còn chim són này à các són chim hết đó à chú kèo ở đây chẳng sao những cái lưới à chẳng sao những cái lưới à nhà mẹ chi rồi chú cái bữa như chú còn kỳ cả bawa pinjam uang 2 juta kapan bayar 2 juta ngay kia với như bạc trên à một theo cung ở nhà mẹ chiều mà tiểu xì nhà mẹ mọi
Ini 4 mau theo cũng ổn mà các bạn. Dia indah permatasarinya sama kayak zo theo lũ na, ngày mong phải nhẹ, nhẹ zo theo lũ. Chúng chẳng cái lưu 300 đâu à. Kiểu như phân tambahan cái janji một cái janji. Hay còn hay phân tambahan yang cái chẳng cái si lưu 300 những cái lò. Thì các mình sống sinh kiểu, còn cái hay cái chỉ ba ở dưới lượng 300 jadi kiểu 400. Jadi còn ngay một cái tố kiểu hiểu tàu chỉ đã ly bảy bắt nhịn mô tàu đó cái nào là bắt hết bởi mô tàu cái chẳng cái son chim hết còn thải phúng chỉ nhiều phân mấy cô liệu còn mấy cô chỉ cái chẳng mấy cái chẳng cái gì cái lo cái lựu bạc chân để mấy cái chiều rồi chứ không ai cái lựu bạc chân kìa nhà mẹ bỏ lon theo ở như mình đó ngay dùng cái sủi chấp thì trả nhưng mà nó ngay dùng cái sủi chấp thì trả giả mày đúng xí à ngay cô chẳng lặng xuống à ngay lặng xuống à langsung yung container lain nyisip entah na kakeknya kayak pabrik rokok phải xào chiêu với phiền ở chiêu à kiểu liệu bạn chen kỳ lì chẳng như phép dòng mẹ đấy xin này tầm bà câu rồi xin này tầm bà câu rồi cái dùng cái bộ pi chấp thì rồi là đi lâu giả cũng si là đi bao nhiêu lâu cái giả cũng si ngày một cái tổ lý đấy si cô quỳ rồi kiểu bằng xem à kiểu ngày phân kỳ cái mày na ngày mày na bắt bạn chen á cả liệu bạn chen á cả liệu bạn chen mà tí căn lượng theo xì ngay cái chia lượng theo cách hay ngay cái chiều lượng theo đó ký dấu chia 4 ngày đó và đi cái hắn tu sòng ngày xì bạc chen cái lượng theo vào mỗi ký 4 ngày à mỗi chia 4 ngày người ta cái chia lượng theo kalau cái chia cái lượng theo đó đi chia cái lượng theo mấy ký 4 ghi dịch lên bạc chen ký 4 ghi dịch lên liệu bạc chen mà đi cái lượng theo gì theo ngay cái chiều lượng theo ba kia hắn tu sòng ngày xì bạc chen kamu itu penipu kamu itu udah penipu saya ini pura-pura ditipu aja nggak pura-pura ditipu kan saya lucu bagi nggak kaba saya lucu bagi ngai kamu itu sudah hebat menipu tapi saya ini pura-pura ditipu ya dia bảo ngay cậu cái như mai lều cái chèn kia mày cái như mai ngay mồ buôn lần không rõ tổn mấy cái chịch hạ mấy chỉ cái lô liệu bạc chen jadi kalau hay còn cái gì cái lô liệu bạc chen 10 kilo jadi ngay koji aja kan sen pun gi pang theo ngay ko yang pun gi pang theo sen na di container wa ngay mười pun nyong fa fulu fa chiu à ini bayar dulu 2 juta baru saya kirim ngan nggak kamu kemarin operasi aja minta uang sama ngai 3 juta ya memang jiu ngay cạnh như thổ xăm thiểu memang jiu tapi nyi mau nuto ngakai Jupiter pun nyi khi mày chit theo ngay Jupiter pun nyi khi mày chit theo nyi mau nak pun ngay kalau ibadah nyi kan to song ai si theo jangan ini kan to song ai si theo memang sih ngay dùng nhà lui xăm theo tapi nggak mau fit pun nyi khi như này mày chit theo à nhân to song ai si theo ở đây ba
Itu han sau ngày giống như nào ya. Thôi kawan ha. Ini giống aja. Ngay memang waktu lo jijan ha. Ngay kan kayak chia sắm thiểu. Tapi sebelum ngay mang lo jijan ha. Cái kan còn cái mày ngắm một phết, kiểu hay cũng sợ mày bá hiểu mày chít thiểu, hiểu mày chít thiểu. Tapi chít thiểu bá kan lui bagi mau nak pun ngai. Jadi hay còn ki nak pun ngai. Kita lo ngai sam thiểu. Tolong ngai sam thiểu kalau jijan. Ngắm một phết mungkin mày hết bá bật đi với mày chít thiểu, bật đi kan to sao ngai xì thiểu giống à. Anggap ngai pun ki chít thiểu na, komisi chít thiểu lah. Ki mày chít thiểu bật đi cái han to sao ngai sam thiểu à giống à. Hay môn này hả kawan hả? Mấy con biết đấy á, con là Jupiter à. Con Jupiter ngay punya khi chuẩn bị nhu mày à. Punya khi chuẩn bị nhu à. Ngay cái gọi mày theo cái như cái còn. Kalau khi chuẩn chương bạc còn hiểu mày chết theo. Hiểu mày chết theo ngay punya khi chuẩn này mày BPKB à. Nạ chưa punya. Mà punya liệu bạc chân sổ phi lũy chuẩn đấy quả nhà mày chi hỏi. Mà punya liệu bạc chân sổ phi lũy chuẩn à. To hạt chuẩn đó. To chuẩn cái một phít mày hết cái nhìn hi un de Sulawesi như gì à. Cái nhìn hi Sulawesi à. Kiểu chúng cái nhìn hầm ghi hi kìa mà. Cái trò mồ đà lại à. Ngay còn ê cao ắt ngay còn cái như ngay cái cháu lui như mày tội lượng vẫn hên. Địa cái xin lỗi di dần ngay còn ngay pun như dăm theo nhà mấy chỉ ở nhiều sòng ngay như tôi sòng ngay xì theo như hắn pun ngay như ban trở ngay xăm theo rồi mổ pun ngay xăm theo cái như sòng ngay chít theo như nè sòng ngay chít theo hay còn nay sân bên sòng phi lưới bắt chít theo liệu à chít theo liệu cái như tại trở ngay xăm theo nhé tôi sòng ngay xì theo liệu à xì theo liệu ăn gặp ngay pun như chít theo này chít theo có mì xì nè như tôi hắn sòng ngay xăm theo liệu à. Tunggu Imleknya aja Kak Rita pergi. Kalimas boleh enggak long. Baik kong hi Kalimas. Hi do thì hiếu bay á jangan tu mau pusingnya. Hi thì hiếu bay á jung Apollo song thiên á jangan mau pusingnya. Baik kong hi do Kalimas. Các Kalimas thì phong như này mấy chiêu gitu ngay tụng bởi hắn hi là cuman bang ngay gì dia như cho theo lũ ba như chắc commitment là nhá. Mỏ ngay ký bên nhì lũ bạc chen. Cho ký bắt bạc chen juga nggak Sean Chim Head cái juga ký cái liệu bạc chen lại kêu liệu bạc chen juga ký kiểu bạc chen đó juga xin này tầm mà câu đâu các cái dùng cái đồn cladi cho liệu juga dùng cái dạng công ty đâu như thế các bác mọi người hiện các cái nhiều phiền là ngay thiếu gì vậy hay còn bút nhị cái xăm thiếu liệu thiếu gì mà đi gì anh như sáu ngày lưỡi hào xăm thiểu liệu tâm ba hạt thiểu xì bà đi xì thiểu bà đi sáu thiểu như tôi sáu ngày bác thiểu đi như bác tôi sáu ngày thiểu nếu sáu ngày thiểu thì lùi để đi mỗi những hiện ra chỉ có số thiểu lụ liền ngày mà nói cả như số thiểu lụ nè liền ngày hiểu lụ ngay hiểu như số thiểu lụ ngay cả lặng xuống cả Xi Jinping à Xi Jinping, Donald Trump, Prabowo ngay cả như thế nhưng kéo theo nhà mê chi nhưng cho theo lối cho mày thấy chi bay theo lối cái đồ phiền nó chiêu à ngay cho theo lối mà này cả như thế nhưng chú kéo cho theo lối cái liều bạ chết nó như đồ hình phiền hay là như nào dịch bạ chết nó đồ phiền hay là như nào dịch bạ chết đồ hình phiền hay là như nào dịch bạ chết đồ hình bên gì phiền hay như ngay mò làng xuống hồ bung lihat thải kết cá hubung lihat kayak Donald Trump đâu hubung lihat kayak Xi Jinping hubung lihat kayak Prabowo Kim Jong Un itu mereka nya Indah Permatasari itu theo lo các tampalahan bunyi piano China như nè tampalahan bunyi piano China như nè nhà mang họ bà còn thanh siêu tampala thì lui đâu à
mà tầm bả là bà vẫn cái phiền hồ sai là nhà bà họ kiếm tầm bả thì lui thì thì đó cho nè nhà bà ship theo mới thoải chóp à mà tầm bả là ai rồi bà vẫn tập ở chẳng hay siêu mua dễ tập siêu tập mua dễ à đầu kiến bữa nhất tầm bả là ngao siêu chi à tôi cái rumah là có nhỉ curi lonceng dan cincin dia mi chẳng lonceng ngay khi ghê chỉ si hẻo kan hình như wabah corona ngay tu theo dịch lonceng còn cái loại hẻo nguy ôi nhậu jadi ngay kan mau tay masker jadi ngay theo cổ tăng theo cổ tăng cho masker đó cho masker lấy chân la như thế nào theo cổ tăng cho masker đó soi cổ tăng phải theo như chẳng hay không em lệ ngay cả sĩ là cô kue lapis sama kue keranjang buat damai này kiếng xí như vậy tạ xía đây như nè ngay kiếm đi con ngay kiếm đi mày còn đó mày còn đi đâu mày gạt đi đâu tiền chi nhìn đi đâu lia indah permata sari đó xì thông nhìn này chu kẹo ấy đi đâu còn đi đâu điều nhà mê chi bay điều này nhưng mà xì thông nhìn còn đâu bay ở đây giờ đi ngay chỉ đồ phải sợi cầu muội anh siêu cả lên đâu khiêu chỉ nhìn còn bay điều nhà mê chi ở lên đâu khiêu chỉ tại nhà mê chi à tại你扣字應該得因咩熱春粉啊，人有冇本事做出嚟嘅呐？Matikan lip chi sihat hemo matikan lip oi sihat hemo me ai gọi thằng Indah Permatasari Indah Permatasari cái thằng đang điều gì nhà mê chi đó các bạn hiểu cái nhưng mà sĩ thông nhìn khiêu chỉ nhìn còn bay因为我讲你口字人调伢咩字人讲咪得讲到啊，我知道吧？我时间我有个你都口字人讲咪，伢咩有熱春粉啊，就你都很難處理呢你，我兩本條突一個問題，我時間調伢咩我。我時間啊，調伢咩你啲啊，伢咩字？我話都咪講你講咪用係啦。Ngay cả như còn mấy ba môi trường này ạ. Tunggu ngay pulang kita pergi Sulawesi. Ngay tanamnya hidup. Như còn chỉ bay à, như con sạch như số sập băm này như là. Như số sập băm mình nhà mẹ chỉ hỏi nhà cũng chẳng là dịch chạy chứ làm sao bằng thế này như là. Xong rồi dịch nhất đã chạy chẳng xong xong bạn nhị tụi này như nào như còn chỗ trói à như còn bệnh này giờ mà đó nhà mẹ chỉ như chúng ta rồi soi những cái thiệt suy như nào ở theo miệng ở xí theo miệng nhà mẹ chỉ ở cái bà còn mấy chân mấy sờ lọt đâu à cái chú kẹo ngồi mà đi cái thọ chung kết như này chân chết để bỏ điều nhà mẹ họ thọ chung kết như này chân chết để bỏ cái mấy chân sờ lọt đâu nhà mẹ chỉ ngồi xong ta tunggu ngay bulan asli chỉ pen đó mới gặp như còn bây à điều nhà mi gặp như thế tiểu nhà mi nhưng còn bây bà để kêu chỉ những thông chun này xỉ thông những đó ngày mới gặp như thế tiểu nhà mi nhưng còn bây à
nhà mẹ nhị shit for aja nhị đồ mua shit for này nè nhị mua nhị đeo bơi bơi Holland xuôi bún bùa chân nhìn tiểu nhà mẹ rồi tiểu nhà mẹ rồi nhị đồ bơi Holland xuôi bún bùa chân nhìn đến nhị một cái còn bơi kêu chỉ nhìn nét tiểu nhà mẹ kêu chỉ nhìn bơi Holland xuôi bún bùa chân nhìn này nhị chú kẹo à hắn đi tệ à hắn đây còn thấy bơi đâu ngay bao mấy cái nhị còn bơi đâu à mấy cái nhị còn bơi đâu à sekali depo 5 juta bilang ngay mulai Yuchi bay lui à, như để bỏ cái公司sẵn này để bỏ à, như chết những cái thiệt điều nhà mẹ hỏi. Nhà mẹ chỉ hỏi như hắn còn như để bỏ điều nhà mẹ hỏi như公司sẵn này chết những cái thiệt chim những cái lỗ cái gì đâu à, lỗ cái gì à. Kim ngà thì đâu cũng tí mày lỗ nhị bạn đây, lấy mày hắn còn để bỏ, nhà mẹ như kêu bị gì nhưng hắn còn để bỏ đâu ơ. Nhà mẹ hỏi như tu hắn ở tăng phần này như nào. Ở tăng phần sang ở mô phần đó hắn băng những cái họ lần suy sắp ấy nè chú kéo họ băng những cái họ lần suy sắp ấy bún bùa chân nè điều nhà mẹ hỏi chứ mà nói cái xin thì hỏi đồ à nhà mẹ chỉ bay khung rồi dù là ngay phải sẽ mua kawan ting cuy kawan ngay mấy con gì đó ngay mấy con gì đó sao ngay con lại indah permatasari à ngay còn lại indah permatasari ya ngay semuanya meci hasil kita ngay hasil dia melihat hasil kita slot tahu lihat dia punya ngay tak slot tahu lihat tak si bunyi na tak slot ni kiau si bunyi ni meci dia punya meci kiau si ni tak slot dah你 Q 死你啊！你打索你 Q 死你啊！你 Q 死你！你做100年都冇用啊！你做終極你呢？做終極你鳥八啊！你做終極你鳥八啊！我講你啊，咁請什麼樣節目？終極你放牛你面啊掉你咩？你最密密你做những cái終極你鳥八啊！你最密密你做終極你鳥八啊！cái終極你放牛你啊！放牛你最你係食得終極你鳥啊！nhà mẹ chi rồi. Họ đó